Trên đời này chắc có lẽ không có người phụ nữ nào bất hạnh hơn người phụ nữ này. Đã mắc ung thư giai đoạn cuối rồi lại còn bắt gặp bạn thân và chồng gian gian díu díu mập mờ với nhau. Đôi cẩu nam nữ khốn nạn này, chồng cô không những không cảm thấy xấu hổ mà còn thẳng tay đẩy cô ngã đập đầu vào góc bàn. Đáng lẽ ra người phụ nữ xấu số này sẽ phải đi chầu Diêm Vương, thế nhưng cô lại may mắn được hồi sinh về 10 năm trước khi xảy ra bi kịch. Tiếng chồng gọi cô khiến cô bừng tỉnh. Người phụ nữ đen đủi đủ đường này tên Ji-won. Kể từ khi kết hôn, cuộc sống của cô như địa ngục trần gian. Ngày cô đứng trên lễ đường, ngày đáng lẽ ra cô phải được hạnh phúc, mẹ chồng lại mắng cô là đồ không được dạy dỗ. Nếu không ai dạy cô nên người thì để mẹ chồng thay mọi người dạy cô. Sau khi kết hôn, cuộc đời cô càng bi đát hơn. Chỉ vì kết hôn đã lâu nhưng chưa có con mà mẹ chồng làm khó cô đủ điều. Một thời gian sau, chồng cô quyết định xin nghỉ việc chỉ để ở nhà chơi cổ phiếu. Mặc dù gia đình hiện đang nợ nần chồng chất nhưng anh ta vẫn giữ nguyên cái thói cứ thích là làm như vậy. Sau khi biết tin, mẹ chồng không những không cấm đoán ngăn cản mà còn ủng hộ con trai hết mình. Bà cho rằng đàn ông con trai phải liều một chút thì mới có thể giàu. Đã vậy chồng cô còn là một kẻ khéo nịnh. Anh ta hứa sau này nhất định sẽ kiếm được nhiều tiền, nhất định sẽ mang thật nhiều tiền về cho mẹ. Một ngày trời âm u mịt mù, Ji-won phát hiện bản thân bị ung thư. Sau khi biết chuyện, việc đầu tiên mẹ chồng nghĩ tới không phải nên chữa trị cho con dâu như thế nào, mà bà ngồi oán trách con trai vì sao lại kết hôn với loại người như vậy. Còn chồng cô thay vì lo cho vợ thì chỉ nghĩ sau khi cô đi viện ai sẽ là người nấu cơm cho anh ta mỗi ngày. Hai mẹ con nhà này là con gì chứ không phải con người. Con người chắc chắn sẽ không nói những lời thú tính như vậy. Mọi chuyện chưa dừng lại ở đó. Vì lo sợ trong nhà sẽ hết tiền ăn cơm mà mẹ chồng còn bắt Ji-won không được kể chuyện cô đang ốm đau bệnh tật cho người trong công ty. Cô phải đi làm kiếm tiền cho cái nhà này đến khi nào không còn sức đi làm nữa mới được nghỉ. Sau khi nhập viện điều trị, người duy nhất đến thăm Ji-won chỉ có cô bạn thân Sumin. Thấy Sumin đến thăm, Ji-won còn cảm thán bản thân có một cô bạn thân thật tuyệt cả là vời. Ai mà có ngờ gọi nhau 2 tiếng bạn thân nhưng lại là thân ai nấy lo. Ji-won không hề hay biết rằng người cô coi là bạn thân đã lén lút vụng trộm với chồng cô từ lâu. Mặc dù không biết cô nàng trà xanh gian gian díu díu mập mờ với chồng mình là ai, nhưng Ji-won biết chồng mình đã ngoại tình. Trong một lần cầm điện thoại, chồng Ji-won vô tình nhìn thấy tin nhắn "em nhớ anh". Thế nhưng chỉ một lát sau, chồng cô đã thu hồi tin nhắn đó. Vừa dứt lời thì điện thoại của cô bạn thân reo lên từng hồi. Cô đưa mắt nhìn đôi giày có phần rực rỡ của bạn mình. Đang tâm sự dày tâm sự mỏng thì bác sĩ thông báo đã tới lúc Ji-won phải đi truyền thuốc. Lúc này Sumin vẫn còn thảo mai thảo quả khuyên Ji-won nhất định phải cố gắng giành giật sự sống. Cuộc đời này rất đẹp, cô tuyệt đối không được từ bỏ nó quá sớm. Ai mà có ngờ giây trước còn tỏ ra quan tâm Ji-won mà giây sau Sumin đã vội vàng tới tìm chồng bạn thân. Hai người gặp nhau như củi khô gặp lửa lớn. Ngọn lửa tình yêu nhanh chóng đốt cháy cả hai. Trong khi đôi cẩu nam nữ đang ân ái mặn nồng thì Ji-won nhận được thông báo khẩn của bệnh viện. Nếu Ji-won muốn tiếp tục điều trị thì phải đóng viện phí. Thật sự không biết người nhà của cô muốn nộp tiền hay muốn đưa cô về nhà chờ ngày đi chầu Diêm Vương. Ji-won gọi chồng đến cháy cả máy nhưng không một ai thèm nhấc máy, bởi lẽ chồng cô còn đang bận vui vẻ với bạn thân của cô. Không còn cách nào khác, Ji-won đành cố chịu đựng nỗi đau đang dày vào bản thân, lê lết ra khỏi bệnh viện. Cô vừa ra tới cổng bệnh viện thì một chiếc taxi bỗng từ đâu xuất hiện. Sau khi lên xe, Ji-won đã tâm sự với bác tài xế rất nhiều. Cô than phiền về sức khỏe không ổn định và gia đình càng không ổn định của mình. Bác tài xế nói với cô rằng 30 chưa phải là Tết phim hay phải chờ đoạn kết. Cô phải đi đến cuối con đường thì mới thấy được cái kết dành cho bản thân. Vừa dứt lời, bác tài xế đột nhiên đánh lái. Chiếc xe bỗng rẽ vào một đoạn đường lạ hoắc lạ hơ. Từ khi cha sinh mẹ đẻ đến nay, Ji-won chưa từng thấy con đường lạ lẫm này. Nó xuất hiện trong cuộc đời Ji-won tình cờ đến bất ngờ. Sau khi đi qua một đường hầm u tối là một con đường đầy hoa. Cuối cùng chiếc xe lại dừng trước cửa nhà Ji-won. Trước khi nói lời chào tạm biệt, bác tài xế trả lại cho Ji-won tiền xe khi nãy. Bác nói hôm nay là ngày cuối cùng bác hành nghề tài xế taxi. Vì vậy bác tặng Ji-won số tiền ít ỏi này, cứ coi như là bố cho con gái chút tiền tiêu vặt. Bác mong Ji-won hãy giữ số tiền này làm kỷ niệm. Bác tin rằng sau khi cầm số tiền này, Ji-won sẽ lập tức khỏe mạnh. Chỉ có như vậy thì cô mới có thể sống vui sống khỏe để kiếm thật nhiều tiền. Sau này cô nhất định sẽ gặp một người đàn ông sẵn sàng vì cô mà hy sinh tất cả. Cô nhất định sẽ được sống một cuộc đời hạnh phúc hơn bây giờ. Ji-won vừa bước vào nhà đã thấy đôi giày đỏ rực của cô bạn thân. Bước thêm một bước nữa thì nghe thấy đôi cẩu nam nữ đang lên kế hoạch mua bảo hiểm cho mình. Họ đã mua bảo hiểm cho cô nhằm chiếm đoạt số tiền bảo hiểm siêu to khổng lồ. Nghe vậy Ji-won tức muốn phát điên. Cô tức giận đập cửa xông vào hét lớn muốn tiễn đôi mèo mả gà đồng này đi chầu Diêm Vương. Tôi nhất định phải tố cáo anh vì tội ác của anh. Anh làm như vậy thì khác gì lừa đảo. U là trời, cô đang làm cái quái gì vậy? Cô nghĩ cô là ai hả? Hôm nay tôi nhất định phải tiễn đôi cẩu nam nữ các người đi chầu Diêm Vương. Nói đoạn Ji-won ngồi bệt xuống sàn trong đau khổ. Tới lúc này rồi mà Sumin vẫn muốn vào vai người tốt. Cô từ từ đi tới trước mặt Ji-won giả vờ thánh thiện nói chuyện đã đến nước này rồi thì Ji-won cố quá cũng chỉ thành quá cố. Dù sao đi chăng nữa thì người sống vẫn phải tiếp tục sống. Chẳng phải Ji-won cũng sắp ngỏm củ tỏi rồi sao? Chồng cô để không cũng phí chi bằng để bạn thân cô dùng hộ. Đã vậy Sumin còn mặt dày trách Ji-won chỉ biết nghĩ đến bản thân. Thấy cô bạn thân không biết xấu hổ là gì, Ji-won tức muốn phát điên. Ji-won thề rằng dù cô có xuống địa ngục cô cũng phải kéo Sumin đi theo. Nghe vậy chồng cô tức giận chạy ra mắng cô không ra gì. Nếu cô muốn đi chầu Diêm Vương thì tự đi mà đi, chúng tôi không có nhu cầu. Nói đoạn anh ta thẳng tay đẩy cô ngã đập đầu vào thành bàn.
Chỉ một giây trước Ji Won mới bị chính chồng mình đẩy vào chỗ chết, vậy mà một giây sau cô đã được xuyên không về 10 năm trước. Tầm nhìn mơ hồ của cô cũng dần rõ nét hơn. Thấy gã đàn ông đã tự tay tiễn mình đi chầu Diêm Vương ôm mình, Ji Won hốt hoảng hét lớn. Sau đó cô liên tục ném đồ về phía anh ta. Đã vậy cô còn túm tóc chồng ngay trước mặt biết bao đồng nghiệp. Min Hoan đang định đánh trả thì một người đàn ông xuất hiện đẩy anh ra chỗ khác. Anh nhắc cho Ji Won biết nơi này là công ty chứ không phải cái chợ. Nghe vậy Ji Won hốt hoảng nhìn xung quanh, thấy tay mình không còn những dấu vết tiêm chích chằng chịt, cô như phát điên chạy tới trước gương. Tới tận lúc này Ji Won vẫn chưa hiểu rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra. Trong lúc hoảng loạn, Ji Won không may làm đổ bình nước sôi. Một lần nữa lại là trưởng phòng ra tay cứu cô một mạng. Vừa ngẩng đầu lên, Ji Won đã thấy cô bạn thân ai nấy lo Su Min của mình. Chỉ trong nháy mắt, Ji Won bỗng nhớ lại những lời nói xấu xa Su Min đã nói trước khi cô xuyên không. Ji Won như phát điên chạy ra bên ngoài. Dù giày bị rơi cô cũng không quan tâm. Trong khi chạy đến tàu điện ngầm, Ji Won không may bị trượt chân. Lần này vẫn là trưởng phòng kịp thời xuất hiện cứu cô. Ji Hữu cầm theo đôi giày đuổi theo Ji Won. Ngẩng đầu lên nhìn xung quanh, Ji Won thấy cảnh sắc xung quanh cứ như đang quay ngược dòng thời gian. Mãi cho tới khi cảnh vật xung quanh quay về năm 2013 mọi thứ mới dừng lại. Ji Hữu không chỉ đưa Ji Won về nhà mà còn đưa cô chút tiền cho cô dùng vì anh biết cô ra ngoài gấp. Sau khi về nhà, Ji Won cảm thấy mọi thứ vừa quen thuộc vừa lạ lẫm. Mãi cho tới khi nhìn thấy hạn sử dụng trên đồ ăn trong tủ lạnh, Ji Won mới tin bản thân đã quay về 10 năm trước khi bi kịch xảy ra. Sau khi ăn no, Ji Won bắt đầu hóa giải khúc mắc. Cô biết Ji Hữu, người đã cứu cô 3 lần, là người như thế nào. Ji Hữu vào năm 2021 đã được thăng chức lên làm trưởng bộ phận của Mặc dù hiện tại không ai biết thân phận thực sự của anh, nhưng thực tế anh chính là cháu trai của người sáng lập Nghĩ tới đây, Ji Won lấy ra chỗ tiền mà Ji Hữu đưa. Tuy nhiên cô bỗng phát hiện mình đã đem theo cả tờ tiền mà chú tài xế đưa khi cô còn chưa xuyên không. Hơn nữa trên tờ tiền còn có hình trái tim. Chính bố Ji Won là người đã vẽ hình trái tim này khi ông còn sống. Trong chốc lát Ji Won đã hiểu ra tất cả. Người giúp cô xuyên không chính là bố của cô. Khi Ji Won hiểu ra chuyện này, tấm hình của tài xế cũng đã bị thay đổi. Đồ treo trong xe cũng biến thành hình chụp chung của hai bố con. Ji Won đang chìm trong đau thương bỗng nghe thấy tiếng mở cửa. Hóa ra là Min Hoan tới tìm cô. Hai người dẫn nhau tới một quán ăn ven đường. Đồng thời cô bạn thân Su Min cũng liên tục nhắn tin hỏi thăm Ji Won đang làm gì. Min Hoan hẹn Ji Won ra đây để hỏi cô tại sao ban ngày lại làm khó mình. Thật ra Min Hoan muốn hỏi Ji Won rằng rốt cuộc tới khi nào hai người mới có thể có con. Đã rất lâu rồi hai người không ngủ cùng nhau. Nghe tới đây, Ji Won bỗng nhớ lại khoảng thời gian trước khi cô xuyên không. Khi đó Ji Won cũng tưởng bản thân đã có thai. Thế nhưng sau khi đi khám, bác sĩ lại nói mọi biểu hiện của cô chỉ vì áp lực cuộc sống. Cũng vì vậy mà Ji Won mới bị viêm dạ dày. Thấy bộ dạng thẫn thờ của Ji Won, Min Hoan còn tưởng mình đã nói sai điều gì đó. Anh vội nói bản thân chỉ đang nói đùa. Nếu là trước khi sống lại, Ji Won vẫn còn tin một nửa. Thế nhưng giờ đây cô đã biết bộ mặt thật của Min Hoan. Nghĩ tới đây, Ji Won liền nói ra chuyện mình bị viêm dạ dày chứ không mang thai. Đồng thời Ji Won cũng đề nghị chia tay Min Hoan. Sau khi biết tin Ji Won muốn chia tay, Min Hoan lập tức nổi điên nổi khùng. Em không mang thai sao? Em chỉ bị viêm dạ dày thôi sao? Vậy tại sao em lại nhạy cảm như vậy? Chúng ta đường ai nấy đi đi. Anh không còn chuyện để nói nữa đúng không? Em đã nói xong chưa? Hôm nay khi em nổi điên với anh trong công ty, anh đã cố gắng cảm thông cho em vì nghĩ em đang mang thai. Thế mà đến tối em lại nói muốn chia tay anh. Thả em ra xem nào. Con đàn bà thối tha này. Rốt cuộc tôi đã nói sai cái gì? Tại sao cô lại nổi điên với tôi? Cô có điên không khi nói ra những lời như vậy? Anh mới là kẻ điên đó. Chính anh là người đã đẩy tôi vào chỗ chết, vậy mà giờ đây anh lại không chịu đựng được khi tôi nói chia tay. Anh mau thả tôi ra. Cô dựa vào đâu mà đòi chia tay với tôi? Tôi phải tiễn cô đi về nơi chín suối với ông bà tổ tiên mới được. Cô nói cho tôi biết rốt cuộc cô dựa vào cái gì? Cô gái này có năng lực dự báo tương lai. Cô biết giây tiếp theo bạn thân sẽ giả vờ đụng vào cô rồi đổ cả một khay đồ ăn lên mặt của cô. Thế nên giây tiếp theo cô đã lật chuyển tình thế. Chúng ta ngồi ở bên đó đi. Chết tiệt, cô gái đã tránh khỏi âm mưu của cô bạn thân một cách hoàn mỹ. Tất cả mọi chuyện là vì cô gái đã xuyên không từ 10 năm trước đến hiện tại. Kiếp trước bởi vì bạn thân và cha nam phản bội mới hại cô mất sớm. Ở kiếp này cô ấy đã có một suy nghĩ to gan, chính là để bạn thân thay mình gả cho tên cha nam. Vậy thì vận mệnh của cô ấy sẽ chuyển đến người bạn thân. Cô đến nhà vệ sinh để rửa tay, đúng lúc nghe thấy nhà vệ sinh ở bên cạnh có người gọi. Sau khi đi lên hỏi thăm, biết được hóa ra người ở bên trong đến ngày nhưng lại không mang đồ. Thế nên Ji Won đã mang đồ đến cho cô gái đó. Cô còn dùng áo khoác của mình để che vết bẩn trên quần của đối phương. Đối phương vô cùng biết ơn đối với sự tốt bụng của Ji Won. Sau khi chào hỏi mới biết bọn họ là đồng nghiệp cùng một bộ phận, chỉ là bình thường không có tiếp xúc gì nhiều. Sau đó Ji Won dẫn cô gái cùng đi ăn cơm. Su Min xin lỗi Min Hoan vì trước đó đã làm bẩn áo sơ mi của anh. Sau khi nhìn thấy biểu cảm đáng thương của Su Min thì Min Hoan liền hào phóng bảo cô không cần lo lắng. Ji Won nhớ rất rõ rằng chiếc áo sơ mi trên người của Min Hoan rất đắt. Nhìn thấy hai người kẻ hát người khen hay, trong lòng Ji Won nghĩ rằng quả nhiên hai người đã bắt đầu ma sát ra pháo hoa rồi. Nhưng mà cũng đúng như ý nguyện của Ji Won. Như vậy Ji Won mới có thể thuận lợi thay đổi vận mệnh của mình. Thế nên Ji Won đã mượn cớ muốn đến nhà vệ sinh rồi rời đi để cho hai bọn họ có không gian riêng tư. Trước khi đi, Ji Won còn bảo bạn trai phải chăm sóc cho bản thân mình thật tốt. Cuối cùng hai người bọn họ cũng dùng xong bữa trưa rồi rời khỏi nhà ăn.
Hai người đứng trong thang máy quay trở lại phòng làm việc. Bởi vì trong thang máy có quá nhiều người nên hai người đã bị mọi người ép vào bên trong thang máy. Anh dùng nước hoa mùi gì mà thơm quá vậy? Mà Ji-won ở bên này đi lên sân thượng tìm đồng nghiệp. Ji-won muốn đồng nghiệp giúp mình xem qua phương án kế hoạch. Người quản lý xem xong nói phương án rất tốt, nhưng Ji-won lại nói với đối phương rằng phương án này hãy giao cho tổ trưởng để tổ trưởng xem lại. Sau đó Ji-won còn nói với quản lý Kim rằng không chỉ có phương án của cô mà còn phương án của rất nhiều đồng nghiệp khác trong công ty đều đã gửi cho tổ trưởng. Thế nhưng tổ trưởng rất bận, căn bản không có lịch trình chỉnh sửa, bởi vì mỗi lần xem phương án ông ta đều làm việc riêng. Quản lý không tin lời Ji-won nói. Ji-won liền nói với quản lý rằng ngày mai mình sẽ đưa phương án này cho tổ trưởng, án phương bất động, sau đó cô sẽ gửi lại cho quản lý. Đến lúc đó cô sẽ biết tôi nói có đúng hay không. Kết quả đến sáng hôm sau khi đi làm việc, đầu tiên mà Ji-won làm chính là đưa phương án cho tổ trưởng. Tổ trưởng mới xem mấy trang đầu sự thật đã đập thẳng vào mặt quản lý Kim. Cô đang trêu đùa tôi đấy à? Tôi đúng là cạn lời. Cái này so với cái lần trước cô đưa cho tôi còn thảm hại hơn đấy. Vậy mà tổ trưởng lại không phát hiện ra chuyện phương án vẫn chưa được sửa đổi. Ông chỉ nói rằng nó thảm hại hơn lần trước mà thôi. Thế nên Ji-won đã vội vàng nhặt phương án lên nói là mình đã lấy nhầm. Sau đó Ji-won chạy quay về bàn làm việc lấy ra một bản phương án giống như vậy đưa cho ông ta. Cái gì đây? Sao ông ta có thể không phân biệt được thứ mà ông ta đã từng xem chứ? Kết quả bởi vì một màn náo loạn của Ji-won mà tổ trưởng đã cẩn thận xem lại phương án. Cuối cùng phương án cũng thuận lợi được thông qua. Ji-won cùng quản lý Kim và cô gái cô từng giúp đỡ ở trong phòng trà vui mừng cụng ly chúc mừng. Mà cảnh tượng này trùng hợp đã bị cô bạn thân ở bên cạnh nhìn thấy. Sumin đứng dậy đi đến chỗ của Ji-won lấy đi phương án thiết kế cô để trên bàn. Trong lòng Sumin ngay lập tức có một suy nghĩ rất xấu xa. Buổi tối Sumin hẹn gặp tổ trưởng cùng đi ăn đêm. Sumin lợi dụng lời nói mật ngọt cùng dung mạo xinh xắn của bản thân thành công thuyết phục tổ trưởng để cô hoàn thành phương án của Ji-won. Tôi cùng với cô sẽ hoàn thành dự án này sao? Vâng, tôi thật sự cảm thấy ở bên cạnh anh rất thoải mái, giống như đang nói chuyện công việc với anh trai mình vậy. Cô ấy vừa nói cái gì cơ? Mình giống như anh trai của cô ấy sao? Chỉ nghe Sumin gọi một tiếng anh mà tổ trưởng đã nghĩ xong tên con của hai người. Bên này Ji-won nhìn thấy đôi bông tai Sumin tặng cô trên bàn làm việc. Sumin còn để lại một bức thư. Đây là đôi bông tai đôi của Sumin và Ji-won. Sumin dặn dò Ji-won nhất định phải đeo nó vào cuối tuần. Sau đó hai người sẽ cùng nhau tới tham gia buổi họp lớp. Nhìn thấy đôi hoa tai trong hộp, Ji-won đột nhiên hồi tưởng lại chuyện quá khứ. Trước đây Ji-won từng đeo đôi bông tai đó tới tham dự buổi họp lớp. Ai mà có ngờ bạn bè xung quanh lại nhận ra hàng Ji-won đeo là hàng pha kè. Chính vì vậy Ji-won đã bị bạn bè trong lớp chế nhạo một cách tuyệt tình. Lần này có thế nào đi chăng nữa Ji-won cũng sẽ không tham dự buổi họp lớp đáng sợ kia. Sau khi tan làm, Ji-won đi xuống dưới tầng. Vừa mới đến thang máy, Ji-won đã nhận được tin nhắn của cô bạn thân và Min Hoan. Vậy mà cả hai người đều nói muốn tới nhà Ji-won. Vốn dĩ Ji-won đang nghĩ tới đôi cẩu nam nữ này. Đột nhiên trong lòng Ji-won nảy sinh ra một suy nghĩ tuyệt mỹ. Được thôi, dù gì thì chuyện đó cũng sẽ xảy ra, không cần phải chờ đợi làm gì. Hai người yêu nhau đến muốn sống muốn chết cơ mà. Tôi sẽ giúp hai người nhanh chóng có kết quả. Thế nên Ji-won đã đi đến siêu thị mua một chai rượu có nồng độ mạnh. Sau đó cô quay trở về nhà đặt ở trên bàn. Ai mà có ngờ Sumin lại gửi cho cô một tin nhắn báo cô ta sẽ không tới nữa. Cái gì? Tại sao cô ta lại không đến? Em yêu em về rồi sao? Mỹ nữ xinh đẹp này sau khi trọng sinh đã xuất hiện lồng lộn trong bữa tiệc họp lớp. Sự xinh đẹp của cô đã thu hút ánh nhìn của toàn bộ bạn học. Đã vậy còn khiến cô bạn thân trà xanh phải nhìn đến ngây ngốc. Ji-won à, có chuyện gì vậy? Không phải nói là chỉ có hai chúng ta ăn cơm thôi sao? Không lâu trước Ji-won vì để có thể xinh đẹp xuất hiện trong bữa tiệc họp lớp mà đã thử tất cả những bộ đồ trong tủ quần áo. Ji-won phát hiện bản thân không có một bộ nào xuất sắc. Trong lúc Ji-won đang khổ não thì đồng nghiệp gửi tin nhắn cho cô. Đồng nghiệp hẹn cô ngày mai cùng nhau đi mua sắm. Ji-won đến địa điểm đã hẹn. Khi đi qua một cửa hàng, cô nhìn thấy một đôi bông tai. Đôi bông tai này giống hệt đôi bông tai bạn thân tặng cô. Cái gì vậy? Cái này còn lớn hơn so với mình tưởng tượng. Ji-won không ngờ rằng bạn thân lại tặng cho mình một món đồ giả. Kang Ji-won, mày đúng là đồ ngốc. Ji-won lại nhớ về kiếp trước. Bên cạnh cô không có một người bạn nào, chỉ có Sumin thường xuyên nói chuyện với cô. Vì để chứng minh hai người là bạn thân, Sumin đã mua một cặp mũ và một cặp kính đôi. Ji-won cảm thấy bản thân không hợp đeo kính cho lắm. Cậu lại không tự tin rồi. Cậu rất xinh đẹp, vô cùng xinh đẹp. Nói xong Sumin cảm thấy trời quá nóng nên muốn ăn một viên kẹo. Thế nhưng lần trước đã ăn hết mà Ji-won quên chưa mua. Sumin lập tức cảm thấy tức giận. Cái gì vậy? Rõ ràng cậu biết tớ thích ăn kẹo nhất mà. Làm sao vậy? Ji-won lại khiến Sumin khóc rồi sao? Min Hoan ơi, Ji-won nói cậu ấy không mang theo kẹo. Rõ ràng là cậu ấy biết em thích ăn kẹo mà. Nếu như cậu có lòng thì sớm đã chuẩn bị rồi. Tớ thật sự rất buồn đó. Sau khi nghe xong, Min Hoan lập tức cốc đầu bạn gái mình rồi lấy từ trong túi một hộp kẹo đã chuẩn bị từ trước. Ji-won còn ngốc nghếch cảm ơn bạn trai, sau đó còn cam tâm tình nguyện đi phía sau hai người thay bọn họ xách đồ. Xin lỗi chị, em lại để chị đợi lâu rồi. Không sao đâu. Cô gái trẻ đột nhiên xuất hiện từ phía sau. Nhìn thấy đôi hoa tai giả trong tay Ji-won, cô liền vén tóc rồi chỉ vào tai mình nói đôi bông tai cô đeo mới là hàng thật. Hai người đến một quán ăn uống rượu. Đây là lần đầu tiên mà cô gái trẻ ăn bánh gạo cay. Cô vui mừng không ngừng vỗ tay. Trong lúc nói chuyện, Ji-won đã nhắc đến việc mình đến buổi họp lớp nhưng không được hoan nghênh.
thậm chí còn trở thành trò cười trong mắt mọi người. Cái gì chị bị bạo lực học đường á? Tại sao lại như vậy? Chị cũng không biết. Bỗng một ngày bọn họ đột nhiên ghét chị khiến chị cũng dần khép mình. Càng khép mình chị càng nhiều lỗi. Kết quả người ta càng ghét chị hơn. Cô gái khuyên Ji Won nên dũng cảm một lần. Hãy đi hỏi những người bạn học tại sao lại làm như vậy. Chỉ khi biết được chân tướng mới có thể hóa giải được mâu thuẫn với đối phương. Sau khi nghe xong, Ji Won như được mở mang tầm mắt. Kiếp trước cô trốn trong nhà vệ sinh, nhưng nghe đến đoạn quan trọng thì lại bị mấy người bọn họ phát hiện. Ji Won cảm thấy cô nên nghe tiếp cuộc đối thoại này, thế nhưng cô lại không có dũng cảm làm như vậy. Nghe xong, cô gái quyết định sẽ giúp Ji Won. Nói xong liền gói mấy chiếc bánh sủi cảo lại để mang về nhà ăn tiếp. Nờ nhân của em, cuối cùng em cũng có thể báo ơn chị rồi. Cô gái dẫn Ji Won đến một cửa hàng cao cấp. Đây là cấp trên mà tôi quý mến nhất. Xin chào, tôi là nhà thiết kế Song Jimin. Chúng ta cùng vào bên trong nhé. Cô gái kêu Ji Won không cần lo lắng tới chi phí bởi cô có thẻ hội viên ở đây. Cô đã có thẻ hội viên từ rất lâu rồi nhưng không dùng đến. Nghe vậy, nhà thiết kế dành cho cô gái trẻ một ánh mắt biểu thị nhất định sẽ phối hợp. Nhà thiết kế nói thẻ hội viên không thể để quá hạn được. Lúc này Ji Won mới yên tâm cắt đi mái tóc của mình. Cô gái còn mời đến thợ trang điểm hóa thân Ji Won thành một người xinh đẹp. Trải qua một cuộc cải tạo từ đầu đến đuôi, Ji Won mắt ngấn lệ nhìn bản thân trong gương. Ji Won thực sự không dám tin bản thân có thể khác bọt như vậy. Hoàn hảo, rất thích hợp với chị. Chị có thích không? Ji Won quá hài lòng đối với tạo hình này. Sau đó cô gái lại dẫn Ji Won đi thử đồ tại một nhãn hàng nổi tiếng. Sau đi mua sắm mỏi tay, cô còn đeo Ji Won đi mua túi. Cái này thế nào? Quá là cổ hủ rồi. Kiếp trước Sumin đã đeo chiếc túi này. Ji Won nhìn chiếc túi một hồi lâu rồi quyết định mua nó. Chẳng bao lâu sau đã tới buổi họp lớp. Từ sớm Sumin đã đến buổi hẹn. Con nhóc đáng yêu này cậu chẳng thay đổi gì cả. Vừa ngồi xuống, những người bạn học đã bắt đầu huênh hoang về sự nghiệp của mình. Tất cả mọi người đều mang bộ dáng của người thành công. Sumin nói cô được như ngày hôm nay là vì cô may mắn. Ji Won cũng khích lệ cô rất nhiều. Cậu vẫn còn chơi với cô ta à? Ji Won là một nửa của tớ. Cậu đúng là con nhóc quá mềm yếu cho nên mới bị cô ta ngồi lên đầu lên cổ. Không biết giờ cô ta sống như thế nào. Chắc hẳn cuộc sống vẫn rất thảm hại. Chắc hẳn cô ta vẫn bắt chước cậu như ngày nào. Nghe nói chút nữa Ji Won cũng sẽ đến, tất cả mọi người đều kinh ngạc. Sau đó Sumin còn nói dối rằng dạo gần đây tâm trạng của Ji Won không tốt. Cũng bởi vì Sumin đã rủ Ji Won tới công ty làm việc. Kết quả vừa mới vào công ty không bao lâu, Ji Won đã có tình cảm với Min Hoan. Đối tượng của cậu không phải Park Min Hoan sao? Hai người cùng thích một người à? Không phải như vậy đâu. Chút nữa Ji Won đến, chúng ta đừng nhắc đến chuyện này được không? Cậu sợ cái gì? Cô ta lại bắt đầu rồi đó. Bạn học nghe được câu chuyện này đều cảm thấy bất bình thay Sumin. Mọi người thề rằng đợi chút nữa sẽ dạy dỗ Ji Won một trận. Cô gái này vốn muốn để bạn thân mất mặt trong buổi họp lớp, không ngờ rằng đôi hoa tai giả mà cô ta đeo đã bị phát hiện. Cô ngay lập tức trở thành đối tượng làm trò cười. Ji Won toàn thân ăn mặc xinh đẹp đến buổi họp lớp, không những thu hút mắt nhìn của tất cả mọi người còn làm cho bạn thân ngây ngốc. Rốt cuộc có chuyện gì vậy? Con vịt xấu xí tại sao bây giờ lại trở nên xinh đẹp như vậy rồi? Tôi không còn nhớ cậu là ai cho nên đây là lần đầu gặp mặt. Cậu đúng là không biết lễ nghi đấy. Ji Won vừa ngồi xuống đã bị đám bạn học chế nhạo. Mọi người nói Ji Won đeo đôi hoa tai giống của Sumin mà còn dám đến đây. Nhìn hai đôi hoa tai không giống nhau mà. Cái của Ji Won nhìn cao cấp hơn hẳn. Cái này nhìn có chút phức tạp. Nếu không nhầm thì đây là hàng giả đúng không? Cậu làm sao vậy? Sumin à, cậu nên mua hàng thật chứ. Sumin lập tức cảm thấy vô cùng ngại ngùng. Ji Won ở bên cạnh lại vô cùng vui mừng. Hóa ra tối hôm qua Sumin đã gọi điện thoại cho Ji Won, mở miệng liền muốn cướp kế hoạch của Ji Won. Tớ có thể thay đổi phương án một chút rồi nộp lên không? Ji Won nhớ lại kiếp trước Sumin đã dựa vào kế hoạch của mình thuận lợi cướp lấy cơ hội trở thành nhân viên chính thức. Nghĩ đến đây Ji Won liền từ chối ngay lập tức. Tại sao vậy, không phải là cậu bị từ chối rồi sao? Tớ có cảm giác tớ sẽ thành công. Tớ phải trở thành nhân viên chính thức mới được. Chúng ta là chị em tốt mà, giúp đỡ nhau một chút không được sao? Đối mặt với sự đeo bám không ngừng của Sumin, Ji Won vẫn không thay đổi quyết định. Còn nữa, ở công ty cậu cứ gọi trực tiếp tên của tớ thì không hay lắm. Mặc dù chúng ta là bạn nhưng chức vị không giống nhau, kinh nghiệm cũng có khác biệt. Cậu lại bảo tớ đi pha cà phê rồi ra lệnh cho tớ. Mọi chuyện hơi vượt quá giới hạn rồi. Chúng ta hãy công tư phân minh một chút được không? Sumin đang cảm thấy vô cùng tức giận thì Ji Won đã trực tiếp ngắt điện thoại. Kang Ji Won dám đối xử với mình như vậy sao? Vì để báo thù, Ji Won Sumin lại gửi tin nhắn nhắc cô đừng quên đến buổi họp lớp ngày mai. Được thôi, nếu không để ý một chút cô sẽ quên mất mình trước đây bụ bẫm như thế nào. Được thôi, không biết thì tôi sẽ dạy dỗ cậu lại một lần nữa là được. Ngày mai cậu nhất định phải đeo đôi hoa tai mà tớ tặng đấy. Khi Ji Won chuẩn bị đến bữa tiệc, cô em gái đồng nghiệp đã chú ý đến hộp quà trên mặt đất. Sau khi mở ra, cô nói với Ji Won rằng đây là đồ giả. Người tặng loại quà như vậy chỉ có một ý đồ, đó là làm chị mất mặt. Cô em đồng nghiệp đã đổi đôi hoa tai thật của mình cho Ji Won. Ji Won cũng quyết định trước khi dạy dỗ người khác không bằng dạy bản thân mình trước. Nhìn thấy Sumin ngượng ngùng, tâm trạng của Ji Won tốt hơn nhiều. Sau đó Ji Won đi đến nhà vệ sinh mà kiếp trước cô đã từng ở đó. Cô quyết định ngồi ở bên trong để tìm hiểu rõ tình hình. Rốt cuộc là bạn thân ở sau lưng cô đã nói với những người bạn này về mình như thế nào mới khiến họ ghét mình như vậy. Rất nhanh ba người bọn họ đã đi vào trong. Ji Won nghe thấy cuộc đối thoại giống y như kiếp trước.
Lúc sắp nghe được trọng điểm, đám người đó đột nhiên dừng lại. Chúng ta thấy Kang Ji-won thời cao trung. Đợi một chút đã, làm sao vậy? Kang Ji-won vừa rồi không ngồi trên bàn ăn. Nghe thấy vậy bọn họ bắt đầu dùng chân đạp cửa. Ji-won không muốn bị bọn họ bắt quả tang như kiếp trước. Cô chủ động từ bên trong đi ra ngoài. Cậu ngồi ở đây mà sao lại giả vờ như không có ở đây vậy? Là tôi vào đây trước. Nghe thấy các người vào đây còn phải ra ngoài tiếp đón các người sao? Ji-won chỉ cười mỉm bảo bọn họ tiếp tục nói về vấn đề vừa rồi. Cô thật sự rất tò mò thời cao trung mình đã làm cái gì với Sumin. Cậu thật sự không biết sao? Chỉ cần là đồ của Sumin thì cậu sẽ cố gắng có được. Cậu luôn bắt chước Sumin. Chẳng phải đôi hoa tai này cũng là học theo Sumin hay sao? Ji-won lấy ra đôi hoa tai mà bạn thân tặng cho mình rồi nói nó là đồ giả. Đôi bông tai cô đang đeo mới là hàng thật. Đôi hoa tai này là do cô tự mua. Tôi còn cướp gì của Sumin nhỉ? Chính là đàn ông. Ba cô bạn học hỏi Ji-won rằng có phải đối tượng yêu đương của cô hiện tại là Min Hoan hay không. Thế nhưng rõ ràng Min Hoan là người Sumin thích. Còn cả chuyện Sumin và Eun-ho hẹn hò nữa. Bọn họ cho rằng Ji-won chính là người đã khuyên hai người họ chia tay sau khi biết chuyện bọn họ đang hẹn hò. Sau khi biết chuyện, Ji-won vô cùng kinh ngạc. Cô không ngờ bạn thân lại vu khống mình như vậy. Ba cô bạn học vẫn tiếp tục câu chuyện của mình. Ji-won đã gia nhập một công ty lớn với tư cách là nhân viên hợp đồng. Sau đó Ji-won còn cướp đi đối tượng yêu đương của Sumin. Đúng là không thể nói chuyện tử tế với các người mà. Cậu nói cái gì cơ? Cậu chỉ nghe từ một phía mà có thái độ ác ý đối với người khác như vậy. Cậu thậm chí còn không đi tìm hiểu sự thật một chút. Ji-won tức giận lấy ra danh thiếp của mình rồi nói bản thân chính là đại diện của Cô đã vào công ty làm việc 7 năm còn Sumin mới chỉ vào công ty làm việc từ năm ngoái. Tôi nhớ rằng tôi lên chức quản lý được 2 năm thì Sumin mới vào làm việc. Chắc là khoảng năm ngoái. Trời ơi, tớ hay gặp cậu ấy để hỏi về sơ yếu lý lịch nên tớ biết đó là vào đầu năm ngoái. Cuối cùng Ji-won nhấn mạnh Min Hoan đang là bạn trai của cô. Nói xong Ji-won còn gọi điện thoại cho Min Hoan. Sau đó cô bảo anh chào hỏi bạn học mình. Xin chào, tôi là bạn trai của Kang Ji-won. Tôi tên là Park Min Hoan. Ngoại trừ cô Sumin tôi chưa từng nghe nói Ji-won nhắc tới những người bạn khác. Tôi nên chào hỏi mọi người nhiều hơn. Sau khi có đáp án, Ji-won đã quay về chỗ ngồi lấy áo của mình chuẩn bị rời khỏi nơi này. Sumin đột nhiên hỏi Ji-won muốn đi đâu. Kang Ji-won. Quả nhiên đám bạn học vẫn chưa muốn buông tha cho cô. Bọn họ muốn biết vì sao Ji-won biết Sumin đang hẹn hò với Eun-ho mà còn bảo bọn họ chia tay. Đến lúc này Ji-won mới biết tất cả những ủy khuất mà mình phải chịu từ thời đi học đều do một tay bạn thân tạo thành. Vậy mà cô lại ngốc nghếch coi Sumin là người bạn tốt nhất. Ji-won hào phóng thừa nhận lúc đi học quả thật là mình đã từng thích Eun-ho. Thế nhưng Sumin chưa từng qua lại với Eun-ho. Cậu từng hẹn hò yêu đương với Eun-ho sao? Sumin cổ vũ Ji-won đi tỏ tình nhưng lại lén thay đổi nội dung trong thư tỏ tình. Điều này khiến hai người vốn có cảm tình với nhau dần trở nên xa cách. Cuối cùng vào hôm họp lớp, soái ca đã vạch trần lời nói dối của Sumin còn tỏ tình Ji-won. Trước đây tôi thực sự rất thích cậu. Sumin đứng trước mặt mọi người vẫn cố gắng nói dối. Sumin còn nói khi cô và Eun-ho bí mật qua lại với nhau, Ji-won giống như tiểu tam muốn chia rẽ hai người. Thế nhưng sự thật lại hoàn toàn khác. Khi đó Ji-won mới chính là người có tình cảm với Eun-ho. Bởi vì Sumin giở trò nên đoạn lương duyên này mới đứt đoạn. Ji-won giải thích đến rát cổ mỏi miệng. Thế nhưng khi nhìn thấy bộ dạng đáng thương của Sumin, mọi người lại nghĩ Ji-won đang bày mưu tính kế. Cái loại có tính khí xấu xa như cô mới không có bạn. Sao lại phải tính toán so đo như vậy? Bởi vì cô đang tính toán nên tôi mới tính toán. Chính bởi vì tôi không tính toán nên các người mới quên mất 3 năm trước các người đã bắt nạt tôi thế nào. Cho đến bây giờ tôi lấy danh thiếp ra để chứng minh sự trong sạch của bản thân, cô vẫn nói tôi xấu tính. Ai có biết tấm danh thiếp đó có phải đồ giả hay không? Chiếc túi cô cầm mới là giả. Chị Đại lập tức nổi giận nói đó là hàng thật. Sau khi lãnh tháng lương đầu tiên, cô đã mua trả góp chiếc túi này trong vòng 12 tháng. Được rồi, bỏ đi. Cô nực cười thật đấy. Tùy ý suy đoán đồ của người khác là đồ giả, sau đó lại nói bỏ đi. Nếu không cô còn muốn tôi nói gì? Xin lỗi đi, xin lỗi tôi mau. Người nên xin lỗi là các người mới đúng. Ji-won tố cáo bọn họ là vì một câu nói bừa của Sumin mà họ sẵn sàng bắt nạt cô suốt quãng thời gian cấp 3. Chị Đại nói bản thân là người đại diện cho chính nghĩa. Thấy Sumin chịu ấm ức đương nhiên sẽ phải ra tay dẹp loạn. Ji-won nghe xong cũng cạn lời. Cô cảm thấy bản thân giống như khúc thịt trên bàn để mặc cho họ tùy ý cắt xén. Đột nhiên có một giọng nói vang lên. Người bước tới chính là Eun-ho. Trước mặt mọi người, Eun-ho nói ra toàn bộ sự thật. Anh khẳng định bản thân và Sumin chưa từng hẹn hò yêu đương gì cả. Bị vạch trần ngay trước mặt mọi người, Sumin xấu hổ cúi gằm mặt. Thấy Ji-won đã lâu không gặp, Eun-ho mỉm cười bắt chuyện với cô. Ngày hôm nay Eun-ho có thể xuất hiện trong buổi họp lớp là vì Ji Hyuk đã nhiều lần tới mời anh. Cho tôi hỏi cuối tuần cậu có rảnh không? Trông anh có vẻ cũng không tệ nhưng mà tôi có bạn gái rồi. Tôi không có ý đó. Không phải như cậu nghĩ đâu. Tuyệt đối không phải. Chỉ là tôi muốn mời cậu tới dự một buổi họp lớp thôi. Eun-ho vốn không muốn tới tham dự buổi họp lớp này. Bởi cho đến tận bây giờ anh vẫn không thể tha thứ cho Ji-won. Eun-ho không ngờ Ji-won dám nói anh như vậy trong thư tỏ tình. Mình thật sự như vậy sao mà cậu lại nói mình như vậy? Cậu đừng nói chuyện với mình nữa. Từ đó trở đi Ji-won bị tổn thương về mặt tình cảm. Anh cứ mãi trốn tránh không muốn yêu đương. Thậm chí mỗi ngày còn đeo một chiếc nhẫn để làm màu. Thế nhưng lời nói của đồng nghiệp đã giúp anh thay đổi ý định. Nếu cậu muốn đi thì nhất định phải ăn bận cho thật đẹp vào. Thế là Eun-ho xuất hiện trong buổi họp lớp với bộ dạng điển trai.
không ngờ lại nhìn thấy cảnh Ji Won đang bị vu khống. Eun Ho lập tức đi tới giải vây cho Ji Won. Ji Hyuk có thể dự báo được những chuyện sẽ xảy ra vì anh cũng là một người xuyên không về quá khứ. Bởi đã yêu thầm Ji Won suốt một thời gian dài nên Ji Hyuk mãi vẫn không có bạn gái. Điều này khiến ông nội rất bất mãn. Ji Hyuk chỉ có thể nói rằng bản thân đã có người trong lòng. Là người mà ông biết sao? Con gái nhà ai tên gì? Cháu yêu đơn phương. Ji Hyuk nói trước giờ anh luôn làm việc theo ý ông nội nhưng chuyện kết hôn thì anh muốn làm theo trái tim mách bảo. Mong ông hãy tin cháu. Cháu tưởng ông không biết sao? Có lần nào mà cháu làm chuyện cháu không thích chưa? Chẳng qua cháu không có suy nghĩ riêng vậy nên cháu mới làm theo. Ông nội rất vui vì cháu trai đã có chuyện mình muốn làm, nhưng ông vô cùng tò mò không biết cô gái Ji Hyuk thích là con cái nhà ai. Ngồi lên xe ông sai thư ký mau chóng đi điều tra, cho dù có phải lật tung thành phố lên cũng phải tìm ra người đó. Trong buổi họp lớp mọi người đều tò mò không hiểu sao Eun Ho lại tới đây. Eun Ho không quan tâm những người khác mà chỉ nhìn Ji Won không rời mắt. Cuối cùng anh đã mở lời trước. Trước đây cậu từng thích tôi đúng không? Vậy tại sao lúc đó cậu lại làm như vậy? Nghe Eun Ho nói như vậy Ji Won lập tức trở nên căng thẳng. Sau đó cô liền quay người chạy trốn khỏi nơi này. Hành động kỳ lạ của Ji Won khiến những người ở đó cảm thấy khó hiểu. Sau khi suy nghĩ một hồi Ji Hyuk quyết định tới buổi họp lớp. Vừa tới Ji Hyuk đã nhìn thấy Ji Won chạy từ trong đó ra. Dáng vẻ mới mẻ của Ji Won khiến Ji Hyuk đứng nhìn ngây ngốc. Eun Ho cũng đuổi theo Ji Won để giải thích. Tôi xin lỗi để tôi lau tay giúp cậu. Ji Hyuk đi theo Ji Won trùng hợp nhìn thấy cảnh hai người đang tay nắm tay. Thấy vậy Ji Hyuk lập tức nổi cơn ghen. Vì không muốn nỗi đau ở kiếp trước lại lặp lại thêm một lần nữa Ji Won nói cô chưa bao giờ thích Eun Ho. Khi Ji Won định quay người rời đi Eun Ho đã chặn cô lại. Trước đây tôi đã từng vô cùng thích cậu. Ngày hôm sau Ji Won xinh đẹp quay lại nơi làm việc khiến mọi người nhìn lác cả mắt. Thế nhưng lại khiến Ji Hyuk cảm thấy không an toàn. Anh bắt đầu do dự không biết có nên nói cho Ji Won biết toàn bộ sự thật giữa Min Hwan và Su Min. Min Hwan thì vui như mở cờ trong bụng, lúc nào cũng muốn tìm cơ hội ở cùng với Ji Won. Sao em xinh đẹp quá vậy? Hình như trưởng bộ phận có hứng thú với em đó. Chính các người mới là người đã bạo hành cô ta vậy mà giờ lại quay sang trách tôi. Sau khi bị vạch trần bộ mặt thật Su Min bắt đầu trở nên bất cần. Đêm khuya Su Min tới tìm gặp Min Hwan để anh an ủi. Đồng thời thân phận thực sự của Hee Jeon cũng sắp được tiết lộ. Không ngờ Hee Jeon chính là em gái của Ji Hyuk. Cô gái xấu hổ vì bị bạn thân trả thù. Nửa đêm nửa hôm cô chạy tới tìm người yêu bạn thân khóc lóc kể lể. Hai người còn rủ nhau đi ăn tteokbokki rồi liếc mắt đưa tình với nhau. Trước đó Ji Won đã vạch trần bộ mặt giả chân của Su Min trong buổi họp lớp. Nhưng khi cô bỏ đi Su Min lại bắt đầu thao túng tâm lý mọi người. Nhưng bạn học đã biết thân phận thực sự của Su Min chỉ là thực sinh. Nhờ Ji Won giới thiệu Su Min mới được vào công ty lớn. Bạn học bảo Su Min lấy danh thiếp của công ty ra để chứng minh. Thế nhưng Su Min làm gì có để mà lấy. Chị Đại lập tức nổi giận. Trước đó cô ta đã nhờ Su Min truyền thụ lại bí quyết để đỗ phỏng vấn công ty lớn. Đã vậy còn mời Su Min một bữa. Kết quả là do Su Min có cửa sau. Không tính đến chuyện này thì còn có chuyện Su Min hẹn hò với Eun Ho. Mọi người muốn Su Min giải thích rõ ràng. Eun Ho bình thường chẳng bao giờ liên lạc, tự dưng đến họp lớp làm gì không biết. Su Min như bị dội một gáo nước lạnh. Sau đó cô liên tục biện hộ tất cả chỉ là quá khứ. Cô đã sớm quên chuyện đó rồi. Cậu đùa chúng tôi đấy hả? Vì những lời nói dối của cậu mà chúng tôi bị lừa suốt thời gian qua đấy. Lúc này mọi người mới biết không phải Ji Won bắt chước Su Min mà là cô cố tình khiến mọi người hiểu nhầm. Có phải cậu luôn muốn hãm hại Ji Won đúng không? Tại sao mình phải làm thế chứ? Mình là bạn của Ji Won mà. Đúng rồi, Kang Ji Won bị chửi suốt thời cấp 3 không phải là vì cậu. Cậu nói cô ấy thèm muốn chàng trai của cậu. Cậu nói cô ấy bắt chước cách ăn mặc của cậu còn muốn cướp hết mọi thứ của cậu. Người suốt ngày than vãn chính là cậu đấy. Tôi đâu có bảo các người đi chửi Kang Ji Won. Chính các người tự bắt nạt rồi lại quay ra trách tôi. Su Min đáp trả rồi đứng dậy bỏ đi. Lần này đã khiến các bạn học nhìn rõ bộ mặt thật của cô. Su Min vào nhà vệ sinh vẫn không biết ăn năn. Mình bảo chúng nó mắng con nhỏ đó bao giờ chứ? Tại sao bây giờ lại quay sang mắng mình? Lũ chó má đó. Su Min tức giận gọi cho Ji Won nhưng đối phương không thèm trả lời. Tại sao Baek Eun Ho đột nhiên xuất hiện vào lúc đó chứ? Đợi tới khi Su Min đi ra thì các bạn đã bỏ đi hết. Lần này cô mới là người bị bỏ rơi. Cùng lúc đó Ji Won nhận được lời tỏ tình của Eun Ho trong bầu không khí ám muội. Trưởng phòng Du đứng sau cuối cùng cũng không nhìn nổi nữa. Ji Hyuk gọi điện thoại cho Ji Won nói có việc gấp cần cô đến khách sạn Winton ngay. Được rồi, 30 phút nữa tôi sẽ có mặt ở đó ạ. Sau khi cúp điện thoại Ji Won chào tạm biệt Eun Ho. Liệu mình có thể lấy số điện thoại của cậu không? Ji Won lưu số của mình vào máy Eun Ho rồi vội vàng bỏ đi. Eun Ho lấy được số của Ji Won thì vô cùng vui vẻ. Anh vẫy tay chào tạm biệt Ji Won nhưng vừa quay lại đã chạm phải ánh mắt hung dữ của Ji Hyuk. Anh cũng không muốn thua. Ji Won vội vàng đến khách sạn đã hẹn. Trưởng phòng Du nói rằng anh sẽ đầu tư rất nhiều tiền vào tiếp thị trực tuyến, nhưng quan niệm của công ty tương đối bảo thủ. Vì vậy Ji Hyuk muốn Ji Won ủng hộ đề xuất của anh vô điều kiện. Sau khi bước vào phòng quan sát, Ji Won bị choáng ngợp trước cảnh tượng trước mắt. Nơi này thật sự quá đỉnh. Đây sẽ là nền tảng dành cho mọi lứa tuổi trong 10 năm tới. Lúc này giám đốc Wang đột nhiên bước đến. Trưởng phòng Du giới thiệu Ji Won với ông. Đây chính là thời điểm tên bạo lực Wang Hyung-in của vẫn ở trong công ty sao? Ji Won nhớ rằng kiếp trước tên giám đốc này thường xuyên động tay động chân với tiếp viên trên máy bay. Một video vô tình bị lan truyền trên mạng khiến ông ta cũng bị xấu mặt.
Nghĩ đến đây Ji Won vẫn mỉm cười chào hỏi ông ta. Giám đốc Wang nhìn thấy Ji Won xinh đẹp như vậy thì định đưa tay ra bắt tay với cô. Thế nhưng trưởng phòng Du ở giữa đã nhanh chóng chặn lại. Làm việc cùng nhân viên xinh đẹp như vậy đúng là thú vị nhỉ. Ji Won đột nhiên hiểu tại sao ở công ty nhóm trưởng Kim lại hống hách như vậy. Chính vì ông ta có chống lưng rất lớn. Sau khi kết thúc công việc, trưởng phòng Du đề nghị đưa Ji Won về nhà. Ji Won đang trò chuyện vui vẻ cùng trưởng phòng Du thì đột nhiên bạn thân gọi điện thoại đến. Cô lạnh lùng tắt điện thoại. Nếu cô có hẹn thì tôi có thể chở cô đến đó. Không đâu ạ. Ji Won lại bật điện thoại lên. Nhìn thấy tin nhắn từ Eun Ho, Ji Won khẽ mỉm cười. Cảnh tượng đó vô tình bị trưởng phòng Du bắt gặp. Ai nhắn tin thế? Bạn cùng lớp của tôi, hôm nay tôi đi họp lớp. Đã lâu không gặp nên chúng tôi đã trao đổi phương thức liên lạc. Ji Won thú nhận mình từng rất thích Eun Ho. Anh còn là mối tình đầu của cô. Nghe Ji Won nói vậy, trưởng phòng Du không bình tĩnh nổi nữa. Gặp lại mối tình đầu có thể gợi lại cảm xúc trong quá khứ. Thế nhưng mọi người hay bảo tình đầu chỉ là tình để nhớ. Vậy nên những cảm xúc đã qua thì cứ để nó qua đi. Giữa chúng tôi không phải loại cảm xúc đó đâu ạ. Dù sao thì giờ tôi cũng đã có bạn trai rồi. Trưởng phòng Du bị đâm liên tiếp 2 nhát dao. Khi sắp về đến nhà Ji Won, cả hai nhìn thấy bóng lưng của Min Hoan. Ji Won nhanh chóng điều khiển chỗ ngồi ngả ra sau tránh để Min Hoan nhìn thấy bản thân. Gần đây chó mèo gì cũng đi xe sang được. Từ ngoài không thấy được trong xe đâu. Không phải tôi làm thế không phải vì vậy đâu. Cô không muốn bị nhìn thấy hả? Đâu có, sao tôi phải vậy chứ? Sumin à, có chuyện gì thế? Sao giờ này em lại ở đây? Thấy Sumin khóc sưng cả mắt, Min Hoan không ngừng hỏi thăm. Min Hoan định đưa Sumin vào nhà Ji Won nhưng đột nhiên nhận ra Ji Won đã đổi mật khẩu nhà. Mật khẩu là ngày đầu tiên Min Hoan và Ji Won bắt đầu hẹn hò, hình như là 0622, để anh gọi cho Ji Won xem thử. Min Hoan không gọi điện được cho Ji Won, chỉ đành an ủi Sumin đang đau lòng, nhưng ánh mắt của anh lại hướng xuống dưới. Nhìn thấy cảnh tượng hấp dẫn, Min Hoan đột nhiên nóng bừng người lên. Min Hoan vội vàng cởi áo khoác mặc cho Sumin. Đừng khóc nữa, chúng ta ra ngoài nhé. Người đàn ông nhìn thấy bạn gái đột nhiên trở nên xinh đẹp hận không thể ôm cô vào lòng. Em yêu à, em thật sự là bạn gái anh sao? Anh không nhận ra luôn đấy. Ji Won không ngờ bạn trai lại kích động như vậy, còn muốn chạm vào cô ngay tại công ty. Ji Won sợ hãi lùi lại. Hai người mỉm cười rạng rỡ khiến Sumin và trưởng phòng Du rất khó chịu. Tối qua Sumin lợi dụng sắc đẹp của mình cố tình mời Min Hoan đi uống rượu. Cô uống vài ly rồi nói với anh rằng bây giờ mình rất lo lắng Ji Won sẽ hiểu lầm mình vì buổi họp lớp. Min Hoan cảm thấy Ji Won không phải loại người đó. Gần đây Ji Won lạ lắm, cảm giác càng ngày càng xa cách với em. Min Hoan cũng cảm thấy gần đây bạn gái mình có động thái rất lạ. Chẳng lẽ Ji Won có tình mới rồi? Không đời nào. Ji Won thích mình có nghĩa là cô ấy thích vẻ đẹp trai và phong cách của mình. Sumin đột nhiên đổi chủ đề, nói rằng mình may mắn vì tối nay gặp được Min Hoan. Nếu không cô sẽ trốn trên giường khóc cả đêm mất. Anh tuyệt vời nhất, anh là ngầu nhất. Lời này khiến Min Hoan lập tức vui vẻ. Lần này Sumin còn cố tình chạm đũa với anh. Hai người ngước mắt nhìn nhau khiến Min Hoan hoàn toàn rơi vào bẫy. Phía Ji Won cô muốn tránh xa hai người họ nên đang đi dạo bên sông Hàn với trưởng phòng Du. Trong khi trò chuyện, Ji Won nhắc đến dự án hộp đồ ăn nhanh cô đang thực hiện. Trưởng phòng Du nghe xong thì hơi kinh ngạc. Anh lập tức nói với Ji Won rằng làm xong thì đưa cho anh xem trước. Không cần đâu, tôi rất mong chờ nên cô làm xong càng sớm càng tốt nhé. Nếu đã như vậy thì được ạ. Trưởng phòng đột nhiên tháo kính ra. Ji Won bất ngờ vì vẻ đẹp trai của anh khi không đeo kính. Cô thuận tiện khen anh vài câu. Trưởng phòng có định đeo kính áp tròng không? Thấy đã muộn, trưởng phòng đưa Ji Won về nhà. Ji Hyuk vốn muốn nhắc nhở Ji Won hãy chia tay hòa bình với Min Hoan nhưng vì căng thẳng quá nên nói nhầm. Tóm lại tôi nghĩ không nhất thiết phải kết hôn. Xem ra anh theo chủ nghĩa không kết hôn nhỉ? Không phải như vậy, tôi cũng muốn kết hôn. Tôi muốn nói là, trời ạ, thật là. Trưởng phòng thấy anh cười thật tốt. Câu nói này đã giải quyết tình hình khó xử lúc đó. Sau khi về nhà, Ji Won nhìn thấy Hee Jeon đặt đề xuất trang trí nội thất trên bàn. Đây chính là thứ cô muốn. Ji Won cảm động không ngừng. Nếu muốn làm hết thì em khuyên chị nên chuyển đi nhé. Chuyển nhà sao? Đây cũng là một ý tưởng hay đó. Đúng lúc này Min Hoan gọi điện đến. Ji Won trả lời điện thoại thì giọng nói của bạn thân đột nhiên vang lên. Thấy vậy cô lập tức cúp máy. Min Hoan gửi vô số tin nhắn cho Ji Won nhằm giải thích thay Sumin. Mọi chuyện ở buổi họp lớp chỉ là hiểu lầm. Để đôi mèo mả gà đồng này đến với nhau càng sớm càng tốt, Ji Won bảo Min Hoan đưa bạn thân mình về nhà, đồng thời nhớ chăm sóc tốt Sumin. Sau khi giải thích xong, Ji Won mệt mỏi nằm trên giường. Nghĩ đến cảnh tượng kiếp trước hai người thân thiết nhất đã phản bội mình, Ji Won bắt đầu cầu xin hai người đó kết hôn, càng sớm càng tốt. Đột nhiên điện thoại của cô lại reo lên. Ji Won nhìn thấy điện thoại của Eun Ho, cô lập tức thay đổi sắc mặt. Hai người ôn lại chuyện cũ. Ji Won đột nhiên nhắc lại quá khứ. Trước đây cậu bảo mình sau này đừng nói chuyện với cậu nữa nên mới thành ra như vậy. Này Kang Ji Won. Eun Ho nghe xong vô cùng tức giận. Anh nói rõ ràng lúc đầu là Ji Won từ chối anh. Mình từ chối cậu sao? Đúng rồi, mình vẫn còn giữ lá thư đó đấy. Thư sao? Thư hồi đáp của cậu ý. Mình định vứt đi rồi nhưng không làm được. Rõ ràng Ji Won không nhận được thư tỏ tình của Eun Ho, cũng chưa từng viết thư hồi đáp lại cho anh. Ji Won lập tức nhận ra mọi chuyện. Cô hẹn Eun Ho nếu có thời gian thì hãy mang thư hồi đáp đến cho cô. Ngày hôm sau Ji Won đến công ty. Ji Won không còn mặc bộ quần áo quê mùa đó nữa. Cô đổi diện mạo mới khiến đồng nghiệp xung quanh phải há hốc miệng. Sumin định đến nói chuyện thì lại bị Min Hoan đẩy không thương tiếc.
Em đúng là bạn gái anh sao? Anh không nhận ra luôn đấy. Em muốn cho anh một bất ngờ mà. Anh giật mình luôn. Em yêu à, em không đeo kính trông như người khác vậy. Cứ như thể anh chưa từng thấy Ji Won không đeo kính vậy. Trời ạ, sao có thể chứ? Chỉ là khác quá mà thôi. Nhìn Ji Won thật sự rất khác. Cảnh mùi mẫn này của hai người vô tình bị trưởng phòng Du nhìn thấy. Ji Won còn mỉm cười rất tươi. Ji Hyuk nhìn mê mẩn đến mức vô tình va phải đồ trên bàn. Tôi xin lỗi. Trưởng phòng để tôi dọn giúp anh. Vậy nhờ cô nhé. Trưởng phòng phớt lờ Su Min đi thẳng về phía Ji Won. Anh cảm thấy đồ hôm nay cô mặc không phù hợp để tới công ty. Nhìn hợp lắm mà. Tại sao anh lại nói cô ấy như vậy? Có lẽ vì tôi chưa từng thấy cô ấy bỏ kính bao giờ nên cảm thấy vậy. Xin lỗi cô nhé. Hôm qua anh thấy rồi mà. Hôm qua là cuối tuần còn đây là lần đầu tiên đi làm. Ji Won cũng nhận ra hôm nay trưởng phòng đeo kính áp tròng. Cô cảm thấy anh vô cùng đẹp trai. Su Min cũng chạy đến khen Ji Hyuk đẹp trai. Ji Hyuk cắt ngang lời Su Min rồi xấu hổ rời khỏi văn phòng. Min Hoan biết hai người hôm qua đã gặp gỡ riêng thì bỗng cảm thấy nguy hiểm. Đến giờ nghỉ trưa mọi người vây quanh khen Min Hoan đúng là có mắt nhìn tốt. Sao lại quen được cô bạn gái xinh đẹp như Ji Won vậy? Đấy là vì mọi người không biết thôi. Ji Won vốn xinh đẹp như vậy đó. Cậu phải giữ Ji Won cho kỹ vào. Nghe nói trong công ty có đồng nghiệp nam để mắt đến Ji Won. Ngoài miệng Min Hoan bảo rằng mình không hề sợ hãi, thế nhưng vừa quay đi đã vội vàng tìm Ji Won. Min Hoan giả vờ quan tâm Ji Won rồi lân la hỏi ngày hôm qua cô gặp trưởng phòng Ji Hyuk để làm gì. Ji Won cảm thấy hơi có lỗi khi lợi dụng Ji Hyuk, bởi vì có chuyện gấp nên Ji Hyuk đã gọi em tới đó. Vì vậy em mới vội vàng rời khỏi buổi họp lớp. Thằng khốn đó không được như thế chứ. Anh thấy hình như Ji Hyuk đang để ý em đấy. Ji Won lập tức phản bác không thể nào. Min Hoan bảo rằng trực giác của mình luôn đúng. Vì em đẹp như vậy mới khiến anh ta phát điên đó. Đúng là đáng ghét. Để khẳng định chủ quyền, Min Hoan vui mừng nắm chặt tay Ji Won. Hôm nay em đẹp thật đấy. Nhưng em đẹp như vậy mà có ruồi muỗi vo ve quanh em thì anh giận lắm. Chỉ anh mới được ngắm thôi chứ. Em là của anh mà. Ji Won thấy bàn tay Min Hoan đưa về phía mình chỉ cảm thấy buồn nôn. Thấy Min Hoan còn định tiến xa hơn, Ji Won lập tức đẩy cốc cà phê nóng trên bàn lên người anh. Để cứu cậu nhỏ bị bỏng, Min Hoan vội vàng chạy đi. Trong khi Su Min đang thắc mắc thì đột nhiên Ji Won đến trước mặt cô. Ji Won đột nhiên phát hiện người bạn mới của mình lại yêu thầm trưởng phòng ở công ty. Thấy hai người thân mật như vậy, Ji Won vô cùng bàng hoàng. Ji Won không hề hay biết rằng thực ra Hee Jeon là em gái ruột của Ji Hyuk. Đồng thời thân phận người tái sinh của Ji Hyuk cũng đã được xác nhận. Anh thay đổi phong cách trước đó, bắt đầu giúp Ji Won trừng phạt đôi cẩu nam nữ kia. Ji Won cũng bắt đầu tấn công bạn thân. Su Min muốn xin lỗi cô về chuyện xảy ra ở buổi họp lớp, thế nhưng Su Min vẫn cố chấp không nhận lỗi. Chuyện đã xảy ra từ 10 năm trước rồi, cậu chấp mình làm gì cơ chứ? Đúng là khi đó mình suy nghĩ chưa chín chắn nên có lỡ lời, nhưng cậu cũng biết mình hay hiểu nhầm mà. Nghe xong Ji Won cũng cạn lời. Cô cười mỉm nói bản thân đã hết giận nhưng giọng điệu vẫn đầy sự mỉa mai. Trừ khi cậu muốn bắt nạt mình khiến mình chẳng khác nào kẻ lập dị, nhưng chỉ có kẻ điên mới đối xử với bạn thân mình như vậy thôi đúng không? Đúng rồi, đâu có lý do gì để mình làm vậy. Ji Won đột nhiên kể về ngày còn đi học. Khi đó cô nàng đầu gấu thường xuyên dùng những thứ kỳ quái để hành hạ cô. Vì vậy ngày mai Ji Won sẽ đi gặp Eun Ho để nói rõ mọi chuyện. Cậu muốn đi gặp Eun Ho sao? Đúng rồi, hôm trước cậu ấy đã cho mình số điện thoại rồi hẹn gặp mình. Su Min đột nhiên sợ hãi. Ji Won bảo Su Min đừng lo cho mình. Lần này cô sẽ bắt kẻ đứng sau phải trả giá đắt. Su Min đột nhiên đổi chủ đề. Cô cảm thấy Min Hoan sẽ thấy không vui khi Ji Won đi gặp người đàn ông khác. Min Hoan nhà mình không phải loại người đó đâu. Chỉ cần mình vui là Min Hoan cũng vui. Hơn nữa dạo gần đây giá cổ phiếu tăng nên Min Hoan kiếm được rất nhiều tiền. Min Hoan đang cố gắng để mua một căn nhà cho cả hai. Tốt quá rồi. Ji Won biết bạn thân lại định chơi xấu mình. Sau khi tan sở, Su Min cố tình đi chung thang máy với Ji Won. Su Min tỏ ra vô cùng thân thiết nhưng Ji Won không đáp lại sự nhiệt tình của cô. Hai chúng mình lại đi cùng nhau rồi. Sau khi vào thang máy, Ji Hyuk đến sau cũng muốn đi cùng chuyến. Đúng lúc này Ji Hyuk nhìn thấy Ji Won bên trong. Anh lập tức mở cửa thang máy bước vào. Trong thang máy, trợ lý Giang đột nhiên khen ngợi kiểu tóc của Ji Won. Chẳng trách mọi người đều ghen tị với Min Hoan. Cũng có người nói rằng Ji Won và Min Hoan rất đẹp đôi. Những lời này như một lưỡi dao dần dần đâm thẳng vào tim Ji Hyuk. Thang máy dừng ở tầng 1, Ji Hyuk không ra theo dòng người mà quay lại gọi Ji Won. Anh hỏi cô tại sao hôm nay lại mặc như vậy đến công ty. Ji Won tò mò hỏi Ji Hyuk hôm nay cô mặc kỳ lạ lắm sao. Ji Hyuk ngập ngừng cuối cùng lấy hết can đảm nói với Ji Won rằng hôm nay anh đeo kính áp tròng vì lời khuyên của cô. Ji Hyuk muốn biết Ji Won ăn mặc đẹp như vậy để cho ai ngắm. Ji Won giải thích hôm nay cô cố ý ăn mặc như vậy chỉ vì muốn tâm trạng thoải mái hơn. Cô cũng muốn đồng nghiệp xung quanh thay đổi thái độ với cô. Nghe Ji Won giải thích như vậy, Ji Hyuk bỗng bật cười. Anh cười lên nhìn khác thật đấy. Sau này anh hãy cười nhiều hơn nhé. Mặc dù tôi không am hiểu thời trang lắm nhưng nếu anh thay đổi phong cách thì sẽ đẹp trai hơn rất nhiều. Tôi chỉ muốn khuyên anh như vậy thôi. Còn giờ thì tôi đi trước đây. Ji Hyuk bỗng cảm thấy dòng sông quê kéo dài. Ji Hyuk lập tức gọi điện cho cô em gái Hee Jeon. Ji Won đang chờ xe buýt thì nghĩ rằng trưởng phòng hình như đã phải lòng cô. Nghĩ đến đây cô không khỏi vui sướng. Đột nhiên một giọng nói quen thuộc vang lên. Ji Won nhìn sang bên cạnh thì thấy đồng nghiệp của mình. Cô ấy làm sao vậy? Hee Jeon, em làm gì vậy? Sao em lại có những hành động quá kích như vậy chứ?
Tại em quá là vui chứ sao? Anh biết em vui rồi nhưng tém tém lại dùng anh. Ji Won nhìn thấy hành động thân mật của hai người thì bỗng thoát khỏi ảo tưởng. Ji Won nhớ kiếp trước Hee Jae-on bị chuyển công tác là vì nhóm trưởng Kim bảo cô có quan hệ bất chính với trưởng phòng Du. Khi nghĩ Hee Jae-on mập mờ với Ji Hyuk thì Ji Won đột nhiên cảm thấy xấu hổ. Suýt chút nữa cô đã làm chuyện không đúng đắn với bạn thân rồi. Ji Won chợt cảm thấy may mắn khi vẫn có Min Hoan bên cạnh. Nếu không phải Min Hoan mặt dày làm phiền cô thì chắc không có chuyện xảy ra giữa cô và trưởng phòng rồi. Cùng lúc đó Hee Jae-on theo anh trai về nhà, vừa vào đã khoe ngay với ông nội rằng mình được anh trai dẫn vào phòng VIP. Đã vậy anh trai còn bảo muốn gì thì cứ chọn. Nhìn cháu vui quá nhỉ, lâu lắm rồi cháu không được vui như vậy. Hơn nữa anh cháu giả vờ không quan tâm đến mấy thương hiệu, đúng là siêu ngầu luôn ông ạ. Ji Hyuk ngồi bên cạnh cũng phải cạn lời. Anh vốn không định để em gái khoe với ông nội. Sau khi hai người rời đi, ông nội hỏi thư ký đã tìm được người phụ nữ đó chưa. Tôi đã để thông tin trong phòng chủ tịch rồi ạ. Về nhà Ji Hyuk lại tâm sự với chú mèo nhỏ của mình. Anh đang nghĩ có nên nói thẳng với Ji Won mọi chuyện hay không. Anh có nên giấu Ji Won chuyện không bao lâu nữa cô sẽ bị Min Hoan và Su Min phản bội hay không. Không những vậy, chính hai người đó là người đã tiễn Ji Won đi chầu Diêm Vương. Nhưng sau khi nghĩ lại, Ji Hyuk vẫn quyết định bỏ qua, bởi nếu làm như vậy anh sẽ bị lộ thân phận người tái sinh. Ji Hyuk cởi áo để lộ trái tim trên ngực. Ji Won từng nói mỗi lần bố cho cô tiền tiêu vặt đều sẽ vẽ một trái tim lên đó. Ji Hyuk nghi ngờ chuyện này có mối liên hệ nào đó. Suy nghĩ của Ji Hyuk quay lại kiếp trước. Sau khi Ji Won qua đời, anh có tới tham dự tang lễ. Anh Park Min Hoan, anh là một trong những kẻ tình nghi trong vụ án của cô Kang Ji Won. Cô Jung Su Min, xin hãy đi cùng chúng tôi một chuyến. Chuyện quái quỷ gì đang xảy ra vậy? Mẹ kiếp, đứng lại. Tại sao mấy người lại muốn đưa tôi đi vậy? Tại sao lại làm như vậy? Mau thả tôi ra. Đích thân Ji Hyuk đã đưa hai con người tán tận lương tâm này ra pháp luật. Sao tôi có thể tiễn vợ mình đi chầu Diêm Vương được chứ? Tất cả chỉ là tai nạn mà thôi. Thấy hai con người này vẫn chưa biết hối cải, Ji Hyuk cảm thấy như vậy không đáng với Ji Won. Kẻ bắt nạt và đồng bọn cũng được Su Min mời tới tang lễ để xem trò cười. Trong lúc mấy người đang nói chuyện, Ji Hyuk vô tình biết được chuyện xảy ra tại buổi họp lớp cách đây 10 năm. Khi đó Ji Won đã phải chịu nỗi oan ức vô cùng lớn. Nhóm chúng ta thật sự đã hơi quá đáng với Ji Won. Ji Won thật sự bắt Su Min chia tay với Eun Ho hay sao? Bọn họ vừa dứt lời thì Eun Ho đột nhiên xuất hiện ở lễ tang. Eun Ho, sao cậu cũng ở đây? Sau khi ngồi xuống, Eun Ho thắc mắc mọi người đang bàn tán gì về anh. Bạn gái cũ của cậu Su Min gian gian díu díu mập mờ chồng Ji Won đó. Cái gì cơ, mình chưa từng hẹn hò với Jung Su Min. Thật sao các cậu chưa từng hẹn hò sao? Sau khi biết hết mọi chuyện của Ji Won, Ji Hyuk thật sự không nói nên lời. Anh bắt đầu hận cả thế giới. Sau khi rời khỏi phòng tang lễ, Ji Hyuk vô tình đâm trúng một chú mèo. Chiếc xe của anh lao như điên trên đường. Vì không muốn va chạm với xe tải, Ji Hyuk đánh xe đâm thẳng vào lề đường. Sau khi tỉnh dậy, một trái tim đột nhiên xuất hiện trên ngực Ji Hyuk. Từ lúc đó Ji Hyuk biết bản thân có cơ hội thứ hai để thay đổi mọi thứ. Trước đó anh đã có rất nhiều cơ hội mà anh đã bỏ qua, nhưng lần này thì khác, Ji Hyuk đã hoàn toàn thay đổi. Ji Won, tôi nói cho cô biết đàn ông trên đời này đều ngoại tình. Tan làm rồi em còn đi đâu vậy, em nói thật đi. Ji Hyuk lo Min Hoan sẽ làm tổn thương Ji Won. Người đàn ông đột nhiên nhìn thấy bạn gái nhìn trưởng phòng với ánh mắt trìu mến, cảm thấy nguy hiểm rình rập con cá mập, cho nên anh ta lập tức bước tới trách móc cô bạn gái. Em vui lắm sao? Chỉ vì một câu chê phong cách ăn mặc quê mùa của Ji Won mà ngày hôm sau trưởng phòng Du thay đổi phong cách ăn mặc. Cánh đồng nghiệp đều ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa khi thấy diện mạo mới của anh. Ji Hyuk bước về phía Ji Won, cảm ơn cô vì lời khuyên. Quả nhiên đẹp trai thì tâm trạng cũng tốt hơn. Min Hoan ngồi phía sau vô tình nhìn thấy hai người cười cười nói với nhau. Hai cái con người này đang làm gì vậy? Ji Won ngoan ngoãn đi theo Min Hoan đến phòng nghỉ. Min Hoan cảnh cáo cô phải giữ khoảng cách với người đàn ông khác, tuyệt đối không được tùy tiện cười đùa với người khác như vậy. Hơn nữa Ji Hyuk còn đang để mắt tới Ji Won. Anh nói gì vậy, anh ấy có bạn gái rồi. Có bạn gái rồi thì liên quan gì? Ji Won bé nhỏ của anh ơi, để anh nói cho em nghe. Đã là đàn ông thì ai cũng có bản tính lăng nhăng trong người mà thôi. Min Hoan cho rằng dù đã có bạn gái rồi nhưng Ji Hyuk vẫn có thể chán cơm thèm phở. Kể cả đã kết hôn rồi vẫn có thể ăn chơi đàng điếm chứ đừng nói là có bạn gái. Em biết mẫu người lý tưởng của đàn ông là ai không? Chính là người phụ nữ xa lạ mới gặp lần đầu. Như vậy mới là đàn ông. Lời này khiến Ji Won vô cùng ghê tởm. Ji Won bỗng hỏi ngược lại. Anh Min Hoan tuyệt đối sẽ không như vậy đúng không? Hả? Thôi không có gì đâu. Cũng chỉ vì em nghĩ tất cả đàn ông đều giống anh mà thôi. Tất cả đàn ông đều cáng ngoại trừ anh. Anh là đàn ông, anh có thể nhìn ra vấn đề. Vậy nên anh mới phải nhắc nhở em. Trợ lý Giang vô tình cắt ngang cuộc trò chuyện giữa hai người. Min Hoan mỉm cười tiễn Ji Won đi. Bỗng thấy Su Min từ đâu xuất hiện trước mặt Min Hoan, lập tức co giò bỏ chạy. Kể từ khi thay đổi phong cách ăn mặc, Ji Hyuk bỗng trở thành đề tài bàn tán của đồng nghiệp trong giờ nghỉ. Nhưng trong mắt Ji Hyuk chỉ có Ji Won. Anh còn chủ động đến bắt chuyện với cô. Tối nay cô có rảnh không? Anh muốn tôi làm gì sao? Không phải chuyện công việc, chỉ là tôi muốn mời cô dùng bữa thôi. Nếu có thể thì cô hãy sắp xếp thời gian nhé. Tiếc quá, tối nay tôi có việc riêng phải làm mất rồi. Nếu là chuyện liên quan đến công việc thì hãy báo cho tôi thời gian địa điểm để tôi sắp xếp. Không cần phải quan trọng hóa vấn đề như vậy đâu. Sau khi bị từ chối, Ji Hyuk vô cùng thất vọng. Ký ức thời sinh viên chợt ùa về trong tâm trí anh. Khi đó mọi người đang chúc mừng Ji Hyuk nghỉ phép sau 100 ngày nhập ngũ.
Đột nhiên Ji Won say xỉn từ đâu xuất hiện, nhìn dáng vẻ nhếch nhác của Ji Won, đám bạn của không khỏi giật mình. Hai tên côn đồ bên cạnh nhìn cô với ánh mắt dâm đãng. Bọn chúng còn dùng từ ngữ cợt nhả để trêu chọc Ji Won. Khi bọn chúng định làm chuyện bậy bạ, Ji Hyuk đã đi tới chắn trước mặt Ji Won. "Bạn gì ơi, bạn không sao chứ? Không phải cột điện sao? Vậy thì cho tôi xin lỗi nhé. Bạn có thật sự ổn không vậy? Bạn chỉ đi một mình sao? Bạn tên là gì thế?" "Đúng rồi, tôi chỉ có một mình mà thôi. Tôi thật sự cô độc khi không một ai ở bên tôi." Ji Won nói 3 tháng trước bố cô đã đi chầu Diêm Vương, chỉ mới khi nãy cô đã chia tay anh bạn trai của mình. Xung quanh cô chẳng có lấy một người bạn nào cả. Giờ đây cô chỉ có một mình. Nói xong Ji Won ngã về phía Ji Hyuk. Mùi rượu trên người Ji Hyuk khiến Ji Won cảm thấy hứng thú. Cô còn dùng miệng cắn vào người anh. Ji Hyuk thấy Ji Won đã say đành phải ngồi cùng cô trên bãi cỏ đợi cô tỉnh rượu. Ji Won nói rằng không biết từ khi nào cô luôn nhìn thấy người yêu mỉm cười với bạn thân, mặc cho bạn thân của cô vừa xinh đẹp vừa tốt bụng. Không những vậy, đó còn là người bạn duy nhất của cô. Thế nhưng trong lòng cô vẫn cảm thấy không vui. Khi ở cùng Su Min, cô cảm thấy mình chẳng khác nào đồ bỏ đi. Nghe xong Ji Hyuk khuyên Ji Won nên tránh xa loại bạn đó. Dù đối phương tốt hay xấu, chỉ cần người đó khiến bản thân không thoải mái thì chẳng có lý do gì để tiếp tục bên cạnh nhau. Nhưng xung quanh Ji Won không có người bạn nào. Nếu rời xa Su Min thì Ji Won không còn gì nữa. Nghe xong Ji Hyuk vô cùng đau lòng. Để an ủi đối phương, Ji Won nói mình cũng là kẻ vô dụng. Cách đây 15 năm mẹ anh đã đi chầu Diêm Vương. Sau khi tái hôn, bố anh và mẹ kế có với nhau một cô em gái. Dù mọi người đều đối xử tốt với anh nhưng anh luôn cảm thấy không thoải mái. Trời đất ơi, anh đúng là vô dụng thật đấy. Tôi bỗng vui trở lại khi nhìn thấy kẻ vô dụng thật sự đang ở đây. Dù chuyện mẹ anh ngỏm củ tỏi khiến anh rất đau lòng, nhưng chuyện bố anh bước thêm một bước nữa chẳng phải chuyện tốt sao? Ji Won ca thán nếu bố cô có thể tái hôn thì có lẽ ông đã không ra đi mãi mãi sớm như vậy. Ji Hyuk nghe xong đột nhiên tỉnh ngộ. Hai người trò chuyện đến khuya, cuối cùng ngủ quên trên bãi cỏ. Ngày hôm sau khi Ji Hyuk tỉnh dậy, Ji Won đã biến mất. May mắn thay cả hai gặp lại nhau ở trường. Ji Won than thở với chú mèo về chàng trai kỳ lạ mình đã gặp ngày hôm đó. Hai người đã nói rất nhiều chuyện. Đã vậy cô còn ngủ ngáy bên cạnh ông chú khó ưa đó nữa. Nghe vậy Ji Hyuk không dám tiến lên chào hỏi. Sau đó anh thường xuyên đến đây nhìn Ji Won cho mèo hoang ăn. Có khi nhân lúc không có Ji Won ở đây, anh lại thay cô cho mèo ăn. Mùa đông nhanh chóng đến gần. Cả hai thường xuyên đến cùng một địa điểm. Ji Hyuk dần dần phải lòng cô gái có lòng thương người này. Anh lén lút làm nhà cho mèo con. Ji Hyuk vốn định nhân cơ hội này tỏ tình với Ji Won. Thế nhưng thói đời luôn trớ trêu như thế. Vì cứu chú mèo chạy ra giữa đường, Ji Hyuk đã gặp tai nạn. Vì vậy mà duyên phận giữa hai người kết thúc. Vài năm chớp mắt trôi qua, hai người gặp lại vào ngày đầu tiên Ji Hyuk nhậm chức. Ji Won xuất hiện trước mặt Ji Hyuk với tư cách nhân viên công ty. Ji Hyuk vẫn thích Ji Won như ngày nào. Anh thề sẽ nắm bắt cơ hội lần này để cưa đầu cô. Nhưng đập vào mắt anh lại là cảnh tượng thân mật của Ji Won và Min Hwan. Sau khi tái sinh, Ji Hyuk quyết định không hèn nhát nữa. Lần này nhất định phải cho Ji Won biết tấm chân tình của mình. Vì muốn ăn trộm bản kế hoạch của bản thân mà người phụ nữ này mặt dày lao vào vòng tay của nhóm trưởng. Nhưng kế hoạch của Su Min vẫn chưa thành công. Ji Won đã phát hiện ra bí mật của Su Min. Ji Won không ngờ Su Min đang cố gắng bắt chước nét chữ của mình, không chỉ thay mình viết thư từ chối lời tỏ tình của Eun Ho mà còn mắng đối phương trong thư. Đây không phải chữ của cậu sao? Nét chữ này rất giống của mình nhưng mình thật sự không biết đến sự tồn tại của lá thư này. Như vậy có nghĩa là Su Min đã bắt chước nét chữ của mình. Ji Won đột nhiên nổi trận lôi đình. Ji Hyuk lén lút mua cổ phiếu mà Ji Won đang theo. Ông nội anh đã phát hiện chuyện này. Cậu nói là Ronrento đúng không? Cậu chắc chắn không có gì đặc biệt đúng không? Mặc dù giá cổ phiếu tăng vọt nhưng theo tin tình báo của chúng ta thì dự án này vẫn chưa chắc chắn. Đây cũng không phải công ty liên quan đến cậu Ji Hyuk. Ông nội biết Ji Hyuk không bao giờ làm ăn lỗ vốn. Thấy anh vẫn chưa bán cổ phiếu ra, ông nội đột nhiên không hiểu Ji Hyuk đang nghĩ gì. Ông giao cho thư ký kiểm tra Ji Hyuk có đứng tên tài khoản nào không. Từ khi Ji Hyuk thay đổi phong cách trở nên đẹp trai lồng lộn, các đồng nghiệp nữ trong công ty đều hớn hở. Ji Won phát hiện chỉ có Hee Jeon không thèm quan tâm. Điều này khiến Ji Won càng chắc chắn rằng hai người đang bí mật hẹn hò. Lúc này Su Min ngồi bên cạnh bỗng nhắc lại kỷ niệm với Ji Won. Xin mọi người hãy chăm sóc Ji Won nhà em. Mọi người không biết cậu ấy cần chăm sóc thế nào đâu. Em đã rất buồn khi Ji Won học đại học ở Seoul. Thế nhưng khi đó Ji Won không thể kết bạn với ai, chỉ có thể ngồi cả ngày trong thư viện. Em đành phải đi về giữa Busan với Seoul. Lời nói của Su Min khiến bầu không khí lập tức đóng băng. Hee Jeon ngứa mắt cà khịa vài câu. Mỗi ngày đều đặn gặp Ji Won hay sao? Đến bạn trai còn không chăm chỉ như vậy. Cũng bởi vì chúng tôi là chị em tốt mà thôi. Đúng là tri kỷ có khác. Người như vậy hiếm lắm. Loại bạn bè như vậy phải hiếm chứ. Lúc này nhóm trưởng Kim bước vào. Thấy mấy người chỉ mải nói chuyện quên mất không làm việc, ông ta bắt đầu xả một bài ca. Ông còn ra lệnh chỉ đạo Ji Won xuống hầm để xe chuyển xe giúp ông. Sao vậy, tốt nghiệp đại học Hàn Quốc thì không thèm làm chuyện này à? Ji Won tức giận xuống hầm để xe. Cô chuẩn bị đá một phát thì lại sợ giày mình bị bẩn. Sau khi vào thang máy, Ji Won biết bạn thân đang đợi mình trước cửa thang máy. Vì muốn kiếm được chút an ủi từ mọi người nên cô phải nói ra chuyện, ngoài cô ra thì không ai thèm chơi với tôi sao? Mình đứng đây đợi cậu vì thấy lo cho cậu. Su Min ngoài miệng an ủi Ji Won nhưng trong lòng thì đang bày mưu tính kế.
Ji Won không muốn giao bản kế hoạch hộp đồ ăn nhanh cho Sumin. Sumin năn nỉ ỉ ôi cầu xin Ji Won cho cô tham gia cùng. Dù bị cử đi xuống nông trường cũng không sao, lần này mình nhất định phải lên làm nhân viên chính thức. Cậu cho mình tham gia nhé, mình sẽ cân nhắc. Lẽ nào cậu vẫn còn giận mình sao? Mình chỉ vô tình nói như vậy thôi. Nếu cậu có giận mình thì cậu phải nói ra chứ. Cậu cứ như thế này mình sẽ tổn thương đấy. Định mệnh của chúng ta là mãi mãi ở bên nhau cơ mà. Nếu được tham gia dự án này mình sẽ có thể lên làm nhân viên chính thức. Chúng ta sẽ cùng nhau làm việc ở Úc. Lúc này nhóm trưởng Kim bỗng xuất hiện phía sau. Ông ta nháy mắt ra hiệu với Sumin, sau đó Ji Won bị gọi vào phòng họp. Nhóm trưởng Kim dạy dỗ cô vì không cho ông ta xem bản đã chỉnh sửa. Đã vậy còn chưa báo cáo với ông ta chuyện lập đội mới. Xin lỗi anh, trước mắt tôi vẫn chưa sắp xếp đội nhóm ổn thỏa. Đương nhiên là không sắp xếp được rồi. Năng lực của cô chỉ đến thế mà thôi. Nhóm trưởng Kim chê bai Ji Won xong lại tự ý cho Sumin vào nhóm của cô. Ji Won vừa định vặn lại thì ông ta lập tức đuổi cô ra ngoài. Đã vậy ông ta còn tự viết tên mình lên dự án. Làm việc với một trợ lý quèn đúng là không cùng đẳng cấp. Nhưng tôi vẫn sẵn lòng để cô tham gia dự án này. Vậy nên cô hãy ngậm cái miệng lại rồi mau chóng ra ngoài. Ji Won tức giận ra khỏi văn phòng. Cô không ngờ nếu không giao dự án này cho bạn thân thì sẽ bị nhóm trưởng Kim hớt tay trên một cách trắng trợn như vậy. Cô nhìn lại quá khứ bạn thân đang mỉm cười với cô. Khi Ji Won đang hoảng loạn, trưởng phòng Du bước đến mời cô ăn tối. Nhớ đến buổi hẹn với Eun Ho, Ji Won từ chối lời mời của anh. Sau khi tan làm cô đến quán bar gặp Eun Ho. Hai người trò chuyện vô cùng vui vẻ. Ji Won hoàn toàn không nghe thấy tiếng chuông điện thoại trong túi. Sau khi uống vài ly rượu, hai người bắt đầu trò chuyện về thời còn đi học. Eun Ho mang thư hồi đáp đến. Trong thư Ji Won không chỉ từ chối lời tỏ tình của anh mà còn mắng anh một trận. Cô còn yêu cầu anh sau này đừng nói chuyện với mình. Đây không phải chữ của cậu sao? Đây rất giống nét chữ của mình nhưng thật sự không phải mình viết. Lúc này Ji Won mới nhận ra Sumin có thể bắt chước chữ viết của cô vô cùng chính xác. Cùng lúc đó Min Hoan không liên lạc được với bạn gái, chỉ có thể gọi điện thoại cho Sumin. Anh muốn hỏi xem Sumin có biết Ji Won đang ở đâu không. Vừa nãy Ji Won về rồi mà. Cậu ấy ăn diện đẹp lắm, còn soi gương mấy lần lận. Em tưởng cậu ấy đi hẹn hò với anh mà. Lẽ nào không phải sao? Cái gì ăn diện đẹp lắm sao? Min Hoan à, anh phải giữ Ji Won cho kỹ chứ. Giữ cái gì mà giữ chứ, Ji Won có chạy đi mất được đâu. Dạo này cậu ấy thay đổi diện mạo như vậy cơ mà. Phụ nữ khó đoán lắm. Sumin còn cố ý nhắc đến mẹ Ji Won. Sau khi sinh Ji Won xong bà ấy liền đi tìm người đàn ông khác. Đợi đã, mẹ Ji Won đã từng ngoại tình sao? Anh Min Hoan không biết chuyện này sao? Sumin nói xong lại tự bảo rằng mình nói nhầm. Lời giải thích mơ hồ của Sumin thành công khiến Min Hoan nảy sinh nghi ngờ. Chắc em bị điên thật rồi. Anh Min Hoan à, anh cứ giả vờ như không nghe thấy nhé. Đều là tại em lỡ lời. Ngoại tình không di truyền đâu. Đây đâu phải vấn đề gì to tát đâu. Đương nhiên rồi. Chuyện này có là gì cơ chứ? Quả nhiên anh Min Hoan đúng là người đàn ông tốt. Dù sao em cũng sẽ tìm hiểu hôm nay Ji Won đi đâu làm gì rồi nói cho anh biết. Rất có thể Ji Won đang làm việc đó ạ. Có lẽ là vậy. Vậy nếu có gì thì em gọi lại cho anh sau nhé. Sau khi cúp điện thoại, Sumin cảm thấy mừng trong lòng. Sumin đã nghĩ tới viễn cảnh Ji Won bị xấu hổ. Người đàn ông nhìn thấy bạn gái trang điểm xinh đẹp ra ngoài giữa đêm khuya, trên người còn thoang thoảng mùi nước hoa. Trong lòng anh đột nhiên nghi ngờ cô. Em đi quyến rũ người đàn ông khác sao? Mặt em có gì đây? Em đỏ mặt sao? Min Hoan nắm chặt cổ tay Ji Won hỏi cô xem sau khi tan sở cô đi cùng ai. Ji Hyuk đi qua vô tình nhìn thấy cảnh này. Anh không chỉ đánh Min Hoan lộn nhào xuống đất còn bóp cổ anh ta khiến anh ta không thể cử động. Không lâu trước đó Ji Won phát hiện bạn thân bắt chước chữ viết của cô. Ji Won không biết nói gì. Dù biết Eun Ho vẫn còn thích mình nhưng Ji Won vẫn nói lời từ biệt với anh. Bây giờ cô đã có bạn trai. Eun Ho không ngạc nhiên mà hỏi Ji Won rằng bạn trai cô có phải người cao cao đeo gọng kính màu đen không? Thời trang của anh ấy còn hơi cổ điển. Thế nhưng anh ấy lại đeo một chiếc đồng hồ đắt tiền. Lẽ nào là Ji Hyuk sao? Vì sao Eun Ho lại biết Ji Hyuk? Eun Ho bỗng nhắc tới khoảng thời gian trước khi họp lớp. Khi đó Ji Hyuk đã đến tìm Eun Ho bảo anh nhất định phải đến tham gia. Mình còn tưởng là bạn trai của cậu. Có vẻ anh ấy rất lo cho cậu. Lúc này Ji Hyuk lái xe ngang qua tình cờ thấy hai người đang nói chuyện. Anh không thể không suy nghĩ linh tinh. Sau khi về nhà, Eun Ho không ngừng uống rượu giải sầu. Bạn anh cho rằng anh bị từ chối. Em không hề bị từ chối. Cho dù giờ đây Ji Won đã có bạn trai nhưng Eun Ho vẫn muốn cố gắng một lần. Phía bên kia trong đầu Ji Hyuk ngập tràn hình ảnh hai người mỉm cười rạng rỡ. Anh bỗng ghen tị đến mức muốn gọi cho Ji Won ngay lập tức, nhưng sau một hồi do dự anh vẫn không gọi. Ji Won khó chịu vì uống rượu lúc đói bụng. Khi cô đi mua đồ trong quầy thuốc thấy Min Hoan gọi điện không ngừng, cô không quan tâm thẳng tay tắt máy. Nhưng khi đi bộ một mình trên đường về, Ji Won luôn có cảm giác ai đó đang theo dõi mình. Cô sợ hãi vội vàng bỏ chạy. Cuối cùng cô cũng an toàn chạy đến một công viên gần đó. Đột nhiên Min Hoan xuất hiện trước mặt cô. Trời ơi, giật hết cả mình. Em khùng hả, có gì mà hét toáng lên thế? Là anh sao? Em mong chờ là người đàn ông khác sao? Không phải như vậy. Anh đi theo em làm gì, gọi điện là được mà. Anh làm vậy để khiến em bất ngờ. Sao em không nghe điện thoại của anh? Min Hoan bắt đầu hỏi tại sao sau khi tan sở Ji Won lại trang điểm đánh son. Anh còn lại gần ngửi mùi nước hoa thoang thoảng trên người cô. Em đi quyến rũ người đàn ông khác à? Trên mặt em có gì đây? Em đỏ mặt sao?
đúng là mẹ nào con ấy. Lời nói của Min Hoan khiến Ji Won cảm thấy bị xúc phạm. Cô tức giận hỏi anh có ý gì. Min Hoan bắt đầu giả ngu. Min Hoan nói rằng tất cả đều do hành động gần đây của Ji Won quá đáng ngờ. Cô không chỉ mua quần áo bình thường không hay mặc mà trên người còn có mùi hương lạ. Ji Won thầm nghĩ là nào là Su Min đã kể chuyện của mẹ mình cho Min Hoan. Min Hoan đột nhiên nắm lấy cổ tay Ji Won hỏi sau khi tan làm cô đã ở cùng ai. Ji Won vùng vẫy không muốn nói. Min Hoan hung dữ nhìn chằm chằm vào mắt cô. Ji Hyuk đi ngang qua vô tình nhìn thấy cảnh tượng này, anh lập tức ném Min Hoan ngã sõng xoài dưới đất. Thấy người đánh mình là Ji Hyuk, Min Hoan cảm thấy vô cùng khó hiểu. Hai người sau lưng tôi lén lút làm gì đó sao? Nghĩ đến những gì kiếp trước Min Hoan đã làm với Ji Won, Ji Hyuk vô cùng tức giận. Anh hận không thể chém Min Hoan thành trăm nghìn mảnh. Thấy vậy Ji Won vô cùng sợ hãi. Cô nhanh chóng ngăn trận chiến này lại. Min Hoan chạy được một nửa thì đột nhiên dừng lại. Anh không hiểu tại sao mình phải chạy. Thằng chó Ji Hyuk đó, thôi bỏ đi. Tại sao Ji Won không đi theo mình? Cô ta đúng là điên lắm rồi. Mẹ kiếp chết tiệt. Ji Won ngồi trên ghế cũng bất lực. Người đàn ông bỏ rơi cô lúc khó khăn lại chính là chồng cô ở kiếp trước. Ji Hyuk đưa ly nước cho Ji Won. Anh quan tâm hỏi cổ tay cô có bị thương không. Nhưng sao trưởng phòng lại ở đây? Tôi tình cờ có việc đi ngang qua đây. Việc gì thế ạ? Vì cô không trả lời điện thoại nên tôi mới đến đây. Ji Won hỏi Ji Hyuk tại sao anh lại lo lắng cho cô như vậy. Hơn nữa bây giờ đã tan làm rồi. Dù cô có xảy ra chuyện gì cũng không phải là chuyện liên quan đến trưởng phòng công ty. Tôi lo Park Min Hoan sẽ làm cô bị thương. Ji Hyuk cuối cùng đã dũng cảm một lần nói ra sự thật. Anh còn nhắc nhở Ji Won con người sẽ không thay đổi. Nếu đã làm sẽ tiếp tục làm. Ji Won biết Min Hoan có xu hướng bạo lực. Thế nhưng trước khi kết hôn cô mới biết chuyện này. Không ngờ trưởng phòng đã nhận ra điều này từ lâu. Min Hoan chưa từng đánh đập tôi. Anh ta vừa làm thế đấy. Cái này có gì đáng ngại đâu chứ. Cô đừng nói như thế. Không ai có quyền được động tay động chân với cô. Ji Won không để lộ thân phận người tái sinh của mình mà âm thầm bảo đối phương đừng xen vào chuyện này. Bản thân cô đã có cách đối phó hoàn hảo. Lúc này Su Min đột nhiên đi qua. Thấy Ji Won đang nói chuyện với trưởng phòng, cô ta đột nhiên cảm thấy mất mát. Dù sao cô cũng mang theo tâm trạng đến xem Ji Won và Min Hoan cãi nhau. Đúng lúc Su Min muốn nghe lén cuộc nói chuyện của hai người thì Min Hoan đột nhiên gọi điện cho cô. Tấm lòng của trưởng phòng khiến tôi không thoải mái. Cô biết tấm lòng của tôi sao? Với trải nghiệm của cá nhân tôi thì tôi rất ghét bị phản bội trong các mối quan hệ. Tôi đặc biệt cho rằng không nên phản bội bạn đời của mình. Chuyện đó tôi đã giải quyết rồi. Giải quyết sao? Ji Won không ngờ anh lại coi bạn gái như công việc kinh doanh. Hơn nữa người đó lại là bạn tốt của cô. Anh Ji Hyuk tồi tệ hơn tôi nghĩ đó. Hee Jae-on là người tôi vô cùng quý trọng. Ji Hyuk nhận ra Ji Won đã hiểu lầm. Anh nhanh chóng gọi điện cho em gái. Hee Jae-on à, nếu trong vòng 5 giây anh không nói anh muốn làm gì thì chiếc điện thoại này sẽ phát nổ. Nghe giọng cô ấy có giống bạn gái chút nào không? Hee Jae-on bị cúp điện thoại giữa chừng lập tức gọi lại. Cô muốn biết anh trai vừa rồi muốn phát điên cái gì. Hai người là anh em sao? Đúng rồi, Ju Hee Jae-on và Ju Ji Hyuk đó. Trời ơi, tôi thật sự xin lỗi. Xin anh hãy quên những gì tôi vừa nói. Tôi đã hiểu lầm hai người rồi. Không phải cô luôn hiểu lầm mọi thứ sao? Tôi thật sự rất thích cô. Nghe được lời tỏ tình chân thật của Ji Hyuk, Ji Won có chút kiêu hãnh. Thấy Ji Hyuk từ từ tiến lại gần mình, Ji Won bắt đầu quay cuồng. Khi hai người sắp môi chạm môi, Ji Hyuk đột nhiên ngã vào lòng Ji Won. Những ngày sau đó, Ji Hyuk liên tục nghĩ cách để Ji Won chia tay bạn trai. Tốt nhất hai người nên chia tay đi. Trưởng phòng đi quá giới hạn rồi nhỉ? Thấy Ji Won ngày càng tốt hơn, Su Min ghen tị đến phát điên. Su Min nhận ra Min Hoan là người đàn ông tử tế nhất trong số những người Ji Won hẹn hò. Vì vậy Su Min quyết định chủ động tấn công. Trên ô tô, người phụ nữ cố tình kéo váy mình lên. Cảnh này vô tình lọt vào mắt người yêu bạn thân. Từ khi Min Hoan bị trưởng phòng đánh cho một trận, anh uất ức ngồi bên lề đường đợi Su Min. Thấy bộ dạng đáng thương của Min Hoan, Su Min không chỉ cố tình trang điểm còn cẩn thận cởi hai cúc áo. Anh Min Hoan, anh bị thương sao? Trời ạ, anh đánh nhau với ai à? Sau đó hai người đến một nơi kín đáo. Bầu không khí đột nhiên vô cùng ám muội. Min Hoan không thể kiềm chế ngọn lửa trong lòng nữa, nhưng Su Min lại đẩy anh ra. Không được đâu anh, em không thể có lỗi với Ji Won được. Dù sao đi chăng nữa em cũng không để anh làm vậy đâu. Không để đối phương được như ý. Su Min ngồi xuống tủi thân bật khóc. Min Hoan đột nhiên cảm thấy đau lòng. Đừng khóc mà đồ ngốc. Làm sao chứ? Ji Won của chúng ta phải làm sao đây? Min Hoan nhẹ nhàng lau nước mắt cho Su Min. Anh còn ôm cô trong vòng tay vỗ về an ủi. Sau khi xong chuyện, Min Hoan đưa Su Min về nhà. Anh cũng xuống xe theo cô. Min Hoan đi theo đến tận cửa nhà Su Min. Su Min vừa vào lập tức đóng cửa. Cô còn nhắc nhở Min Hoan nên về nhà rồi. Min Hoan rõ ràng không nỡ rời đi. Anh khen chỗ Su Min ở quả thật rất đẹp. Khu nhà này đúng là đẹp thật đấy. Em thấy ở cùng anh rất tốt nhưng giữa chúng ta phức tạp quá nhỉ. Nói xong Su Min bước ra ngoài nói rằng hôm nay muốn thành thật một chút. Nghe đến đây Min Hoan lập tức nhắm mắt lại. Nhưng Su Min chỉ thơm lên má anh rồi vội vàng quay người về nhà. Hôm nay cảm ơn anh đã đưa em về. Cùng lúc đó trưởng phòng ngất xỉu trong vòng tay Ji Won vì làm việc quá sức. Sau khi tỉnh dậy, Ji Hyuk liền hỏi thăm Ji Won còn đau bụng không, sau đó liền bảo bác sĩ kiểm tra cho cô. Ji Won hỏi tại sao anh biết cô bị đau bụng. Ji Hyuk giải thích cô đã chụp CT cách đây không lâu. Kết quả chỉ là viêm dạ dày thông thường. Em đã chụp công ty rồi sao?
Em tiện thể nên chụp công ty thôi. Trời đất ơi, chụp chính trị mà tiện thể chụp sao? Nhưng tại sao trưởng phòng biết bụng tôi không ổn? Em hay uống thuốc ở công ty mà. Sau khi hai người ra khỏi bệnh viện, Ji Hyuk muốn Ji Won chấp nhận mình. Ji Hyuk nói thẳng mình là người tốt, ở bên anh là một lựa chọn không tồi. Anh ấy là người tốt nhưng mình có thể tin tưởng một ai đó lần nữa sao? Tôi có bạn trai rồi, hơn nữa tôi còn là cấp dưới của anh. Chuyện hôm nay khiến tôi thấy rất khó xử. Min Hoan chắc chắn sẽ để ý. Vậy thì để anh ta để ý nữa đi. Sau này mỗi khi anh ta làm vậy với em thì hãy cẩn thận hơn nữa nhé. Tôi thích em. Ji Hyuk lại tỏ tình với Ji Won lần nữa. Ji Hyuk còn bảo rằng mình sẽ không làm chuyện gì khiến Ji Won khó xử. Chỉ cần một câu của em là đủ. Chỉ cần em nói rằng em không thích tôi, nhưng không phải bây giờ. Xin em hãy cân nhắc nhé. Để không khiến Ji Won thấy khó chịu, Ji Hyuk gọi 2 chiếc taxi. Ji Won ngồi trong xe nhìn Ji Hyuk phía sau. Trong lòng cô bắt đầu thay đổi. Sau khi về nhà, trong lòng Ji Hyuk vô cùng dằn vặt. Anh sợ Ji Won thật sự sẽ từ chối mình. Hôm sau khi Ji Won đi làm thì gặp Eun Ho mang cà phê tới tận cửa. Cậu ra ngoài đợi mình nhé. Bây giờ đang tắc đường lắm. Cậu ở xa như vậy còn đến đưa cà phê cho mình. Cảm ơn cậu nhé. Thấy hai người vui vẻ, trong lòng Ji Hyuk càng thấy hoang mang. Tâm trí anh không còn ở chỗ làm. Vẻ mặt bí xị của anh bị Hee Jae-on nhìn thấy. Cấp báo hôm nay tâm trạng của trưởng phòng không tốt, cẩn thận bị anh ấy nhắm đến đấy. Trước lời nhắc nhở của Hee Jae-on, trợ lý Giang tò mò không hiểu tại sao cô có thể nhìn ra, vì hai người họ là anh em đấy, nhưng họ thật sự không giống nhau chút nào cả, nhìn thế nào cũng thấy không giống. Nghĩ đến đây, Ji Won không khỏi cong môi lên. Lúc này Su Min cũng đến chỗ làm. Vừa gặp nhau, Su Min đã hỏi tối qua Ji Won ngủ thế nào. Thấy tâm trạng Su Min rất tốt, Ji Won chắc chắn đã có chuyện tốt xảy ra. Min Hoan nhìn thấy Ji Won, ánh mắt bắt đầu né tránh. Ji Won lập tức nhận ra hai người có bí mật. Sao làm sao? Rõ ràng cô ta nhìn thấy mặt mình còn nghênh ngang như vậy. Vì vậy phụ nữ 3 ngày cần phải dạy dỗ một lần. Min Hoan chạy lên sân thượng than thở. Không ngờ những lời vừa rồi bị trưởng phòng nghe thấy. Ji Hyuk liền nhắc nhở công ty có quy định cấm yêu đương công sở. Cấm yêu đương sao? Thời đại nào rồi mà còn cấm với chảng đoán? Chẳng phải lỗi thời quá rồi sao? Do lỗi thời quá nên lâu rồi không được thực hiện. Vậy nên rất nhiều người không biết nó tồn tại. Thế nhưng nó thật sự tồn tại. Không phải chứ? Nó tồn tại vì yêu đương công sở ảnh hưởng đến chất lượng công việc. Giống như hành vi hôm nay của anh. Min Hoan lại hỏi tại sao tối qua Ji Hyuk lại đi theo bạn gái mình. Chẳng lẽ hai người có quan hệ mờ ám gì sao? Ji Hyuk giải thích phía sau con hẻm hôm qua có kho hậu cần của công ty. Anh vô tình đi kiểm tra thì nhìn thấy Ji Won đang bị uy hiếp. Chính vì vậy anh mới ra tay giúp đỡ. Min Hoan lập tức tuyên bố chủ quyền. Anh nói rằng đó là chuyện riêng của bọn họ. Ji Hyuk không có tư cách can thiệp. Nhưng Ji Hyuk lại ngang nhiên yêu cầu Min Hoan chia tay với Ji Won. Chia tay sao? Trưởng phòng, hình như anh đang đi quá giới hạn rồi đấy. Vậy thì cứ cho rằng tôi thích cô Kang Ji Won đi. Bất luận thế nào anh cũng không được động tay động chân với cô ấy. Nói xong, Ji Hyuk nắm lấy cổ tay Min Hoan nhắc nhở anh ta. Anh không đánh cô ấy đúng không? Hả, cái gì cơ? Anh không đánh cô ấy đúng không? Chắc chắn là không rồi hả? Anh có thể không động tay động chân với cô ấy không? Đương nhiên là được rồi hả? Chuyện tối qua tôi không chấp anh nên tôi tha cho anh một mạng. Tôi hiểu rồi. Min Hoan bối rối không hiểu chuyện gì. Anh ta trốn vào một góc thì Ji Won đột nhiên tìm đến. Sao em đi mà không có tiếng động vậy? Em thật sự càng ngày càng khiến người khác khó chịu đấy. Ji Won vốn định vạch rõ ranh giới với Su Min, nhưng lúc này nếu lỡ chia tay thì sẽ phá vỡ quy luật tái sinh. Như vậy sẽ thay đổi quan hệ giữa Min Hoan và Su Min. Lúc này Min Hoan chủ động xin lỗi chuyện hôm qua, nhưng anh ta lại nói Ji Won cũng sai. Nếu em không làm quá lên thì sao tên khốn đó lại nhúng tay vào được? Anh không phải loại rác rưởi chuyên đánh phụ nữ đâu. Bạo lực là phạm tội đấy. Bạo lực với bạn trai là có tội đấy. Em ngốc đến mức anh phát điên mất. Lúc trước là vì em chịu đựng tính khí nóng nảy của anh nên anh mới nhịn thôi. Từ bây giờ anh phải dạy dỗ lại em mới được. Ji Won không ngờ cô thân mật với trưởng phòng như thế, nhưng Min Hoan vẫn chưa đòi chia tay. Ji Won tò mò hỏi Min Hoan tối qua anh có về nhà không? Min Hoan không để lộ mối quan hệ với Su Min mà đang tính toán trong lòng. Nếu so sánh thì Ji Won thích hợp để kết hôn hơn. Ji Hyuk đang nhòm ngó đến Ji Won, còn Ji Won chỉ nhìn mình thôi. Cùng lúc đó Ji Won né tránh ánh mắt của Min Hoan. Cô đoán chắc tối qua nhất định đã có chuyện tốt xảy ra. Ji Won rút thẻ ngân hàng ra bảo bạn trai đưa Su Min đi ăn nhà hàng. Ji Won phát hiện hai người đang lén lút hẹn hò sau lưng cô. Vì vậy cô dùng chút chiêu trò để hai người đến với nhau. Min Hoan cầu còn không được. Min Hoan đưa Su Min đến nhà hàng Tây cao cấp. Nhìn cách Min Hoan thuần thục gọi đồ ăn khiến Su Min vô cùng rung động. Anh ấy đúng là đàn ông tốt. Cô nàng này bị mình mê hoặc rồi đúng không? Không chỉ có hiểu biết nhiều mà còn là nhân viên của công ty tầm cỡ. Min Hoan là người đàn ông tử tế nhất Ji Won từng hẹn hò. Min Hoan cũng chú ý đến đối phương. Anh như mở cờ trong bụng. Chỉ với chút hành động nhỏ này mà cô nàng đã bị mê hoặc. Đặc điểm là có thể cảm nhận được hương vị của nó. Xin hỏi anh muốn dùng loại rượu nho nào ạ? Cho tôi loại cuối cùng. Cái loại mà có hương vị đặc trưng ấy. Vâng, chúng tôi sẽ chuẩn bị ngay ạ. Min Hoan hỏi tối qua Su Min có ngủ ngon không? Su Min rõ ràng vừa nằm xuống đã lăn ra ngủ nhưng lại nói dối rằng hôm qua mình không ngủ được. Sau đó cô hỏi ngược lại Min Hoan, sao anh có thể ngủ được chứ? Thực ra Min Hoan cũng ngủ không biết trời đất là gì. Hai kẻ khốn nạn như nhau cụng ly chúc mừng.
ánh mắt nhìn đối phương ngày càng trìu mến. Phía bên kia nhóm trưởng Kim mời hai người đi ăn riêng, vừa mở miệng đã hỏi họ có biết giám đốc Wang không? Ông ta chính là em họ Sa của gã. Cái này phải cần tôi xem qua mới quyết định được sao? Ji Won nhớ lại tên cặn bã mình đã gặp trước đó. Nhóm trưởng Kim dựa vào quan hệ cướp mất dự án của Ji Won. Ji Won làm như trâu như ngựa để hoàn thành dự án, còn trưởng phòng Kim ngồi mát ăn bát vàng. Nhóm trưởng Kim còn quá đáng hơn nữa. Ông cảm thấy dự án hộp đồ ăn nhanh của Ji Won không thực tế. Dù sao cũng rất khó tìm được nhà hàng nấu ăn vừa ngon vừa nhanh. Vì vậy ông ta định thay bao bì và vật liệu ban đầu, sau đó tìm một đầu bếp nổi tiếng để xây dựng thương hiệu. Chỉ cần sử dụng kênh phân phối của công ty, thịt viên chỉ cần 3 phút là đóng gói được rồi. Nếu thêm đầu bếp nổi tiếng sẽ trở thành beef steak cao cấp rồi. Không thể làm vậy được. Điều này trái ngược hoàn toàn với ý tưởng của Ji Won. Ý định ban đầu của cô là giúp những bà nội trợ nấu những món ăn ngon tại nhà. Đó là chuyện của cô, không phải chuyện của tôi. Lần này tôi muốn lên chức phó phòng. Như vậy Giang Du Gian sẽ được lên làm nhóm trưởng. Chỉ như vậy thì cô mới có tương lai. Với cái chức này của cô, người ta bảo gì thì làm nấy đi. Cuối cùng Ji Won vẫn không chịu thỏa hiệp. Nhóm trưởng Kim định đuổi cô ra khỏi dự án. Nhóm trưởng, đây là dự án của tôi. Cô hề hước thật đấy. Sao có thể là dự án của cô được? Nó đúng ra phải là của công ty chứ. Tôi chấp nhận phát triển dự án, còn trợ lý Giang cùng mọi người đều có lợi. Vậy cương vị của trợ lý Giang thì sao? Cô Kang Ji Won, chuyện này mọi người đều làm cùng nhau. Tại sao lại là một mình cô quyết định? Cô không muốn làm ở cái công ty này nữa sao? Từ hôm nay cô bị đuổi. Hãy bàn giao lại công việc cho trợ lý Giang và Su Min đi. Đợi Ji Won đi rồi, ông ta nói với trợ lý Giang rằng hãy thực hiện kế hoạch theo ban đầu. Giám đốc Wang sẽ giúp họ cùng thăng tiến. Hóa ra nhóm trưởng Kim chỉ tìm lý do để đuổi Ji Won ra ngoài. Ông muốn thêm tên giám đốc Wang vào danh sách. Dù trợ lý Giang cảm thấy không ổn, nhưng vì không muốn mất việc cô vẫn âm thầm chịu đựng. Ji Won vừa về tới công ty đã nhận được một hóa đơn. Cô không ngờ Min Hoan tiêu hết 340.000 won cho một bữa ăn. Ji Won tức muốn ói máu, nhưng bữa ăn này có thể đẩy nhanh quá trình yêu đương của đôi cẩu nam nữ kia. Vì vậy Ji Won đành chịu đựng. Ngay sau đó giám đốc Wang nộp bản kế hoạch lên cho trưởng phòng xem. Ông còn nói rằng đây là dự án do họ hàng Sa của mình làm. Tôi đang viết một bản kế hoạch về hộp đồ ăn nhanh. Ji Hyuk nhớ Ji Won từng nhắc đến dự án này với mình. Ji Hyuk nói với giám đốc Wang rằng mình sẽ xem xét cẩn thận. Sau khi ra ngoài, anh gửi tin nhắn cho Ji Won. Dự án em nói ở sông Hàn tiến triển ra sao rồi? Ji Won trả lời cô vẫn đang cố gắng viết. Cô đã có biện pháp đối phó. Cô không muốn làm phiền trưởng phòng. Nhưng Ji Hyuk đoán được sự bướng bỉnh của Ji Won. Buổi tối Ji Hyuk hẹn Ji Won ra ngoài. Anh chuẩn bị dạy cô một số kỹ thuật phòng thân để phòng trường hợp cô bị người khác bắt nạt, khi đó có thể đem ra sử dụng. Khi tới phòng tâm taekwondo, Ji Won rất bất ngờ khi thấy những người ở đây quen mình. Chào chị dâu, chị vẫn đẹp như vậy nhỉ? Chúng ta từng gặp nhau sao? Ji Hyuk lập tức nháy mắt ra hiệu. Cậu ấy chỉ cần nhìn thấy gái đẹp là lại giả vờ quen biết. Chào chị, em là Kim Sin U, cậu ấy là Cho Jong Seok. Chào hai người. Ji Hyuk không chỉ chuẩn bị trước hai đối tượng tập luyện, đến cả đồng phục anh cũng đã chuẩn bị cho cô. Ji Won học rất nhanh. Sau một số bài tập đơn giản, cô đã có thể hạ gục đối thủ. Thành công rồi, chị thành công rực rỡ rồi, tôi làm được rồi. Ji Hyuk đứng bên cạnh đột nhiên ghen tị. Anh bắt đầu tự mình dạy cô. Ji Won nhanh chóng phát hiện bộ môn này có thể giảm áp lực rất tốt. Cô biến bi thương phẫn nộ thành sức mạnh, thành công hạ gục Ji Hyuk. Được rồi, tôi làm được rồi. Mọi phiền não ban ngày đột nhiên biến mất. Ji Won nhìn Ji Hyuk nằm bên cạnh, trong đầu đột nhiên hiện lên cảnh tượng thời đại học. Ji Hyuk cưng chiều xoa đầu Ji Won. Em làm tốt lắm. Ngày hôm sau Ji Won vẫn đến công ty như thường ngày. Nhìn thấy nhóm trưởng Kim ngạo mạn như vậy, cô tràn đầy tự tin. Ji Won chắc chắn mình có thể khiến đối phương thất bại thê thảm. Sau khi tái sinh, Ji Won dùng ký ức của kiếp trước của mình khiến cấp trên bắt nạt mình thân bại danh liệt. Khi nói chuyện với Ji Hyuk, Ji Won cũng phát hiện thân phận người tái sinh của anh. Ji Won đưa bản kế hoạch sửa đổi cho nhóm trưởng Kim. Cô xin lỗi vì hành vi bốc đồng của mình ngày hôm qua. Không ngờ nhóm trưởng Kim cũng lấy ra một bản. Cái này là của tôi đưa cho cô xem là vì cô cho rằng không ai có thể nghĩ ra ý tưởng như cô. Ji Won chợt không thấy tên mình trên đó. Sao cô không thấy tên mình trên đó nữa à? Đây chẳng phải lẽ thường tình sao? Vốn dĩ dự án này là của tôi, nhưng bây giờ những người tham gia dự án này đều có khả năng được thăng chức, thế nên nó không có tên cô. Ji Won không những không tức giận mà còn xin nhóm trưởng Kim cho mình cơ hội khác. Nhóm trưởng Kim không ngờ Ji Won lại biết điều như vậy. Vì vậy ông ta bắt cô tổng hợp hai phần lại, sau đó ông ta sẽ quyết định dựa trên biểu hiện của cô. Thấy cảnh này, Su Min cười thầm. Ji Won lại rất vui vẻ. Cô còn lấy bánh kem Eun Ho gửi đến chia cho Hee Jeon ăn cùng. Hee Jeon vừa nếm một miếng lập tức cuồng luôn tiệm bánh ngọt này. Hee Jeon không ngừng hỏi Ji Won mua ở đâu. Lúc này Eun Ho gọi điện thoại đến. Cậu nhận được bánh chưa? Mình đang ăn cùng đồng nghiệp. Ai có thể gửi chiếc bánh ngon tuyệt như vậy chứ? Chắc chắn là tình yêu rồi. Cô ấy nói gì thế? Ý là bánh ngon quá đấy. May quá không có ai chê là tốt rồi. Bánh mình tự làm đấy. Cậu cũng biết làm bánh sao? Mình sẽ đích thân làm bánh cho người mình thấy quan trọng. Cậu ăn đi nhé. Cảm ơn cậu, tớ sẽ ăn thật ngon. Hee Jeon nghe được cuộc trò chuyện ngọt ngào của hai người còn tưởng rằng hai người đang hẹn hò. Ji Won lập tức phủ nhận. Ji Won giải thích mình đã có bạn trai rồi. À em quên mất. Em chắc chắn anh ấy thích chị đấy.
nếu không anh ấy không thể làm được chiếc bánh ngon vậy đâu. Ji-won đột nhiên không biết nói gì. Trong khi đó trước mặt trợ lý Giang, Su-min nói bóng nói gió chuyện Ji-won quá ngay thẳng không biết linh hoạt. Sau khi làm trợ lý Giang vui vẻ, Su-min bắt đầu lôi kéo. Chúng ta cùng nhau giải quyết dự án này nhé. Su-min tưởng rằng mình có cơ hội thắng nhưng không biết Ji-won đã bắt đầu hành động. Cô sửa lại toàn bộ thông tin, tất cả đều lấy danh nghĩa giám đốc Wang. Nhóm trưởng Kim đọc xong vui vẻ ký tên. Dù Ji Hyuk không hiểu tại sao Ji-won lại ngậm đắng nuốt cay nhưng anh vẫn ký tên vào dự án. Sau nhiều lần thông qua cuối cùng dự án đã được quảng bá mạnh mẽ, hơn nữa còn để giám đốc Wang làm người phát ngôn. Wang Hyung-in, tôi đã làm trong ngành thực phẩm 30 năm có lẽ. Tôi có thể lấy danh tính của bản thân để bảo đảm cho sản phẩm này. Nhờ có truyền thông đưa tin, giám đốc Wang cũng được tôn thờ. Anh ta cười hả hê trong phòng làm việc, thậm chí còn khen ngợi nhóm trưởng Kim vừa ngoan vừa đáng yêu. Là ai nghĩ đến việc dùng tên anh vậy? Ji-won nói nếu muốn nhanh chóng thu hút sự chú ý thì phải mời những người có sức ảnh hưởng. Cô cho rằng mời một chuyên gia đáng tin cậy tốt hơn là người nổi tiếng. Giám đốc Wang Hyung-in có lẽ sẽ mang lại cảm giác tin tưởng cho người dùng. Thế nhưng trưởng phòng Kim lại nhận phần công lao này về mình. Đương nhiên là em rồi. Anh vừa đẹp trai lại có năng lực. Đã vậy anh còn là đại diện của Cả hai không hề biết mình đã rơi vào bẫy của Ji-won. Ji-won dựa vào ký ức kiếp trước biết được khoảng thời gian này giám đốc Wang sẽ ra nước ngoài. Ông ta còn tức giận đánh tiếp viên trên máy bay. Hành khách trên máy bay đã vô tình lan truyền video dơ bẩn đó. Cuối cùng giám đốc Wang bị cắt chức. Em đang làm gì thế? Anh chưa tan làm sao? Bọn mình mua gà rán này. Thấy hai người đã thành một cặp, Ji-won có hơi ngạc nhiên. Món gà rán chính là món Su-min thích. Bảo sao Min Hoan lại mua món này. Để khơi dậy sự ghen tị trong Su-min, Ji-won cố ý nhắc đến chuyện Su-min từng thích Min Hoan. Vừa ngồi bên cửa sổ vừa ngắm cảnh đêm ăn gà rán. Không khí tuyệt vời biết bao. Đúng nhỉ, tuyệt ghê. Gà rán cũng nhiều gấp đôi luôn. Thật sao mình cũng muốn thử. Được thôi, hôm nay cậu có thể thử. Muộn rồi mình phải đi đây. Ji-won cố tình kiếm cớ đi trước tạo không gian lãng mạn cho hai người ở một mình. Ngày hôm sau, giám đốc Wang vừa lên máy bay thì nhận được điện thoại của Ji-won. Sau khi Ji-won giới thiệu bản thân xong, giám đốc Wang bắt đầu nổi giận. Sao cô biết được số điện thoại của tôi? Ông biết dự án hộp đồ ăn nhanh mà ông đang thực hiện vốn là của tôi. Tôi muốn khiếu nại vì các ông gạch tên tôi ra khỏi dự án. Mau cúp máy cho tôi. Sau khi cúp điện thoại xong, giám đốc Wang đột nhiên nổi giận. Thấy có người ngồi cạnh chỗ của mình, ông ta càng tức giận hơn. Ông ta chất vấn tiếp viên chuyện gì đã xảy ra. Đây vốn là chỗ ông đã đặt mà có vấn đề gì vậy ạ? Cô không biết tôi là ai à? Tại sao ghế cạnh tôi lại có người? Cô giả điếc không thèm quan tâm lời tôi nói sao? Đúng là ngu hết chỗ nói mà. Khi nãy thì có một cô trợ lý vô danh nói rằng dự án của tôi do cô ta viết. Bây giờ còn có tiếp viên phớt lờ lời tôi nói. Nghĩ xem vì sao cô được trả tiền. Đây là việc cô nên làm sao? Giám đốc Wang ngồi xuống gọi điện thoại cho nhóm trưởng Kim. Ông trách nhóm trưởng Kim xử lý Kang Ji-won cho đàng hoàng. Cái gì cơ, cô ta là người làm mọi thứ á? Chẳng trách con nhỏ đó còn đòi báo cáo lên trên. Cái gì, cô ta dám gọi cho anh sao? Đúng rồi, cô ta khiếu nại không có tên mình trên dự án. Còn không mau xử lý con ngu đó đi. Con ất ơ dám làm tao bực cái mình. Sau khi xì mũi, giám đốc Wang ném khăn giấy xuống đất. Sau khi bị nhắc nhở, ông ta mất bình tĩnh lại ra tay đánh tiếp viên. Hàng loạt hành động của ông ta khiến người xung quanh phẫn nộ. Nữ tiếp viên bí mật gọi cảnh sát. Cảnh sát lập tức lên tận máy bay bắt giữ giám đốc Wang. Chuyện này cũng trở thành chủ đề nóng hổi. Trong ngày hôm đó, công ty lập tức đưa ra thông báo xin lỗi. Công ty cho biết sẽ thu hồi toàn bộ sản phẩm có in hình giám đốc Wang. Không những vậy, giám đốc Wang cũng sẽ bị cách chức. Câu nói cậu không xử lý triệt để Kang Ji-won, người viết dự án cũng được đăng lên mạng xã hội. Mọi người đều bất bình thay cho Ji-won. Ji-won trở thành người chiến thắng duy nhất trong cuộc chiến này. Dù dự án không có tên cô, nhưng sau rắc rối lần này mọi người đều biết dự án này do cô thực hiện. Cảm giác lội ngược dòng khiến Ji-won rất hạnh phúc. Cô háo hức mở một bài hát của thần tượng. Ji Hyuk bất ngờ xuất hiện phía sau Ji-won. Trời ơi, giật cả cái mình. Xin lỗi em, tôi không định làm em sợ. Không sao đâu ạ. Ji Hyuk đến xin lỗi vì những chuyện đã xảy ra. Công ty sẽ triệu tập hội đồng kỷ luật nhóm trưởng Kim với tội danh cướp dự án của Ji-won. Em vất vả rồi. Khi Ji Hyuk rời đi, Ji-won đột nhiên ngăn anh lại. Chiếc máy Megapixel 3 của Ji-won vô tình rơi xuống đất. Ji Hyuk cúi xuống nhặt thì thấy Ji-won đang nghe nhạc của ban tuyển sinh. Ji Hyuk nói anh cũng thích ban tuyển sinh. Lẽ ra tôi phải nghe Dynamite mới hợp tâm trạng, nhưng tôi có tìm như thế nào cũng không tìm được. Tôi cũng thích Dynamite nhưng tôi thích nhất là Spring Day. Tôi cũng thích Spring Day. Hai người bày tỏ sở thích cá nhân, vô tình để lộ thân phận người tái sinh của mình. Ban tuyển sinh mới chỉ ra mắt năm nay. Những bài hát họ vừa mới kể được phát hành vào năm 2017 và năm 2020. Trên thực tế họ đang sống ở năm 2013. Người đàn ông để lộ trái tim nhỏ màu xanh trên ngực. Anh thú nhận sự tái sinh của mình không phải ngẫu nhiên. Ký ức bỗng ùa về trong tâm trí Ji-won. Tiền tiêu vặt bố thường cho cô đều sẽ vẽ một hình trái tim màu xanh lên trên đó. Tôi chính là tiền tiêu vặt mà bố em đã cho em. Hóa ra ở kiếp trước, sau khi Ji-won qua đời, Ji Hyuk là người đã đặt cho cốt của cô vào nhà tang lễ. Ji Hyuk chuẩn bị lái xe về nhà nhưng đột nhiên chiếc xe bị hỏng. Anh tuyệt vọng điên cuồng đập mạnh vào vô lăng. Đúng lúc Ji Hyuk đang hối hận thì một chiếc taxi xuất hiện trước mặt anh. Tài xế chính là bố của Ji-won, người đã qua đời nhiều năm trước. Chắc cậu vừa đánh mất một thứ gì đó rất quan trọng. Cháu thậm chí còn không biết nó có quý giá hay không. Thật ra chúng cháu chỉ là người qua đường mà thôi.
Trời ạ, sao cậu lại làm thế chứ? Đàn ông con trai phải mạnh dạn lên, đừng để đến khi đi chầu Diêm Vương mới thấy hối hận muộn màng. Ji Hyuk cũng hối hận vì không tỏ tình với Ji Won sớm hơn. Mặc dù Ji Hyuk biết kiếp trước mình có rất nhiều cơ hội nhưng lại tự lãng phí tất cả. Đến khi Ji Won đã ngỏm củ tỏi, Ji Hyuk mới cảm thấy vô cùng hối hận. Bố Ji Won thắc mắc nếu được làm lại từ đầu Ji Hyuk sẽ làm gì? Liệu cậu có thể kịp thời nắm bắt cơ hội không? Nghe thì có vẻ ngu ngốc nhưng cháu thật sự không biết bản thân đang nghĩ gì. Nếu biết cái kết sẽ đắng như vậy cháu nhất định sẽ bảo vệ người con gái cháu yêu. Thấy Ji Hyuk cũng khá đáng tin. Vậy nên sau khi Ji Hyuk đi chầu Diêm Vương, bố Ji Won đã để anh tái sinh cùng con gái ông. Lúc này Ji Won và Ji Hyuk đều biết đối phương được tái sinh sống mình. Ji Won nói cho Ji Hyuk nghe kế hoạch đỉnh của chóp mình xây nên. Ji Won nhất định phải mai mối để Min Hoan và Su Min đến với nhau. Nếu không làm như vậy, Ji Won sẽ phải bước lên lễ đường với Min Hoan. Sau đó cuộc đời của cô sẽ lại đầy bi thương như ở kiếp trước. Cô sẽ lại ung thư rồi bị chồng cùng bạn thân tiễn về nơi chín suối. Ji Hyuk không biết rõ chuyện kinh khủng gì sẽ xảy ra với Ji Won. Anh chỉ biết cô phải chịu rất nhiều tủi nhục khi đi họp lớp, mà chỉ sau khi tham dự tang lễ của Ji Won, Ji Hyuk mới biết chuyện này. Ji Won vô cùng thắc mắc của mình. Ji Hyuk nghe xong chỉ nói ra 3 chữ rất đau lòng. Sau khi cô qua đời có rất nhiều người cảm thấy hối hận muộn màng. Ji Won biết rằng Ji Hyuk đang nói dối. Cô có thể tưởng tượng được tang lễ của mình như thế nào. Không có ai đau lòng cũng không có ai luyến tiếc. Ji Won tin rằng sau khi cô ngỏm củ tỏi mọi người chỉ nghĩ hóa ra có một người như vậy tồn tại, nhưng giờ đây người đó đã không còn. Thấy cũng không còn sớm, Ji Hyuk liền mời Ji Won về nhà. Đến chú mèo trong nhà cũng rất thân với Ji Won. Thấy mèo và người hòa thuận như vậy, Ji Hyuk cũng ấm lòng nhẹ. Thế nhưng chỉ một giây sau, trong đầu Ji Hyuk bỗng hiện lên cảnh tượng vụ tai nạn xe hơi. Ji Hyuk nhanh chóng lấy lại tinh thần. Ji Hyuk hỏi Ji Won rằng tại sao cô không chia tay Min Hoan, tại sao cô không trốn đi một nơi khác. Ji Won nói cô đã từng thử chia tay với Min Hoan, thế nhưng Min Hoan bạo lực đến phát sợ. Ji Won cũng từng nghĩ đến việc chạy trốn, nhưng muốn chạy trốn thì nhất định phải có tài chính vững chắc. Hơn nữa sau khi tái sinh chuyện đã xảy ra nhất định cũng sẽ xảy ra. Mặc cho cô có chạy trốn đến tận cùng thế giới thì mọi chuyện cũng không đổi. Sau đó Ji Won lấy một ví dụ điển hình. Trước khi tái sinh trên tay cô có một vết sẹo do bị bỏng nước sôi, nhưng sau khi tái sinh trưởng phòng bị thương thay cô. Vì vậy vết sẹo này đã chuyển sang người anh. Đến hình dáng của vết sẹo cũng y hệt cái của Ji Won. Ji Hyuk nghe xong cũng phải rùng mình. Khi đó ly nước chỉ vô tình rơi xuống đất. Nếu Ji Hyuk không bị thương thì người bị thương sẽ là người khác. Ji Won nắm rất rõ nguyên tắc của việc tái sinh. Cô không thể giải quyết mọi chuyện bằng cách chạy trốn. Điều nên xảy ra cuối cùng vẫn sẽ xảy ra. Nhưng Ji Won có thể đổi số phận bất hạnh của mình cho người khác. Suy nghĩ của Ji Hyuk bỗng ngược dòng về kiếp trước. Sau khi giúp Ji Won tổ chức lễ tang, trên đường về Ji Hyuk gặp một người đàn ông bí ẩn. Ji Hyuk không kể chuyện này cho Ji Won. Anh chỉ nói mình bị tai nạn xe. Khi tỉnh lại, Ji Hyuk thấy bản thân đã tái sinh về 10 năm trước. Ngày hôm sau khi tỉnh dậy, Ji Hyuk nhận được điện thoại từ cấp dưới. Ji Hyuk lập tức đi đến công ty. Sau khi giám đốc Wang bị cắt chức, phòng nhân sự tự ý thay người. Mọi người đều nhận ra giám đốc mới là người luôn đi bên cạnh chủ tịch. Đương nhiên Ji Hyuk vô cùng bất mãn khi thấy sự xuất hiện của người này. Ji Hyuk biết đây là ý đồ của ông nội anh. Anh biết ông gửi người này đến đây để theo dõi nhất cử nhất động của anh. Tôi không ngờ cậu lại thích kiểu người này. Tôi rất bất ngờ khi sở thích của cậu bình thường hơn tôi nghĩ. Cô ấy không phải người tầm thường. Có thể là như vậy, nhưng dù sao cô ấy cũng đã hẹn hò 7 năm có lẽ. Vậy mà vẫn có quan hệ không đứng đắn với cấp trên. Hóa ra người này cũng biết chuyện đêm qua Ji Hyuk và Ji Won ở bên nhau. Anh ta thẳng thừng tuyên bố dự án hộp đồ ăn nhanh không còn thuộc về Ji Won nữa. Anh ta sẽ giao dự án này cho trợ lý Giang. Đương nhiên Ji Won vẫn có thể tham gia với tư cách thành viên. Ji Hyuk vô cùng không hài lòng với đề xuất này. Ji Hyuk đang định đẩy cửa bước ra thì đột nhiên khựng lại. Anh quay người lại nói với đối phương một câu: nếu anh không sợ dư luận cũng không bị phụ nữ níu giữ bước chân người. Nếu anh có thể nhìn theo đánh giá khách quan thì có thể thấy Ji Won rất hợp với dự án này. Không những vậy, đêm qua giữa Ji Won và Ji Hyuk không có chuyện gì xảy ra. Không lâu sau, Ji Hyuk tổ chức một cuộc họp. Anh bàn giao dự án túi nấu ăn nhanh cho trợ lý Giang. Nghe xong các thành viên trong nhóm bao gồm Ji Won, Min Hoan và Su Min. Ji Won nghe xong rất thất vọng. Cô vội đuổi theo hỏi anh cho ra lẽ. Ji Hyuk nói trợ lý Giang là nắm chức nhóm trưởng. Vì vậy chuyện điều chỉnh Ji Won hãy nói với trợ lý Giang. Chẳng phải cô muốn Park Min Hoan và Su Min mau chóng kết hôn hay sao? Để họ cùng một nhóm không phải dễ dàng hơn sao? Nhưng nếu như vậy thì một dự án sẽ có 3 trợ lý. Cô biết tôi có thể làm gì mà. Số cổ phiếu Ji Won mua sau khi tái sinh đột nhiên tăng giá mạnh mẽ. Ai mà có ngờ Ji Won vừa rời khỏi chỗ ngồi bạn thân đã lén mở máy tính của cô. Su Min phát hiện Ji Won đang lén lút đầu tư cổ phiếu. Su Min nhìn vào số cổ phiếu Ji Won đã mua. Dù đã tăng gấp 7 lần nhưng Ji Won không bán đi. Tưởng rằng nó sẽ tăng tiếp nên Su Min cũng lén lút mua theo. Cuối cùng Su Min cũng thành công gia nhập vào dự án túi nấu đồ ăn nhanh. Su Min cho rằng cô sẽ nhanh chóng trở thành nhân viên chính thức của công ty. Min Hoan đặc biệt mua một chai sữa dâu để thưởng cho Su Min. Min Hoan bảo Su Min hãy làm tốt nhé. Nói không chừng Su Min có thể được thăng chức trước khi Jeon. Sao anh biết em thích uống sữa dâu vậy? Anh chỉ mua đồ anh thích thôi, ai mà biết em thích cái gì. Sở thích của chúng ta giống nhau đến vậy sao? Su Min uống một ngụm sữa dâu rồi đưa cho Min Hoan uống.
Dù Min Hoan rất vui nhưng vẫn phải chú ý hình tượng trong công ty. Min Hoan hứa đợi đến team building của công ty anh sẽ mang cho cô thêm vài chai nữa. Sau khi giao dự án của Ji Won cho người khác, Ji Hyuk lái xe đến bên sông Hàn. Đầu anh bắt đầu đau như búa bổ, trong đầu không ngừng hiện lên những ký ức của kiếp trước. Mỗi lần bố tôi cho tiền tiêu vặt đều sẽ vẽ một trái tim lên trên đó. Cậu thật sự sẽ nắm bắt cơ hội chứ? Dù sao chuyện gì đến cũng phải đến thôi. Nếu kiếp trước có ngỏm củ tỏi thì kiếp này vẫn ngỏm củ tỏi. Sau khi tái sinh quy luật không thể thay đổi, Ji Hyuk hận rằng người bên cạnh Ji Won không phải là mình. Để kiếp này Ji Won có thể hạnh phúc, Ji Hyuk đến nhà hàng của Eun Ho. Cậu biết Dynamite không? Ý anh là phát minh đoạt giải Nobel sao? Vậy Spring Day thì sao? Theo tôi biết thì mùa xuân vào khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 5. Ji Hyuk thấy Eun Ho chưa từng nghe những bài hát sẽ phát hành trong tương lai của ban tuyển sinh. Ji Hyuk đoán rằng Eun Ho không phải người tái sinh. Anh sẽ được sống cuộc đời suôn sẻ hạnh phúc khỏe mạnh. Chúc mừng anh. Eun Ho không hiểu Ji Hyuk đang nói gì. Nhìn Ji Hyuk uống say khướt đến khi đóng cửa. Cuối cùng Eun Ho gọi điện cho người đầu tiên trong danh sách liên lạc của Ji Hyuk. Hee Jeon nhanh chóng chạy đến. Cô vừa mở miệng đã giải thích mình và Ji Hyuk không phải quan hệ đó. Chắc vì lần nào tôi cũng điên cuồng gọi cho anh ấy nên số tôi mới hiện lên đầu tiên. Đây là ông anh kiêm ông sếp đi khùng của tôi. Chính anh trai ruột của tôi đã loại tôi ra khỏi dự án. Đã vậy cả ngày nay tôi không thể liên lạc được với anh ấy. Hóa ra sáng nay Ji Hyuk đã cố ý đưa Sumin vào tổ dự án túi nấu đồ ăn nhanh. Một tổ có quá nhiều thành viên khiến Hee Jeon bị đuổi ra. Cái tên điên này. À không phải trưởng phòng bị làm sao vậy chứ? Eun Ho nhìn dáng vẻ đáng yêu của Hee Jeon đột nhiên lại nhớ đến lần trước gọi điện cho Ji Won. Những chiếc bánh xinh đẹp tuyệt vời này do ai gửi đến vậy? Đây gọi là tình yêu đó. Cái gì cơ? Nó có nghĩa là ngon lắm. Dậy đi ông anh nổi loạn của tôi ơi. Xin hỏi cô có quen Kang Ji Won không? Wozer nơi làm ra chiếc bánh phô mai với dòng sữa tươi mát từ những chú bò New Zealand vừa mới sinh xong. Quá đỉnh, những chiếc bánh đó thật sự rất ngon. Hai người đột nhiên có cảm giác họ đã gặp nhau quá muộn màng. Bên này Ji Won không can tâm nhìn vào bản kế hoạch mình đã viết. Cô lập tức gọi điện cho Ji Hyuk nhưng đối phương không trả lời. Điều này khiến cô suy nghĩ linh tinh. Ông nội phát hiện Ji Hyuk say rượu liền gọi anh đến phòng làm việc. Ông muốn anh dùng bữa với Jun Gia, phó chủ tịch hãng hàng không. Bởi vì cô đã xử lý vụ bê bối của giám đốc Wang rất tốt, không mang lại bất cứ tiêu cực nào cho công ty. Ngay từ đầu ông đã biết hai đứa không có ý gì với nhau rồi. Nhưng là lời hứa mà. Một bên đơn phương hủy bỏ là không phải phép. Đặc biệt là từ bên nhà trai. Vì vậy cháu cố gắng hết sức tỏ rõ thành ý của mình rồi giải quyết đi. Thấy Ji Hyuk không nói gì, ông lập tức đổi thái độ hỏi anh bao giờ đưa người mình thích về nhà. Ji Hyuk cho rằng ông không nên nhìn thấy Ji Won. Bây giờ cháu cảm thấy giống như ông mong cháu được hạnh phúc, cháu cũng mong cô ấy được hạnh phúc. Ji Hyuk biết mình sắp ngỏm củ tỏi trong một tai nạn xe. Nếu đã không thể mang lại hạnh phúc cho Ji Hyuk vậy thì anh quyết định sẽ âm thầm ở bên cô. Dù trong cuộc sống của Ji Won sẽ không có anh. Ji Won vừa đến công ty đã thấy đồng nghiệp đang bàn tán về cổ phiếu cô mua bỗng tăng vọt. Min Hoan đứng bên cạnh vô cùng hối hận vì anh ta đã bán nó từ 8 đời rồi. Min Hoan liền kéo Ji Won sang bên cạnh. Anh muốn hẹn cô tối nay đi ăn. Số tiền anh đưa cho em sau khi bán cổ phiếu Ronrento đang hot ấy. Chúng ta lấy tiền đó ra trả đi. Nếu vậy mình phải làm gì đó với Sumin trước khi kết hôn rồi. Nhưng mình phải tốn nhiều tiền đây. Ôi sao mình lại quên được chứ. Min Hoan nói muốn đi đến những nơi sang trọng nhưng chỉ là chiêu trò để moi được tiền của Ji Won mà thôi. Thấy Min Hoan muốn moi tiền mình, Ji Won bảo rằng mình đã lấy hết tiền đi mua bảo hiểm. Nếu bây giờ chấm dứt hợp đồng thì không thể lấy được một nửa số tiền đó. Nhưng nếu để 10 năm sau có thể tăng 10%. Này đồ ngu, này em bị đần à, em bị ma nhập à, mấy bọn bán bảo hiểm toàn là lừa đảo thôi, anh tưởng em thông minh lắm chứ, hóa ra em lại ngu như vậy. Sau khi nổi giận, Min Hoan quyết định bán cổ phiếu TKU trong tay mình để hút máu. Ji Won biết công ty TKU sau này sẽ phá sản, cổ phiếu của TKU sẽ giảm mạnh. Để thuyết phục Min Hoan không bán cổ phiếu, Ji Won nói rằng mình vẫn còn ít tiền tiết kiệm, anh đừng bán, em sẽ cho anh vay. Hơn nữa hôm nay chúng ta không đi ăn tối nữa, để cuối tuần đi chỗ khác chơi, rủ cả Sumin đi cùng nữa nhé. Cuối tuần ba người cùng nhau đi dã ngoại. Sumin vừa đến nơi đã hét lên khen phong cảnh ở đây quá tuyệt. Min Hoan còn phụ họa thêm, dự báo thời tiết nói trời hôm nay nhiều mây, nhưng vì đi chơi cùng em nên thời tiết đẹp thế này đấy. Em đúng là phù thủy thời tiết. Quả nhiên anh Min Hoan hiểu em ghê. Kang Ji Won, em đừng làm việc nghiêm túc vậy chứ. Em thắng được nhóm trưởng, em đuổi được giám đốc đi. Em muốn làm giám đốc đại diện của sao? Người trong công ty đều không ngừng nhắc Kang Ji Won. Trời ơi, anh Min Hoan thời đại này mà nói câu đó là tệ lắm đấy. Sumin à, uống bia giải khát đi. Thấy hai người càng yêu nhau, Ji Won càng mừng thầm trong lòng. Sau đó Ji Won còn bảo bạn thân nằm ở giữa. Ji Won nói rằng hai người rất quý giá đối với mình. Sumin là bạn tốt từ cấp 2 của cô, còn Min Hoan đã hẹn hò với cô từ khi cô bắt đầu ra xã hội. Số phận của chúng ta đúng là khó tin mà. Đúng vậy, chúng ta là một gia đình mà. Hay em đưa cô ta ra ngoài hít thở không khí rồi đẩy cô ta một cái. Mình và cậu cùng anh Min Hoan cùng sống hạnh phúc bên nhau nhé. Vậy anh phải cố gắng chăm chỉ làm việc hơn rồi. Chỉ có như vậy mới khiến hai công chúa của anh hạnh phúc chứ. Kang Ji Won, em thấy sao? Cảm giác sở hữu Bắc Min Hoan thế nào? Trời ạ, sao thế, chuyện gì thế? Không có gì đâu ạ. Hình là có bọ. Ở đây có bọ sao?
anh sẽ đuổi cho em. Hành động của Min Hoan đột nhiên khiến Ji Won nhớ về quá khứ. Lúc đầu cô cũng sợ bọ như vậy. Khi đó Min Hoan cũng bảo vệ cô trong vòng tay. Sau khi loại bỏ được con bọ, anh cũng sẽ quay lại an ủi cô không cần sợ. Thấy cô gái đang tập xe đạp phía trước, Ji Won nhớ rằng trước đây Min Hoan cũng từng dạy cô như vậy. Anh cũng hứa đợi cô biết đi xe đạp cả hai sẽ cùng nhau đi du lịch. Để đôi mèo mả gà đồng này nhanh chóng kết hôn, Ji Won lấy cớ có việc rồi rời khỏi đó. Cô muốn hai người có không gian riêng. Thấy Min Hoan đang ở một mình, Su Min có tình chọc tay vào gai nhọn. Tiếng hét thất thanh của cô thành công thu hút sự chú ý của đối phương. Anh Min Hoan ơi, hình như em bị gai đâm trúng rồi. Trời đất ơi, tình hình có vẻ khá nghiêm trọng. Em đau lắm ạ. Dáng vẻ đáng thương của Su Min khiến trái tim Min Hoan lỡ một nhịp. Buổi tối hai người trò chuyện đến nửa đêm. Cảnh tượng này khiến Ji Won ở đằng xa bật khóc vì sung sướng. Trước đó không lâu, Ji Won tác hợp cho Su Min và Min Hoan lại gần nhau. Ji Won rời đi bỏ lại hai người trên thảm cỏ. Trong lòng Min Hoan hạnh phúc vô cùng. Quay đầu nhìn thấy có người đang đạp xe, Min Hoan liền hỏi Su Min có biết đi xe đạp không? Em hơi sợ nên chưa đi bao giờ. Có gì mà phải sợ chứ? Để anh dạy em. Chúng ta đi thôi. Quả nhiên Su Min cũng giống Ji Won. Cô cũng cảm động trước hành động này. Ai mà có ngờ đây chỉ là trò để Min Hoan đi tán gái mà thôi. Sau khi trốn thoát, Ji Won nhận được điện thoại của Eun Ho. Biết Eun Ho đang ở dưới cửa công ty, Ji Won vội vàng đi đến. Cái này tặng cậu. Ôi cảm ơn cậu nhiều lắm. Nhưng không phải mình mới nên tặng hoa sao? Nghe nói cậu mới chuyển tới gần đây. Đúng rồi, rất chi là gần. Cậu nhất định phải ghé qua một lần nhé. Sau khi nhận điện thoại, Eun Ho liền rời đi. Thấy hai người cười cười nói. Mặc dù Ji Hyuk ghen đến phát điên nhưng vẫn lặng lẽ rời đi. Ji Won chủ động đến văn phòng của Ji Hyuk. Ji Won khoe với Ji Hyuk chuyện tốt cô vừa làm. Vì muốn Min Hoan và Su Min sớm hẹn hò nên Ji Won đã đưa họ đi dã ngoại. Giữa chừng Ji Won tìm cách đánh bài chuồn, tưởng rằng đối phương sẽ khen ngợi mình nhưng không. Ji Hyuk nói rằng tới năm 2021 anh sẽ đảm nhiệm chức chủ tịch công ty. Giám đốc Lee là người được ông nội sắp xếp để ở bên cạnh anh. Nói cách khác, giám đốc Lee sẽ âm thầm quan sát nhất cử nhất động của Ji Hyuk cho đến khi anh thành công ngồi lên ghế chủ tịch. Ji Won đoán rằng giám đốc Lee sẽ từ chức. Ji Hyuk nói dù sao giám đốc Lee cũng không muốn nghe lệnh của người khác. Giám đốc Lee cũng là một người khó có thể kiểm soát. Đó là lý do tại sao Ji Hyuk không thể cho Ji Won làm nhóm trưởng dự án túi nấu đồ ăn nhanh. Tôi sẽ giúp cô bằng mọi giá. Chỉ cần cô cần thì cứ nói với tôi. Những lời này đã giải quyết được nỗi lo trong lòng Ji Won. Buổi tối Ji Hyuk lại đến gặp Eun Ho. Ji Hyuk muốn biết Eun Ho là người thế nào. Xem Eun Ho có phải tay chơi không. Có đủ tư cách để trở thành chỗ dựa vững chắc không. Để xem Eun Ho còn khao khát đến mức nào. Tại sao anh lại làm như vậy? Tôi nghĩ đó là lý do tại sao tôi ở đây. Đừng làm chương trình ẩm thực nữa. Không cần phải thu hút phụ nữ nữa đâu, anh đủ năng lực kiếm tiền rồi. Dù Eun Ho không hiểu dụng ý của Ji Hyuk nhưng vẫn ân cần nhắc nhở anh uống ít thôi. Ai mà có ngờ Ji Hyuk uống nước khoáng. Tôi không uống rượu nữa đâu bởi tôi có chuyện phải làm. Ngày hôm sau, để nâng cao tinh thần làm việc trong phòng marketing, Ji Hyuk quyết định tổ chức team building. Vừa đến nơi, Su Min đã phàn nàn vì vị trí chỗ ở được xác định bằng trò chơi đi tìm kho báu. Su Min cảm thán mình không thể ngủ ở nơi thế này được. Hee Jae-on đột nhiên xuất hiện phía sau Su Min. Thật ra đây đều là kế hoạch của Hee Jae-on. Thế này vui hơn chỉ uống rượu tâm sự đúng không? Hơn nữa biết bao giờ mới có ngày đi tìm kho báu như vậy chứ. Để có thể ngủ trong xe di động sang trọng nhất, đêm nay mọi người chơi xé bảng tên trong rừng. Nhưng Min Hoan vừa ra trận đã thua. Mình toang rồi. Nếu mình nhớ không lầm thì Park Min Hoan giành được số 5 ngủ trong túi ngủ. Còn mình mãi mới tìm được số 4 rồi trốn đi. Ji Won nhớ lại chuyện kiếp trước. Khi đó Su Min có thể ngủ được ở xe di động số 1 là vì có quan hệ với nhóm trưởng Kim. Để lấy được xe di động số 1, Su Min kéo Ji Won vào một góc cố tình nghe lỏm cuộc nói chuyện của Hee Jae-on. Nghe thấy Hee Jae-on cố tình giấu số 1 ở dưới nước, Su Min liền hỏi Ji Won rằng Min Hoan có biết bơi không. Vô tình cách đó không xa có một con sông nhỏ. Su Min kết luận cột cờ bị giấu dưới nước. Cậu bị làm sao thế? Anh ấy là bạn trai cậu mà. Không phải vì chuyện đó. Vậy cho mình mượn bạn trai cậu nhé. Ji Won à, nếu muốn thứ gì thì phải dùng mọi thủ đoạn mà giành lấy. Mình chính là như vậy đấy. Ji Won một mình bước đi trên đường. Lời nói vừa rồi của bạn thân khiến cô có chút suy nghĩ. Hóa ra Su Min luôn là người dựa dẫm như vậy mới có thể đạt được mọi thứ. Chắc chắn Su Min sẽ đạt được mọi thứ vào năm 2023. Đột nhiên Ji Hyuk xuất hiện trước mặt Ji Won. Anh hỏi cô đã tìm thấy cột cờ số 1 chưa? Ji Won nói cột cờ bị giấu dưới sông. Cô hỏi anh có đồng ý giúp mình không? Ji Hyuk không do dự lập tức đồng ý. Không phải cái đó là chuyện khác. Ji Won hy vọng Ji Hyuk sẽ luôn duy trì quan hệ như vậy với mình. Đừng can thiệp quá nhiều vào chuyện riêng của cô. Dù Ji Won biết Ji Hyuk có thể làm mọi thứ vì mình nhưng cô muốn dựa vào sức của bản thân. Trước khi truyền thông công bố Ji Hyuk là người thừa kế của anh luôn làm người chính trực. Tôi không muốn vì người như tôi mà anh thay đổi chính mình. Anh từng nói tôi là người có năng lực mà. Tôi thật sự có thể làm mọi thứ. Vậy nên từ giờ trở đi hãy được tôi sống là chính mình. Tính đến giờ người sống lại lần thứ 2 chỉ có hai chúng ta thôi. Hãy để tôi có thể tâm sự với anh những chuyện không thể nói với người khác. Ji Won nói xong liền đưa tay ra. Cô hy vọng anh có thể đồng ý với mình. Ji Hyuk để lộ trái tim màu xanh trên ngực. Ji Hyuk biết mỗi lần bố cho Ji Won tiền tiêu vặt ông đều sẽ vẽ một trái tim trên nó. Trước khi tái sinh, Ji Hyuk đã gặp được bố Ji Won.
Tôi là tiền tiêu vặt của bố cô cho cô, vì vậy cô có thể tùy tiện sử dụng tôi. Ji Hyuk thừa nhận chuyện này chính là vì muốn Ji Won có thể tin tưởng anh mà không cần do dự. Tiền tiêu vặt là thứ nhất định phải dùng sao? Tôi chỉ muốn nói chuyện với tiền tiêu vặt mỗi ngày. Còn nữa tôi hy vọng tiền tiêu vặt của tôi có thể hạnh phúc. Tiền tiêu vặt sau khi tái sinh không muốn làm gì khác sao? Ji Won à, trưởng phòng anh không muốn làm gì sao? Còn tôi muốn trở nên thật hạnh phúc. Tôi phải dựa sức mình để trở nên thật hạnh phúc. Bên này cuối cùng Su Min cũng đã tìm thấy Min Hoan. Nhìn thấy cảnh gai trước mắt Su Min liền nghĩ ra mưu hành kế bẩn. Su Min đột nhiên hét thật lớn để thu hút sự chú ý của Min Hoan. Anh Min Hoan ơi, hình như em bị gai đâm trúng rồi. Dứt lời Su Min tự liếm sạch vết máu trên tay mình. Em nên bôi thuốc vào chứ. Chúng ta mau về chỗ cắm trại thôi. Không sao đâu, em bôi nước bọt là được. Sau khi tỏ vẻ yếu đuối, Su Min lập tức nói muốn nhờ Min Hoan xuống nước giúp mình lấy cột cờ số 1. Trên tay Su Min có một vết thương nhỏ, nhảy xuống nước sẽ khiến vết thương bị nhiễm trùng. Nhờ có lý do này, Su Min thành công thuyết phục Min Hoan. Ji Won cũng đến bên bờ sông. Thấy cột cờ trên vách đá bên kia, Ji Won do dự một hồi nhưng vẫn quyết định một mình xuống nước. Ji Hyuk vừa đi về nơi cắm trại thì nghe thấy em gái nói rằng con sông sâu hơn 2 mét, hơn nữa nước còn chảy xiết. Lúc này Ji Won đã đến chỗ nước xoáy, đột nhiên cô bị lún xuống dưới, cả người Ji Won chìm trong nước. Trước tình thế ngàn cân treo sợi lông, chân Ji Hyuk từ đâu xuất hiện kéo Ji Won về chỗ nước nông. Cô bị điên à? Mùa này xuống nước mà không chuẩn bị gì. Cô không biết nước sâu bao nhiêu mà muốn xuống nước một mình. Trưởng phòng, tôi không sao, tôi rất ổn. Cô muốn gì cứ nói với tôi là được. Có gì khó khăn sao? Chỉ cần nhờ giúp đỡ là được, cần gì phải tự làm khó mình như vậy. Bởi vì tôi khác với Su Min, bởi vì tôi không muốn trở thành một Su Min thứ hai. Tôi muốn dựa vào chính bản thân mình giành được mọi thứ. Thế mới đúng là Kang Ji Won. Ký ức bỗng ùa về trong tâm trí Ji Hyuk. Trưởng phòng, anh không có gì muốn làm sao? Anh đi thuyền bao giờ chưa? Kể từ khi bố tôi qua đời, mỗi ngày tôi đều cảm thấy mình đang đi thuyền. Rõ ràng tôi đã đứng rất vững nhưng con thuyền vẫn cứ chênh vênh. Tôi rất bất an. Tôi muốn ổn định. Tôi muốn bước lên mặt đất. Quay về thực tại, Ji Hyuk nói với Ji Won rằng tôi muốn trở thành một mảnh đất vững chãi. Ji Won túm tóc nhưng không tạt tai tát tới tấp Su Min. Cô dí đầu bạn thân xuống đất rồi trà sát thật mạnh. Su Min chỉ biết ngồi dưới đất kêu đau. Ji Won đối xử thô bạo với Su Min như vậy chính là muốn để cô ta tối nay khóc lóc đi tìm Min Hoan. Hóa ra Ji Won đã lấy được cột cờ số 1. Điều này khiến Su Min chịu đau vô ích. Ji Won biết Su Min sẽ gây khó dễ cho mình. Vì vậy Ji Won quyết định đánh đòn phủ đầu. Cô muốn tối nay sẽ để Su Min ngủ trong lều trại số 4, sau đó cố tình cho Min Hoan uống say. Như vậy hai người tự nhiên sẽ đến với nhau. Ji Won cố tình đến chỗ Su Min để lộ ra cột cờ số 1. Su Min quả nhiên đã bị lừa. Ji Won chạy đến chỗ không người, cố tình giấu cột cờ trong áo. Kết quả Su Min tấn công từ phía sau nhưng cô ta lại bị Ji Won nắm tóc ngược lại. Cậu làm cái gì vậy, mau thả tóc mình ra. Ui, giật cả mình. Ji Won chút giận xong trong lòng cảm thấy vô cùng sảng khoái. Sau đó Ji Won hỏi thăm Su Min rằng cậu sẽ không tức giận chứ? Đây chính là may rủi của trò chơi đấy. Nếu ngay từ đầu cậu không nhào vào người mình thì đã không có chuyện gì rồi. Dù Su Min vô cùng tức giận nhưng lại không thể làm gì. Nhưng vừa rồi chỉ là tưởng tượng của Ji Won. Thực ra Su Min túm tóc Ji Won từ đằng sau rồi vứt cô xuống đất. Cuối cùng Su Min nhanh chóng giật lấy cột cờ số 1 rồi ném cột cờ số 4 dưới đất. Cậu thật sự đã xuống nước à? Vậy nên mọi người mới khen ngợi Kang Ji Won là vì thế. Cậu mau đi tìm người ở cái lều đó đi, còn mình sẽ lấy xe di động đi nhé. Su Min tưởng rằng đối phương vẫn dễ bắt nạt như trước. Không ngờ Ji Won đột nhiên nắm lấy chân cô ta rồi đứng dậy. Xe di động ở trước mặt mình cơ mà, tại sao mình phải ở trong cái lều đó chứ? Nói xong hai người lao vào cấu xé nhau. Đến tối mọi người tập trung lại tám chuyện. Ji Won khoe mình lấy được cột cờ số 1, thành công lấy được xe di động sang chảnh nhất tối nay. Su Min ngồi phía dưới tức sôi máu. Sau đó Su Min đi tìm Ji Won rồi cố tình hất nước vào người cô. Tại sao cậu lại làm vậy với tôi? Cậu ăn nói xả lơ cái gì vậy? Tại sao cậu không nhường tôi? Cậu định giả vờ như vậy bao lâu nữa? Hành động dạo gần đây của cậu khiến tôi có cảm giác mình là người xấu. Gần đây cậu rất khó chịu với tôi đấy. Đơn giản vì tôi không còn thích cậu nữa. Tôi cố gắng không thể hiện ra nhưng không được rồi. Tôi chỉ mới ghét cậu bởi cậu luôn than vãn rồi tỏ vẻ dễ thương. Đã vậy cậu còn tự ý xem những thứ của tôi là của cậu. Cậu tưởng đó là hay nhưng thật ra nó phiền kinh lên được. Cậu là người đồng ý để tôi làm như vậy mà. Bây giờ tôi xem chuyện đó là hiển nhiên thì sai sao? Cậu đã khiến tôi nghĩ như vậy mà giờ cậu lại thay đổi. Đúng, tôi luôn nhường cậu luôn để cậu than vãn. Thế nhưng giờ đây tôi không muốn làm thế nữa. Để kích thích con thú hoang trong Su Min, Ji Won nói mình sắp cưới Min Hoan, sắp có gia đình riêng. Vì vậy Ji Won vĩnh viễn không muốn dây dưa với Su Min nữa. Su Min nghe xong thì sốc đến tận óc. Mình làm như vậy Su Min chắc chắn muốn trừng phạt mình. Nếu cô ta cho rằng mình làm vậy với cô ta vì Park Min Hoan thì cô ta sẽ trừng phạt mình thế nào đây? Tôi thật sự không uống được nữa đâu. Ai lại làm thế, đã uống phải uống hết cốc chứ? U là trời, mau uống hết đi. Min Hoan đang uống rượu vô tình chạm phải ánh mắt của Su Min ở phía xa. Thấy Su Min đang vuốt ve vòng cổ mình tặng Min Hoan biết ý làm theo. Em ở đây làm gì thế, em muốn nói gì với anh sao? Hai người tới một nơi vắng người ngồi tâm sự với nhau. Min Hoan thấy Su Min phiền lòng vốn định giải thích cho cô. Su Min liên tục vo ve vòng cổ anh tặng cô. Hành động này khơi dậy ngọn lửa dục vọng vô tận trong lòng Min Hoan. Em có muốn ngủ với anh không?
Chúng ta ngủ với nhau xong thì có thay đổi gì không? Anh là bạn trai của Kang Ji Won còn em là tri kỷ của cô ấy. Có lẽ là do rượu nên bây giờ anh chỉ quan tâm đến người trước mặt thôi. Min Hoan dịu dàng đặt tay lên má đối phương. Su Min cố ý dựa vào tay đối phương. Lúc này đôi bên đều khó lòng nhịn được. Giây tiếp theo cả hai lao vào hôn nhau mãnh liệt. Kang Ji Won đứng từ xa nhìn thấy cảnh tượng này không cầm được những giọt nước mắt sung sướng. Nỗ lực của mình cuối cùng đã được đền đáp rồi. Nhưng Ji Hyuk bỗng xuất hiện phía sau lấy tay che mắt Ji Won lại rồi đưa cô rời khỏi nơi đó. Ji Won đột nhiên cảm thấy vô cùng đau lòng. Không ngờ kiếp trước hai người đó lại bên nhau sớm như vậy còn mình vẫn ngu ngốc bị lừa. Sau khi bình tĩnh lại, Ji Won nhắc đến chuyện kiếp trước Su Min từng được rất nhiều người quý mến. Người hòa đồng như Su Min tại sao lại chọn làm bạn thân của cô? Điều này khiến Ji Won vô cùng tự hào. Min Hoan cũng giống như vậy. Dù anh ta vừa đê tiện vừa háo sắc nhưng cũng có thể cho Ji Won một mái nhà. Tôi thật sự ngốc lắm đúng không? Mọi chuyện đều kết thúc cả rồi, để hai người đó tự phát triển tiếp đi. Hôm nay cô chỉ cần nghĩ về một điều thôi. Kang Ji Won đã thắng bản thân mình cũng như tất cả mọi người. Ji Hyuk dịu dàng nắm lấy tay Ji Won muốn để cô cảm thấy thoải mái hơn. Ji Won đột nhiên phát hiện nếu chỉ mình cô tái sinh sẽ rất cô đơn. May mà có Ji Hyuk bên cạnh cô. Cuộc đời tôi như một quyển tiểu thuyết êm đềm được viết bằng tay thuận, không lo lắng, không trắc trở, không xích mích, vô cùng thuận lợi. Vì vậy tôi rất vui vì có thể quay lại quá khứ. Tôi cũng rất vui khi có thể được nói chuyện với cô thế này. Đây là tập đỉnh cao nhất của bộ phim Cô Đi Mà Lấy Chồng Tôi. Min Hoan nghĩ chỉ cần mặc quần vào thì không ai biết. Anh còn định kể quan hệ của hai người với Ji Won. Su Min nghe xong cũng phải ngơ ngác đến há hốc mồm. Dù sao cô ấy cũng sẽ không chia tay với anh. Ji Won biết rồi cũng chỉ đau lòng thôi mà. Hai người là bạn tốt mà không cần phải vậy đâu. Đến Su Min cũng phải cạn lời. Không ngờ Min Hoan là loại đàn ông đó. Điều khiến Su Min sốc hơn là Min Hoan muốn duy trì quan hệ mập mờ này với cô. Hôm sau Su Min đứng cách đó không xa nhìn hai người cười nói mà trong lòng cực kỳ khó chịu. Đột nhiên trợ lý Giang xuất hiện phía sau Su Min hỏi tối qua cô ta đi đâu. Su Min bịa bừa một lý do sau đó nắm tay trợ lý Giang mà phàn nàn. Tại sao chuyện tốt đẹp không đến với em nhỉ? Mọi chuyện xảy ra tại đây đối với em đều rất tệ. Em muốn ngủ trong xe di động hoặc lều sang trọng. Cô còn trẻ, cô còn rất nhiều cơ hội. Trong bữa ăn, Su Min đứng từ phía xa nhìn Ji Won và Min Hoan. Suốt thời gian đó Min Hoan không hề để ý đến cô ta. Su Min chỉ có thể đi bên cạnh trợ lý Giang. Ji Won cũng không hiểu tại sao Min Hoan lại đối xử như vậy với mình. Trên đường về, Ji Won càng nghĩ càng thấy không ổn. Thậm chí Ji Won còn đoán rằng Min Hoan có thể bị ổi hơn những gì cô nghĩ. Su Min ở bên cạnh cũng vô cùng lo lắng. Vừa về đến nhà, Su Min lại trút giận lên Ji Won. Su Min vứt bỏ toàn bộ ảnh chụp chung của hai người. Cuối cùng Su Min thề rằng sẽ chiếm lấy Min Hoan thành của riêng mình. Min Hoan đến phòng tập gym trong trạng thái vô cùng hăng máu. Anh còn khoe khoang thành tích chiến đấu với bạn thân. Không phải người đó là bạn thân người yêu cậu sao? Đúng rồi, nhưng tôi chỉ nói đúng một câu. Mùa thu đến rồi, không khí đêm nay thật tuyệt. Anh bạn thân hỏi rằng Min Hoan liệu có gánh vác nổi hậu quả không? Min Hoan đột nhiên nghĩ đến thứ gì đó. Vừa đến công ty, Min Hoan đã bắt đầu như một con rùa rụt cổ. Nghe tin mình phải đi nghiên cứu thị trường cùng Su Min, Min Hoan càng tìm cách lảng tránh. Đương nhiên Ji Won không hề để ý đến chuyện này. Su Min bỏ đi để lại cho Ji Won một lá thư. Trên tấm bìa có dòng chữ mãi yêu. Trợ lý Giang ngồi bên cảm thán nhìn Su Min nghiêm túc như vậy, hy vọng lần này cô ấy có thể lên nhân viên chính thức. Ji Won không trả lời mà từ từ mở thư ra. Trong thư, Su Min xin lỗi vì đã phớt lờ cảm nhận của Ji Won. Su Min hy vọng Ji Won có thể cho cô một cơ hội thay đổi. Mình không thể sống thiếu cậu bởi đối với mình cậu rất quý giá. Mình sẽ im lặng cho đến khi cậu hết giận. Ji Won cảm thấy nuối tiếc thay Su Min. Nếu không phải cô đã biết kết cục thì có lẽ sau khi đọc lá thư này cô đã tha thứ cho Su Min. Ji Hyuk cầm thư lên đọc, lập tức cảm thấy Su Min viết cũng khá hay. Cùng lúc đó Eun Ho đang làm việc đột nhiên nhớ đến Ji Hyuk say rượu tìm đến chỗ mình. Cậu mau tránh mặt đi giùm tôi cái. Tôi thật sự rất ghen tị với cậu. Sau khi uống say, Ji Hyuk bắt đầu kể cho Eun Ho nghe cuộc sống tẻ nhạt của mình. Mãi cho đến khi gặp được Ji Won, Ji Hyuk mới thấy cuộc đời mình có chút thú vị. Thế nhưng anh không xứng với tình yêu khó khăn lắm mới giành được đó. Tôi cảm thấy anh có tư cách hơn tôi bởi vì 10 năm sau anh vẫn còn sống. Eun Ho hiểu nhưng lại không hiểu. Suốt cả chuyến đi Su Min và Min Hoan không nói với nhau câu nào. Su Min đột nhiên đảo mắt nhưng Min Hoan không để ý đến biểu cảm của cô. Min Hoan chỉ thấy hôm nay Su Min ăn mặc rất đẹp. Cả hai cùng nhau đến siêu thị khảo sát thị trường. Su Min vô tình làm dính nước sốt vào tay. Thấy ánh mắt của đối phương, Su Min giả vờ nếm mùi vị của nước sốt. Thật sự ngon lắm ạ, chắc sẽ bán chạy lắm đây. Trong khi làm việc tiếp theo, Su Min tận dụng mọi lúc thể hiện vẻ quyến rũ của mình. Chỉ một động tác đơn giản là buộc tóc cũng khiến Min Hoan không thể rời mắt. Thấy Su Min đến nhà kho mua nguyên liệu, Min Hoan lập tức hoàn thành xong việc trước mắt rồi lấy cớ đi việc sinh chạy mất. Min Hoan đến nhà kho thì thấy Su Min đang đứng bên cạnh ghi chép chép. Min Hoan nhanh chóng đến hỏi Su Min ở đây làm gì. Anh xem dùm em cái này được không? Min Hoan vừa mở quyển sổ ra thì nội dung bên trong khiến anh phải ngượng chín mặt. Bây giờ em muốn làm gì vậy? Anh nghĩ sao về đề nghị của em? Đoạn sau đó không hay lắm, để tôi xem hộ cho nhé. Cả hai đang mây mưa trong nhà kho thì đột nhiên nhận được điện thoại. Sản phẩm do Min Hoan phụ trách vô tình đưa cho một ông cụ bị dị ứng hạt thông. Đã vậy bên trên sản phẩm còn không có cảnh báo dị ứng. Người nhà ông cụ đổ hết trách nhiệm lên đầu Min Hoan. Min Hoan đột nhiên nhớ ra Su Min đảm nhận công việc đến nhà kho lấy danh sách những chất dị ứng.
Cuối cùng hai người chỉ lo quấn quýt mới khiến ông cụ bị dị ứng. May mà hai người đưa ông cụ đến bệnh viện kịp thời. Cả hai thành thật xin lỗi người bị hại trên giường bệnh. Bệnh tình của ông lão khiến hai người hoảng sợ. Min Hoan nói dù làm gì cũng không thể bù đắp được sơ suất của chúng tôi, nhưng tôi vẫn phải thành thật xin lỗi. Cũng may ông cụ dễ tính nên không tính toán. Sau đó Min Hoan chủ động thanh toán viện phí còn đưa chút tiền bồi thường. Su Min cảm thấy Min Hoan không cần phải làm vậy. Min Hoan sợ công ty biết chuyện sẽ đuổi cả hai đi. Chuyện có thể dùng tiền giải quyết là chuyện đơn giản nhất. Dù vậy nhưng hình như anh tốn nhiều tiền lắm. Không sao đâu Min Hoan, anh là ai chứ? Gần đây cổ phiếu của anh tăng cao lắm vì vậy. Min Hoan còn chưa kịp nói xong tin tức giám đốc công ty TKU đã bỏ trốn ra nước ngoài được phát trên TV phía sau đã đập vào mắt anh. Điều này có nghĩa là tất cả cổ phiếu Min Hoan đã dồn tiền mua đều mất trắng. Ji Won nở nụ cười mãn nguyện khi nhìn thấy tin này. Hôm sau Min Hoan khóc lóc trong phòng nghỉ. Ji Won an ủi Min Hoan rằng nếu bây giờ bán hết đi thì sao? Bán thế đếch nào được. Đương nhiên anh đã đặt lệnh bán ra rồi nhưng mọi người đều bán ở mức giới hạn thấp nhất. Vậy bây giờ chúng ta phải làm gì? Chỉ có thể ngừng giao dịch chấm dứt niêm yết chứ sao? Tại sao em lại hỏi chuyện này, em phiền vãi ra. Vậy anh không thể lấy được 10 won luôn sao? Anh nói với cô rằng tình trạng hiện tại nghiêm trọng hơn cô tưởng vì còn vay tín dụng. Tín dụng là cái gì thế ạ? Vậy giờ anh phải làm sao để giải quyết mớ hỗn độn này đây? Trời ơi, anh nói với em có ý nghĩa gì chứ? Đúng lúc này Ji Won nhận được điện thoại của Ji Hyuk. Ji Won nói dối rằng trợ lý Giang tìm mình có việc rồi chuồn mất. Đồ ngu này, tín dụng bây giờ không phải là vấn đề vì tôi còn đi vay nặng lãi đây này. Thực ra Ji Won cũng biết Min Hoan còn đi vay nặng lãi, nhưng vì lòng tự trọng nên anh ta không nói cho cô biết. Min Hoan lập tức đi tìm Su Min để giải quyết nốt vấn đề. Đầu tiên Min Hoan bày tỏ tình cảm của mình với Su Min. Sau đó Min Hoan nói rằng mình sẽ sớm kết hôn với Ji Won. Nếu chúng ta có thời gian có lẽ anh sẽ yêu em đến mức không khống chế được. Nhưng số phận đã hãm phanh anh lại. Min Hoan dứt khoát nói lời chia tay với mối quan hệ mập mờ này. Anh hoàn toàn không nhìn thấy Su Min đã lật mặt thế nào. Vì vậy anh bảo em phải ngậm miệng lại sao? Em nói cái gì vậy Su Min? Em nhất định sẽ không nói đâu, anh không cần phải lo. Em chỉ hy vọng anh có thể hạnh phúc thôi. Em đang nói cái quái gì vậy? Sau đó Min Hoan say khướt tìm đến chỗ Ji Won. Anh hỏi thật em có thích anh không? Đương nhiên là rất thích rồi. Cảm ơn em vì đã thích người như anh. Min Hoan nói rằng anh định năm sau sẽ kết hôn với Ji Won, nhưng bây giờ anh mang nợ chồng chất. Tất cả những gì anh còn lại chỉ có sông Hàn mà thôi. Ji Won nghe là biết Min Hoan định xin tiền mình. Còn chưa đợi Ji Won trả lời, Min Hoan đã quan sát thấy sự do dự của cô. Sau đó Min Hoan cầm chai rượu lên nốc một hơi hết sạch. Em còn trẻ mà em không vội kết hôn. Tiền mất đi rồi có thể kiếm lại được. Em không thể nói vậy được, em quá tuổi rồi. Em không nghĩ đến chuyện con cái sao? Anh nói anh không muốn có con mà. Đối với em anh quan trọng hơn tất cả những thứ khác. Cái đó cũng đúng bởi anh là con trai duy nhất của đời thứ ba nhà họ Park. Sao anh có thể chỉ nghĩ cho bản thân được? Đúng là vậy, vậy chúng ta phải làm thế nào đây? Ji Won à, chúng ta kết hôn nhé. Dù anh không thể tổ chức cho em một đám cưới hoành tráng như dự tính, nhưng ngày mai chúng ta sẽ là một gia đình tốt hơn hôm nay. Anh hứa với em. Cái gì cơ, gia đình sao? Tôi biết cô sẽ thấy yếu đuối khi tôi nhắc đến hai chữ gia đình mà. Định mặt dày ăn bám tôi cả đời mà nói chuyện như đấm vào tai thế này. Anh còn dám mở miệng nhắc đến gia đình sao? Min Hoan háo hức muốn nghe được câu trả lời của Ji Won. Min Hoan sợ rằng bây giờ mình trở thành tên vô sản thì Ji Won sẽ chê mình. Nhưng Ji Won không trả lời câu hỏi của Min Hoan. Trong lòng cô cảm thấy anh ta đúng là nực cười. Ji Won tâm sự với Ji Hyuk về chuyện này. Bây giờ Min Hoan không một xu dính túi nhưng vẫn muốn kết hôn với cô. Ji Won nhớ trong sinh nhật lần này của mình Min Hoan sẽ dùng số tiền bố mẹ đầu tư cho anh ta. Min Hoan hứa kiếm được tiền thì sẽ lấy Ji Won. Nhưng đáng tiếc là Min Hoan đầu tư thất bại còn cầu xin Ji Won giúp mình. Trước khi đến phòng tập taekwondo, Ji Won nhìn mảnh đất bên cạnh. Ji Won nhớ đến chú mèo hoang cô từng nuôi khi còn đi học. Ji Won nói với Ji Hyuk rằng cô thật sự rất muốn đưa chú mèo đó về, nhưng sợ rằng mình không thể chịu trách nhiệm đến cùng nên cảm thấy rất do dự. Sau đó chú mèo đột nhiên biến mất. Khi đó Ji Won thật sự rất hối hận. Ji Hyuk nói với Ji Won rằng năm đó anh vì cố gắng cứu chú mèo nên không may bị tai nạn xe. Chân anh bị thương buộc phải nghỉ học trước thời hạn. Ji Won nghe xong vô cùng ngạc nhiên. Cô lập tức chạy đến nhà Ji Hyuk. Đúng là em rồi, bảo sao chị cảm thấy em rất quen thuộc. Không ngờ đúng là em thật. 2013-419 là mật khẩu nhà tôi. Sau này cô cứ thoải mái đến chơi. Thật sao vậy cũng được ạ? Bom à, sau này chị sẽ thường xuyên đến chơi với em nhé. Hai người vừa chơi với mèo vừa thảo luận kế hoạch tiếp theo. Ji Won nhớ rằng Min Hoan sẽ cầu hôn vào ngày sinh nhật cô. Dù khung cảnh rất tầm thường nhưng kiếp trước cô lại thấy vô cùng hạnh phúc. Bây giờ nghĩ lại Ji Won chỉ thấy buồn nôn. Tôi thật sự thấy ghê tởm khi nhìn những thứ kinh khủng đó. Đây là sinh nhật đầu tiên kể từ khi chị được tái sinh đấy. Người nói vô tình người nghe hữu ý. Đến ngày sinh nhật của Ji Won, Ji Hyuk dùng flycam ghép lại thành tựa để bài hát Ji Won yêu thích nhất. Ji Won đắm chìm trong hạnh phúc. Đột nhiên Min Hoan xuất hiện phía sau cô. Anh Min Hoan, những thứ này là... Đừng nói gì cả, anh chuẩn bị tất cả những thứ này là vì em. Công chúa của anh yêu em. Sau đó Min Hoan đeo nhẫn đính hôn cho Ji Won. Những người đứng sau nhiệt tình chúc mừng đôi tình nhân trẻ. Nhưng trong lòng mỗi người đều có suy nghĩ riêng. Tôi sẽ làm mọi thứ vì cô. Kang Ji Won sẽ không nhận ra đây là kim cương giả đâu đúng không?
Dù biết Ji Won cũng không dám vứt đi đâu, mình tuyệt đối không để hai người họ kết hôn đâu. Cô chắc chắn phải ngứa mắt lắm khi nhìn thấy tôi hạnh phúc nhỉ. Phải rồi, vậy nên xin cô hãy dùng mọi thủ đoạn để kết hôn với chồng tôi đi. Thấy Ji Won sắp kết hôn với người đàn ông mình thích, Su Min sinh lòng ghen ăn tức ở. Chính vì vậy Su Min quyết định tự tay đưa Ji Won đi chầu Diêm Vương. Cô nói với Ji Won rằng mình không biết bơi rồi nhảy xuống nước ngay trước mắt cô bạn thân. Su Min tin rằng Ji Won sẽ nhảy xuống nước cứu cô, đúng như những gì chúng ta dự đoán. Ngay khi nhìn thấy Ji Won nhảy xuống nước, Su Min liền bày ra vẻ mặt hài lòng. Sau đó Su Min nắm chặt cánh tay của Ji Won muốn cô đăng xuất khỏi trái đất này. May mà Ji Won đã dùng hết sức bình sinh để bơi vào bờ. Sau khi trở về từ tay thần chớt, Ji Won không ngừng run rẩy. Ngàn vạn lần Ji Won không ngờ Su Min lại điên đến như vậy. Sau khi quay về biệt thự, Ji Hyuk chuẩn bị cho Ji Won một ly cà phê nóng. Min Hoan cũng không chịu thua kém, lập tức đắp chăn cho cô người yêu. Cách đây không lâu, Min Hoan định mua gói quà cầu hôn trị giá 30.000 won tặng Ji Won. Ji Hyuk đột nhiên đến tìm anh ta nói rằng công ty quyết định cung cấp cho Ji Won một căn biệt thự nhân ngày sinh nhật của cô. Tôi dám thề rằng thằng khốn này đã phải lòng Ji Won của tôi. Đúng là một kẻ ngây thơ dại khờ. Làm sao bây giờ, xem ra anh không hiểu phụ nữ rồi. Kang Ji Won chỉ yêu một mình tôi thôi. Trời ạ, anh bị điên rồi. Quay lại hiện tại, Ji Won nói rằng cô chỉ muốn ở một mình nên mọi người hãy ai về phòng nấy. Min Hoan về phòng lại thấy Su Min đã trốn sẵn trong chăn. Trời ạ, giật cả mình, cái gì vậy má? Sao anh vào muộn thế, làm em chờ mãi. Em đang làm gì ở đây thế? Su Min không quan tâm đến lời nói của Min Hoan, chỉ bảo anh mau nằm xuống. Nhưng Min Hoan đâu có tự tin như vậy. Huống hồ Ji Won còn đang ở bên ngoài. Su Min không hề sợ hãi, ngược lại còn ngạo nghễ nói với Min Hoan những câu nói người bình thường không bao giờ nói. Ji Won đã nhảy xuống nước vì em, còn bây giờ đã đến lượt anh làm em vui. Bên ngoài, Ji Won vẫn đang tâm sự với Ji Hyuk. Khi nãy Su Min đã đứng trước mặt cô một mình nhảy xuống nước. Khoảnh khắc đó Ji Won nhận ra bản thân không hề hiểu Su Min. Ji Won vốn cho rằng Park Min Hoan là tên rác rưởi, còn Jung Su Min luôn thèm muốn đồ của cô. Vì vậy chỉ cần họ kết hôn thì cô sẽ hạnh phúc. Nhưng có lẽ sự thật không phải như vậy. Nghĩ đến khoảnh khắc Su Min tươi cười liều mạng dìm mình xuống nước, Ji Won nổi hết cả da gà da vịt. Nụ cười của Su Min giống như thể cô ta có ngỏm củ tỏi dưới nước cũng không sao. Chỉ cần Ji Won đi chầu Diêm Vương theo cô ta thì mục đích của cô ta đã hoàn thành. Ji Hyuk định an ủi Ji Won thì đột nhiên có tiếng bước chân cách đó không xa. Nghe thấy tiếng bước chân, hai người vội trốn vào một góc. Hóa ra chỉ là Hee Jeon tỉnh ngủ đi tìm nước uống. Thấy Hee Jeon đã đi lên tầng, hai người có chút xấu hổ. Ji Hyuk nói với Ji Won rằng tôi có thứ này muốn cho cô xem. Sau đó Ji Hyuk đưa Ji Won ra biển trên chiếc du thuyền sang trọng. Mỗi khi cảm thấy mơ hồ, Ji Hyuk đều tìm đến mặt hồ tĩnh lặng để xoa dịu tâm hồn. Sau khi tâm trí trống rỗng sẽ có động lực bước tiếp. Ji Hyuk an ủi Ji Won đừng sợ, bởi sau khi tái sinh cô đã tiến bộ lên rất nhiều. Nếu biết trước tính cách của Su Min thì Ji Won cũng không dễ bị cô ta bắt nạt như vậy. Cuối cùng Ji Hyuk chân thành chúc mừng sinh nhật Ji Won. Ji Won nghe xong vô cùng cảm động. Kể từ sau khi bố qua đời, Ji Won cảm thấy đây là sinh nhật tuyệt vời nhất của mình. Ngày hôm sau khi đi làm, Ji Won cố tình khoe nhẫn cưới với đồng nghiệp. Xin thông báo tôi đã đính hôn rồi đó nha. Trời ạ, cái này phải một carat đó, trợ lý Park đúng là đỉnh của chóp. Trong thang máy, Ji Won vô tình chạm tay Ji Hyuk khiến nhịp tim theo đó mà tăng lên. Ji Hyuk hỏi Ji Won có hối hận khi kết hôn không, bởi còn có cách khác tốt hơn nhiều. Ji Won cảm thấy cô nên làm như vậy, bởi sau khi mọi chuyện bị phơi bày ra ánh sáng, sự nghiệp của Park Min Hoan sẽ tan thành mây khói. Giờ đây tôi đâu phải là người muốn đùa là đùa. Ji Won cũng tiết lộ rằng cô sẽ cố gắng hết sức để quẹt sạch thẻ tín dụng của Min Hoan. Nghe vậy, trưởng phòng vui vẻ vì sự thay đổi của cô. Bên này Min Hoan nói với Su Min rằng cuối tuần này anh muốn gặp mặt phụ huynh, nhưng tiếc rằng mẹ anh phải đi học nấu ăn nên không có thời gian. Trời ơi, hai người định gây bất ngờ nữa à? Trợ lý Giang đi vào tưởng rằng hai người đang lên kế hoạch bất ngờ gì đó. Hee Jeon cũng đi đến đó tham gia cuộc vui. Bây giờ chỉ còn gặp bố mẹ nữa thôi. Min Hoan định mang đến bất ngờ gì? Min Hoan còn chưa kịp trả lời thì Ji Won đột nhiên xuất hiện. Có lẽ em không nên kỳ vọng quá nhiều. Em kỳ vọng anh có thể làm gì? Buổi tối Su Min đến gõ cửa phòng Ji Won tặng cho cô một món quà sinh nhật. Đó là một đôi giày cao gót màu đỏ. Ji Won nhớ lại kiếp trước Su Min đã đi đôi giày này bước vào nhà cô. Nghĩ đến đây Ji Won cảm thấy vô cùng khó chịu. Su Min luôn giỏi quan sát người khác, vội vàng đặt giày xuống đất. Mình muốn tặng cậu thứ khác làm quà cưới. Mình biết cậu sắp kết hôn nhưng không biết nấu ăn. Mình biết một lớp học nấu ăn rất hay, mình sẽ đăng ký giúp cậu. Su Min còn muốn đi học cùng Ji Won để xin lỗi chuyện lần trước. Ji Won biết kiếp trước mẹ chồng thường xuyên đến nhà hàng này học nấu ăn. Cô không biết nấu ăn sao? Ji Won không hiểu vì sao mọi chuyện lại chuyển biến như vậy. Chắc chắn do mình đã thay đổi thái độ nên Dung Su Min cũng lên trình hơn. Cậu không muốn đi học nấu ăn cùng mình sao? Đương nhiên là không phải rồi, cảm ơn cậu nhé. Mình mới nên cảm ơn cậu chứ. Ji Won à, mình thật sự xin lỗi cậu, cảm ơn cậu đã cho mình cơ hội thay đổi. Mình nhất định sẽ không làm cậu thất vọng đâu. Mình nhất định sẽ là một cô bạn tốt để cậu có chỗ để tựa. Sau khi tiễn Su Min đi, Ji Won nhìn đôi giày cao gót trong tay. Dù biết là mồi nhưng vẫn phải giả vờ cắn câu. Ji Won cảm thấy cuộc đời này quá là mệt mỏi. Nhưng cô lập tức thay đổi thái độ. Nếu kẻ xấu không tồi tệ như vậy thì con người sẽ do dự không trả thù đúng không? Nhưng đám người này không từ bỏ, còn kiên trì đến độ cực phẩm thế này. Cảm ơn các người, thật sự cảm ơn các người. Sau khi tái sinh cuối cùng Ji Won cũng gặp được mẹ chồng.
Cô và Su Min cùng đến một trung tâm thương mại, vô tình nhìn thấy mẹ Min Hoan. Mẹ Min Hoan gửi xe quá thời hạn đang cãi nhau ỏm tỏi với phục vụ. Lúc này bà ta đã tức tới nỗi muốn tăng xông. Thấy Ji Won chiếm vị trí quen thuộc của mình, bà ta liền vứt túi xuống bắt cô chuyển sang chỗ khác. Mọi người đều đóng tiền đến đây để học, làm gì có chuyện phân chỗ chứ bác. Cô gái này người lớn nói gì thì làm vậy đi. Cũng từ giây phút đó Ji Won và mẹ chồng âm thầm thách đấu. Thấy Su Min thái cà rốt gọn gàng nhanh chóng, bà ta liền khen ngợi. Quay sang nhìn dáng vẻ chậm chạp của Ji Won, bà ta ngứa mắt không chịu được. Bà ta cho rằng cô gái như Ji Won chắc chắn không bao giờ nấu được một bữa ăn hẳn hoi cho gia đình. Với tốc độ này ngày mai có cơm ăn là may lắm rồi. Với tốc độ đó đến mai cũng treo cái mùng lên. Hay cô định làm đồ ăn sáng cho ngày kia. Gặp được giáo viên hướng dẫn, thái độ ngạo mạn của mẹ Min Hoan lập tức biến mất. Bà than thở nói một số người ở đây không biết nấu ăn đến đây đăng ký tham gia lớp học chỉ để quyến rũ người khác. Một lát sau mọi người đặt món ăn đã chuẩn bị lên bàn. Trong số đó của Ji Won là đẹp nhất. Giáo viên không ngừng khen ngợi khả năng của cô. Thật ra ở kiếp này Ji Won vẫn chưa biết nấu ăn. Nhờ mẹ chồng ở bên cạnh luôn săm soi mà cô mới học được tài nghệ nấu ăn này. Trời ơi, cách bài trí này đúng chuẩn gu mình. Trong mắt bà ta dù đẹp đến đâu mà không ngon cũng vứt đi. Nhưng vừa thử một miếng sự thật đã tát cho bà ta một cái đau điếng. Mùi vị này giống hệt với mùi vị giáo viên đã làm. Đương nhiên rồi, vì bà học ở đây rồi về dạy cho tôi mà. Khoảnh khắc nấu ăn kết thúc ở đây. Su Min vốn muốn thể hiện bản thân nhưng không ngờ lại bị Ji Won cướp mất. Khi hai người chuẩn bị rời đi, Min Hoan vô tình đến đây. Min Hoan đến trung tâm thương mại vì Ji Won đã hẹn anh ta. Su Min không biết Min Hoan sẽ đến đây. Min Hoan cũng không biết Su Min đang ở đây. Không đợi hai người nói chuyện, Ji Won đã bước đến bên cạnh Min Hoan. Sau đó Ji Won hỏi khi nào Min Hoan sẽ đưa mình về ra mắt phụ huynh trước mặt Su Min. Min Hoan cảm thấy hơi xấu hổ khi trả lời trước mặt Su Min. Su Min cũng biết điều, nói với họ mình phải đi rồi. Chỉ có điều trước khi đi cô ta đã làm một hành động rất kỳ lạ. Mình thật sự đã sống vì cậu đấy, mình đi trước nhé. Sau khi Su Min đi rồi, Ji Won chọn toàn những thứ đắt tiền. Sợ Min Hoan không đồng ý, cô còn nói trước với phục vụ rằng bọn họ sắp kết hôn. Không những mẹ chồng tiêu chuẩn rất cao mà họ còn là cặp đôi công sở của Đây là cái đầu tiên nhưng tuyệt đối không phải cái cuối cùng. Ji Won điên cuồng mua sắm khiến Min Hoan khóc ra nước mắt. Mẹ kiếp bảo cô ta mua mà cô ta mua hết cả đống này. Em lại muốn mua hàng giảm giá trên mạng chứ gì. Anh nói với em rồi, mẹ anh có tiêu chuẩn cao lắm. Nếu mẹ anh không hài lòng với em thì chúng ta không kết hôn được đâu. Mình đã từng không muốn dùng thẻ của anh ta trong khi đang khó khăn. Sao mình lại làm vậy chứ? Mình không tiêu thì người khác sẽ tiêu thôi, cũng có to tát gì đâu. Ji Won bây giờ vui vẻ đến mức nào Min Hoan tan nát cõi lòng đến mức đó. Nhưng chuyện đến nước này anh ta cũng chỉ có thể chấp nhận sự thật. Dù sao đồ cũng mua rồi. Bước tiếp theo chính là gặp mặt bố mẹ. Nhưng khi Min Hoan nhắc đến chuyện đó thì Eun Ho đột nhiên gọi điện thoại đến. Min Hoan lập tức cướp lấy điện thoại. Eun Ho còn chưa kịp lên tiếng thì Min Hoan đã chặn đầu, nói anh muốn tổ chức tiệc đính hôn cùng với gia đình ở đó. Sau khi nghe Min Hoan nói một tràng, Eun Ho khá là hoang mang. Vốn dĩ Eun Ho định gọi điện thoại cho Ji Won là vì bạn cũ từng bắt nạt cô nhờ anh giúp đỡ. Họ muốn xin lỗi Ji Won vì hành vi trước đây của mình. Cùng lúc đó Ji Hyuk từ Nhật Bản trở về. Lần này đi Nhật Bản anh đã tới gặp Junja. Sau khi tái sinh, Ji Won cuối cùng đã chia tay với Min Hoan. Khi gặp được mẹ chồng, cô bắt đầu gây chuyện. Sau khi từ Nhật Bản về, Ji Hyuk lập tức đi tìm Ji Won. Không hiểu vì sao sau khi trở về nhìn Ji Hyuk vô cùng kỳ lạ. Vẻ mặt không sợ trời cũng không sợ đất của anh đột nhiên biến mất. Lúc này Ji Hyuk luôn cảm thấy vô cùng bất an. Không biết khi ở Nhật Bản anh và Junja đã xảy ra chuyện gì. Ji Hyuk lấy hết can đảm nói rằng mình rất nhớ Ji Won nên mới đến gặp cô. Ji Won nghe xong có chút ngại ngùng. Ji Hyuk có thể nhận ra sự thay đổi trong lòng cô. Ji Won không còn là cô gái ngoan ngoãn nhu nhược như xưa nữa rồi. Thấy Ji Won không ngừng nói chuyện, Ji Hyuk đưa tay phải ra chậm rãi nói một câu: "Tôi có thể nắm tay em không? Để Park Min Hoan và Jung Su Min kết hôn, sau đó em hãy để bản thân mình được hạnh phúc." Cuối cùng cũng đến ngày Ji Won gặp mặt mẹ chồng. Mẹ Min Hoan không hề gấp gáp mà còn cố tình đến muộn 30 phút. Suy nghĩ của bà ta là nếu muốn có được con trai bảo bối của tôi thì phải đợi. Lúc này đột nhiên có một tin nhắn đến. Su Min nói bây giờ cô ta đang ở dưới tầng. Min Hoan không biết cô ta định làm gì. Anh vội vàng chạy xuống chỗ cô ta. Su Min biết hôm nay hai bên gặp phụ huynh, vì vậy cô đến đây để tuyên bố chủ quyền. Dù bố mẹ Min Hoan muốn gặp Ji Won nhưng Su Min vẫn luôn coi Min Hoan là của mình. Cũng không biết cô nàng lấy dũng khí từ đâu ra. Còn 10 phút trước khi xuất phát, Su Min lại nói cô cần hơn 10 phút. Sau khi nói xong, Su Min lại kéo Min Hoan đi làm điều mình thích. Một lúc sau khi bố mẹ Min Hoan đến nơi nhưng lại không thấy bóng dáng Ji Won đâu. Ji Won đoán rằng mẹ Min Hoan sẽ đến muộn hơn họ. Cô ấy đến rồi nhưng đang đi vệ sinh ạ. Cháu còn tưởng cháu đến muộn, hóa ra đến đúng lúc ạ. Chào bác trai bác gái, rất vui được gặp hai người. Ô, bác là người cháu gặp mấy ngày trước đúng không? Hóa ra bác là mẹ của anh Min Hoan. Cháu thích lối sống hiện đại như vậy. Cuối cùng phân cảnh máu chó cũng đến rồi đây. Mẹ Min Hoan bắt đầu bật chế độ tấn công. Từ miệng Min Hoan bà ta biết bố mẹ Ji Won đã không còn nên đã bảo cô không được dạy dỗ cẩn thận. Ji Won sao có thể ngồi yên để bà ta bắt nạt được. Cô nói bố mình qua đời năm cô 23 tuổi, còn mẹ cô bỏ nhà ra đi từ khi cô 14 tuổi. Nhưng có lẽ đó là điều đáng mừng bởi bà ấy ngoại tình nên bỏ nhà đi. Đòn phản công của Ji Won khiến mọi người há hốc miệng. Lần đầu tiên họ thấy một cô con gái không nói tốt về gia đình mình như vậy.
Ji Won giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Min Hoan không chịu được nữa đứng ra nói thay Ji Won. Anh hỏi cô tại sao không mặc đồ mình mua cho mà lại mặc bộ cánh đại bàng này. Nghe thấy con trai mua đồ cho phụ nữ, mẹ Min Hoan lập tức giận tím người. Đương nhiên không phải em chê đồ anh mua cho em rồi. Em định ngày đặc biệt mới mặc đồ anh mua cho em nhưng em có mang túi này. Bác gái cảm ơn bác đã nuôi dạy Min Hoan thật tốt. Nhân dịp lần đầu ra mắt người lớn, anh ấy đã mua cho cháu tất cả mọi thứ từ đầu tới chân. Min Hoan quả là người đàn ông vừa tinh tế vừa kinh tế ạ. Thế mà lương tháng đầu tiên nó chỉ mua cho tôi cái quần lót đỏ. Trời ơi, thật ạ, anh quá đáng lắm rồi đấy. Cùng lúc đó Ji Hyuk ủy thác bé mèo cho giám đốc Lee của công ty. Giám đốc Lee còn tưởng Ji Hyuk sắp đi xa nên mới gửi mình, nhưng Ji Hyuk lại nói mình không biết sẽ xảy ra chuyện. Ngoài chuyện này ra, anh còn nhờ giám đốc Lee một việc khác nữa, chỉ là trước mắt chuyện này vẫn chưa giải thích được. Quay lại buổi gặp mặt, mẹ Min Hoan tỏ ra không hài lòng với Ji Won. Dù không hài lòng nhưng bà ta vẫn cho Ji Won một cơ hội. Bà hỏi Ji Won có muốn thay đổi ý định không. Nghe vậy Ji Won lập tức gật đầu. Ngay sau đó mẹ Min Hoan đưa ra một điều kiện. Bà yêu cầu mỗi ngày Ji Won đều phải nấu ăn cho Min Hoan. Hơn nữa một khi đã sinh con là phải sinh 3-4 đứa. Đã vậy còn phải đi kiểm tra trước khi kết hôn xem có bệnh gì không. Bởi bà ta sợ đời tư của Ji Won không sạch sẽ. Cuối cùng bà ta muốn Ji Won là người chuẩn bị đám giỗ của tổ tiên. Các điều kiện trên Ji Won đều đồng ý hết. Min Hoan thấy mọi chuyện đang theo chiều hướng tốt thì cười ngoác miệng đến tận mang tai. Nhưng khi mẹ Min Hoan rủ Ji Won ra ngoài làm việc thì Ji Won đột nhiên như biến thành người khác. Cô hỏi tại sao mình phải ra ngoài làm việc. Sao cháu phải ra ngoài làm việc thế bác gái? Lẽ nào em định nghỉ việc sao? Em muốn đi làm tiếp nhưng khi nghe lời bác gái nói em thấy hình như mình hơi tham lam. Không phải như vậy, cháu biết nuôi một đứa trẻ phải tốn bao nhiêu tiền không? Sao cháu có thể ở nhà chơi được chứ? Ở nhà chơi là sao ạ? Cháu phải phục vụ bác trai bác gái còn phải hầu hạ anh Min Hoan. Đã vậy còn phải nuôi dạy con cái đàng hoàng. Cháu sợ một ngày chỉ có 24 tiếng là không đủ ấy chứ. Bản thân cháu mỗi năm đều làm dỗ bố nên cháu biết rõ lắm. Cháu cũng không chối việc thờ cúng tổ tiên. Vì vậy mới nói giáo dục rất quan trọng mà. Cô gái à, như vậy là trái với phong tục. Con gái không thể thờ phụng bố mẹ được. Bố của cô cũng nên hiểu chỉ sinh được một đứa con gái là cái tội của ông ấy. Vì vậy nhà người ta mới muốn có con trai. Lời của mẹ Min Hoan như một nhát dao đâm thẳng vào trái tim Ji Won. Vì vậy mới nói mọi chuyện đều có lý do cả. Cô nói cái gì cơ? Bà là thẩm phán à, tại sao lại kết tội bố tôi? Này Kang Ji Won, em bị điên à? Sao cô không biết lớn nhỏ gì cả vậy? Đợi đã, anh đừng nói gì cả. Này cô nói xong chưa? Tôi không cần cuộc hôn nhân này, vậy không phải bà thành bà cô à? Tỉnh lại đi bà già, con trai bà không tốt đẹp đến vậy đâu. Dù có tốt đi chăng nữa thì bà cũng nên biết con người khác cũng quý giá như thế. Giỏng tai lên mà nghe đây này. Không phải bà mà là tôi không hài lòng với gia đình này nên mới hủy hôn, bà hiểu chưa? Kang Ji Won, em điên rồi à? Bố mẹ đợi con một chút. Này Kang Ji Won, em đang làm gì vậy? Còn làm gì nữa chứ, đương nhiên là chia tay với anh rồi. Cái gì chia tay, sao cô đang đùa tôi đấy à? Chúng ta đừng dây dưa với nhau thêm nữa. Thân là phụ nữ để hạ gục một người đàn ông to lớn không phải dễ dàng. Vì vậy khi đối phương hoàn toàn không đề phòng, cô hãy dùng một đòn hạ gục anh ta. Ôi Min Hoan yêu quý của tôi. Min Hoan bị Ji Won xử đẹp ngay trước mặt đồng nghiệp. Cô không chỉ cho anh ta ăn vài phát tát còn lấy hẳn một chiếc quần con vứt lên đầu anh ta. Một ngày trước sự việc Min Hoan phát điên. Anh ta không thể chấp nhận việc Ji Won bỏ rơi mình. Mẹ Min Hoan đổ lỗi tất cả chuyện này lên đầu anh. Bà bảo rằng Min Hoan không có mắt nhìn lại đi tìm một đứa con gái không được dạy dỗ đàng hoàng. Min Hoan không can tâm, vì vậy anh ta quyết định đi tìm Ji Won để tính sổ. Kang Ji Won, lần này tôi sẽ cho cô biết thế nào là lễ hội. Đến trước cửa nhà Ji Won, Min Hoan đập cửa như điên. Nhưng khi cánh cửa mở ra, xuất hiện trước mắt anh lại là một người đàn ông lực điền cơ bắp đầy mình. Thấy người đàn ông lạ, Min Hoan còn tưởng mình gõ cửa nhầm nhà. Sau khi biết Ji Won đã dọn đi từ lâu, lúc này Min Hoan mới nhận thức được vấn đề. Ji Won đã đoán trước được những gì sẽ xảy ra khi ra mắt bố mẹ. Vì vậy nhân lúc Min Hoan chưa biết chuyện gì, cô đã chuyển nhà. Ji Hyuk đưa Hee Jeon đến nhà mới của Ji Won chúc mừng cô đã thoát nạn. Căn nhà này là của Ji Hyuk đưa cho Ji Won. Nhà mới của Ji Won còn cùng một tòa nhà với nơi Ji Hyuk sống. Mọi chuyện Ji Hyuk làm cho Ji Won đều bị Hee Jeon nhìn thấy. Hee Jeon không phải người vô tri. Cô đoán được anh trai có ý gì đó với Ji Won. Cuối cùng cô cũng hiểu ra tại sao Ji Hyuk không muốn kết hôn với Junja. Sáng hôm sau, Min Hoan đến công ty trước. Sau khi nhìn thấy Ji Won đến nơi làm việc, anh định ra tay ngay lập tức, nhưng anh ta vẫn xem thường khả năng của Ji Won. Này Kang Ji Won, cô bị điên à? Hai người nên dừng trò hề này lại đi. Lúc tôi bị đánh sao anh không làm gì? Sao anh lại bất công như vậy? Anh thích công bằng nên muốn một nách hai em hay gì? Đợi một lát, tôi vẫn còn chuyện phải nói với thằng khốn ngoại tình này. Cái quần lót này là của ai? Tôi tìm thấy trong xe anh đấy. Min Hoan bắt đầu chột dạ nhớ ra mình đã gặp Su Min trước khi gặp mặt gia đình. Ji Won không chỉ dập tan cơn giận của Min Hoan còn tháo chiếc nhẫn cưới trên tay mình ra vứt thẳng về phía trước. Nhẫn cưới va vào tường kim cương giả lập tức bị lộ. Cảnh tượng vừa rồi đã bị Su Min đứng cách đó không xa nhìn thấy. Từ vẻ mặt của cô ta có thể thấy hình như có gì đó sai sai. Chuyện của Min Hoan lập tức bị rêu rao khắp nơi. Nó lập tức trở thành chủ đề nóng được đồng nghiệp trong công ty bàn tán sôi nổi. Min Hoan đang mệt não vì không thể giải quyết mọi chuyện rõ ràng. Anh tưởng rằng biểu hiện của Ji Won khi gặp phụ huynh cũng liên quan đến chuyện này.
Nghĩ đi nghĩ lại, Min Hoan đổ hết mọi tội lỗi lên đầu Su Min. Su Min nói đó không phải đồ của mình. Min Hoan không tin lời Su Min vì ngoại trừ Ji Won và Su Min ra thì không còn ai lên xe anh. Cả Min Hoan và Su Min đều không biết sự thật. Thực ra đây chỉ là cái bẫy do Ji Won bày sẵn để chờ bọn họ lọt lưới. Ji Won biết Min Hoan và Su Min đang lén lút qua lại, vì vậy mới tự mình đạo diễn vở kịch này. Thứ đồ nóng bỏng đó là do Ji Won tự mua. Min Hoan muốn làm rõ tình hình nhưng lại bị Su Min chặn lại. Su Min cho rằng bây giờ chuyện đó không còn quan trọng nữa, chuyện quan trọng chính là danh tiếng của Min Hoan đã bị hủy hoại. Lời Su Min nói lại khiến Min Hoan kích động lần nữa. Min Hoan không ngừng gào thét tức giận. Cùng lúc đó, nhóm trưởng Kim từng bị phạt đã quay lại công ty, nhưng ông ta vừa về đã phải chứng kiến một cảnh mà ông ta không thể tin nổi. Su Min dặn Min Hoan đừng quan tâm đến ánh mắt của người khác, cũng đừng lay chuyển vì suy nghĩ trong lòng. Hình như cô đã hiểu lầm gì đó rồi thì phải. Dung Su Min, cô không phải đối tượng để tôi kết hôn. Kang Ji Won tốt nghiệp đại học Hàn Quốc đấy. Cô ấy tiết kiệm được tiền, còn có sức sống mãnh liệt như Tiểu Cường. Còn cô ngoài cái mặt đẹp ra thì không được cái gì cả. Còn chuyện giường chiếu với cô tôi thừa nhận rằng khi đó cũng sướng lắm. Nhưng nói thật thì tôi không phải là thằng 20 mấy tuổi nữa rồi. Tôi đâu có điên mà phải kết hôn với cô. Cô nên tự nhìn lại cái thân mình đi chứ. Trưởng phòng Kim không tin được nữ thần của mình lại bị Min Hoan đối xử như vậy. Nhóm trưởng bỗng làm ầm ĩ mọi chuyện lên. Bây giờ cả công ty đều biết chuyện giữa Min Hoan và Su Min. Điều này khiến danh tiếng của Min Hoan vốn đã bị hủy hoại lại càng khiến người khác ghê tởm hơn. Su Min muốn nói chuyện với Ji Won nhưng Ji Won không cho cô ta cơ hội. Chuyện này vẫn chưa kết thúc. Chuyện trước đó của Min Hoan và Su Min trong siêu thị đã bị phát hiện. Chuyện này ảnh hưởng rất nhiều đến công ty. Trợ lý Giang đến trước mặt Min Hoan hỏi anh ta đã xảy ra chuyện gì. Min Hoan giải thích khi anh và Su Min rời đi thì vô tình xảy ra tai nạn. Lời nói của Min Hoan khiến anh và Su Min lại trở thành tâm điểm của sự chỉ trích lần nữa. Hai người cùng đi đương nhiên không cần nói cũng biết. Người phụ trách là trợ lý Bắc Min Hoan và nhân viên Dung Su Min. Khốn khiếp, đúng là khốn nạn mà. Sau đó giám đốc Lee tìm Min Hoan thông báo anh sẽ bị chuyển sang bộ phận khác. Mặt khác, Su Min đánh mất cơ hội được chuyển lên làm nhân viên chính thức mà bị đuổi việc ngay lập tức. Su Min không thể chấp nhận kết quả này, điên cuồng gọi điện cho Ji Won. Thấy trang web của công ty bị cư dân mạng nguyền rủa không hồi kết, Su Min làm chuyện như vậy còn tự hỏi: tại sao mọi người đều mắng tôi? Các người là cái thá gì, các người biết gì ở tôi? Lại là Ji Won đáng ghét hay sao? Bi kịch kiếp trước của Ji Won cuối cùng cũng đã chuyển sang cho người khác. Min Hoan đã cầu hôn Su Min. Bệnh ung thư vốn thuộc về Ji Won cũng đã chuyển sang trợ lý Giang. Gia đình hiện tại của trợ lý Giang giống hệt với gia đình Ji Won ở kiếp trước, đều là chồng không quan tâm đến con mà chỉ biết chơi game hết ăn rồi nằm. Từ hôm đó trợ lý Giang cũng bắt đầu đau bụng nhiều hơn. Dù nhóm trưởng đã quay về nhưng anh ta cũng không thể đảm nhận chức vụ nhóm trưởng như trước. Giám đốc Lee giáng chức anh ta xuống làm trợ lý, còn trợ lý Giang sắp được thăng chức lên làm nhóm trưởng. Nhóm trưởng cũ đương nhiên là không cam lòng. Vì vậy trước khi bị giáng chức, ông ta lại gọi trợ lý Giang. Ji Won lắc đầu nhìn cô bảo rằng không cần quan tâm đến ông ta. Trợ lý Giang tìm gặp giám đốc Lee nói rằng vị trí nhóm trưởng lẽ ra phải thuộc về Ji Won, bởi Ji Won là người đóng góp cho dự án nhiều nhất. Nếu mình đảm nhận vị trí nhóm trưởng thì thật không công bằng với Ji Won. Trợ lý Giang cuối cùng đã nói ra suy nghĩ trong lòng mình. Nỗi khổ trong lòng cuối cùng đã được giải tỏa. Trợ lý Giang đến gặp Ji Won nói cho Ji Won nghe câu chuyện giữa cô và giám đốc Lee. Thế nhưng Ji Won lại không nói gì. Ji Won cảm thấy cô ngày càng thân thiết với trợ lý Giang hơn. Khi hai người đang bị cuốn vào câu chuyện thì Hee Jae-on hoảng hốt chạy đến. Hee Jae-on báo tin dưới tầng đang có biến lớn. Cặp vợ chồng bị dị ứng trong siêu thị đã tìm đến tận cửa công ty vì có người đăng bài viết tên Ji Won. Bà vợ vừa nhìn thấy Ji Won đã thẳng tay cho cô ăn một phát tát. Cô chính là Ji Won đúng không? Này, cô nghĩ chúng tôi giả đau giả ốm nên muốn quỵt tiền bồi thường đúng không? Ji Won biết bà vợ không cố ý nói như vậy. Cô muốn bà cho mình xem bài viết. Chữ viết trên ảnh là chữ Su Min bắt chước theo nét chữ của Ji Won. Tôi biết mình là Kang Ji Won, nhân vật bị chỉ trích nặng nề nhất trong tin tức bê bối gần đây. Bởi vì đang run sợ nên tôi sẽ nói ngắn gọn thôi. Độ mặt dày của Su Min nằm ngoài sức tưởng tượng của Ji Won. Đứng trước mặt mọi người, Ji Won nói mình không hề viết bức thư này, nhưng cô biết có người có nét chữ giống hệt mình. Khi Ji Won nói ra câu này, Su Min lại muốn bỏ trốn. Ai mà có ngờ Su Min lại bị Ji Won bắt ngay tại trận. Dung Su Min đứng lại cho tôi. Ji Won à, cậu gọi mình sao? Ji Won kéo Su Min đến trước mặt hai vợ chồng rồi lấy điện thoại của cô ta tìm bức ảnh kia. Thấy bằng chứng bị phơi bày, Su Min biết bản thân không thể lươn lẹo được nữa. Lúc này ông cụ cũng nhận ra Su Min chính là cô gái đi cùng Min Hoan đến bệnh viện hôm đó. Sau chuyện này, danh tiếng của Su Min lại càng tồi tệ hơn. Lúc này Su Min chỉ muốn đội 10 cái quần lên đầu. Tình cảnh ép buộc Su Min đành phải liều mạng để hai vợ chồng tha thứ cho mình. Su Min nói mình bị điên nên mới làm ra chuyện ngu xuẩn như vậy. Sau khi hiểu lầm được giải quyết, bà cụ xin lỗi Ji Won. Nhưng câu nói tiếp theo của Su Min suýt chút nữa khiến Ji Won giật mình thon thót. Su Min nói cô đã mang thai. Chuyện Min Hoan vô sinh chỉ có Ji Won biết. Vậy mà Su Min lại nói cô ta đang mang thai để lấy được sự đồng cảm từ mọi người. Ji Won im lặng không vạch trần cô ta. Thế nhưng sau khi nghe xong, Min Hoan liền gục ngã. Min Hoan cho rằng cuộc đời của mình đã nát bét. Vừa bị giáng chức, vừa bị giảm lương, vừa phải dây dưa với con cáo già Su Min. Ji Won đi rồi điện thoại đòi nợ liên tục tìm đến. Lúc này Min Hoan cũng muốn ngỏm củ tỏi lắm. Sau khi uống rượu say, Min Hoan ngã sõng xoài trên mặt đất.
Tỉnh dậy từ cơn mê, Min Hoan phát hiện bản thân đang bị trói ở một nơi xa lạ. Min Hoan tưởng rằng hai người đứng trước mặt mình là người của bên đòi nợ. Anh không hề biết rằng tất cả mọi chuyện đều do Ji Hyuk một tay sắp đặt. Để Min Hoan nhanh chóng kết hôn với Su Min, Ji Hyuk đã sắp xếp vở kịch này. Min Hoan sợ mình sẽ bị đám đòi nợ đánh tơi bời hoa lá. Anh thề rằng chỉ cần kết hôn với Su Min, người đang mang thai, thì anh sẽ có một căn nhà. Như vậy Min Hoan sẽ có tiền trả nợ. Sau khi được thả về nhà, Min Hoan xin bố mẹ mua cho mình một căn nhà. Ai mà có ngờ bố mẹ trực tiếp đuổi anh ra khỏi nhà. Trong cơn tuyệt vọng, Min Hoan lững thững bước về nhà lại nhìn thấy Su Min. Vì để trả nợ, Min Hoan quyết định đâm lao là phải theo lao. Kể từ giây phút này, bi kịch vốn xảy ra với Ji Won bắt đầu chuyển sang Su Min. Su Min à, chúng ta kết hôn có được không em? Trước đó vì muốn ngừng thích em cho nên anh mới nói ra những lời cay nghiệt như vậy. Thật ra anh vẫn luôn yêu em. Chúng ta hãy kết hôn em nhé. Gia đình chúng ta nhất định sẽ có một tương lai sáng ngời. Ngày mai nhất định sẽ tốt đẹp hơn ngày hôm nay. Anh hứa với em anh sẽ có trách nhiệm với gia đình. Nhìn em thông minh như vậy nhưng sao có lúc lại ngốc thế nhỉ? Biết tin con em là con của anh, Ji Won đương nhiên sẽ bị tổn thương rồi. Cô ta thích anh thế cơ mà. Dù Ji Won cố gắng không nói ra nhưng anh tin chắc là như vậy. Em cũng biết sâu bên trong Ji Won yếu đuối như thế nào đấy. Từ khi biết quan hệ giữa em và anh, Ji Won vừa tổn thương lại vừa lo sợ. Sau khi biết tin em mang thai, tâm trạng của Ji Won chắc hẳn tồi tệ lắm. Bên này Ji Won cùng đồng bọn đang cạn ly để chúc mừng cô. Ji Won chủ động tỏ tình với Ji Hyuk. Hai người cuối cùng đã thừa nhận tình yêu của mình với đối phương. Những chuyện xảy ra gần đây với công ty đã bị giám đốc Lee báo cáo hết với chủ tịch. Sau khi biết tin, chủ tịch quyết định gặp người bị hại tên Ji Won này. Khi gặp mặt chủ tịch, Ji Won không hề tỏ ra hoảng sợ mà ngược lại vô cùng bình tĩnh. Nhưng hai người còn chưa kịp nói hết mọi chuyện, Ji Hyuk đã hoảng sợ lao đến. Anh sợ chủ tịch sẽ nói những lời tổn thương Ji Won. Biết được hai người nói chuyện khá vui vẻ, gánh nặng trong lòng Ji Hyuk cuối cùng đã được giải tỏa. Cùng lúc đó, Su Min đang đăng bài mua đồ trên chợ cũ. Su Min mang thai giả, vì vậy để tránh bị lòi đuôi, cô ta cần mua que thử thai 2 vạch và kết quả siêu âm gấp. Gia đình sao, chúng ta cùng bắt đầu khởi đầu mới nào. Min Hoan và Su Min sắp kết hôn. Nói cách khác, cuộc sống mới của Ji Won cũng sắp bắt đầu. Đối với Ji Won, không tận mắt nhìn thấy họ bước vào cánh cửa địa ngục hôn nhân thì không thể yên tâm được. Ai biết chuyện này sẽ thay đổi như thế nào chứ? Ji Hyuk cho rằng Ji Won nghĩ nhiều quá thôi. Anh dám bảo đảm Min Hoan chắc chắn sẽ cưới Su Min, vì nếu không lấy vợ anh ta sẽ không có tiền. Ji Hyuk chậm rãi tiết lộ tình hình tài chính hiện tại của Min Hoan. Trước mắt cổ phiếu của Min Hoan đã chạm đáy. Đã vậy anh ta còn vay nặng lãi khắp nơi, cộng với việc bị giáng chức xuống làm nhân viên bình thường cũng sẽ bị giảm lương. Ji Won không ngờ Ji Hyuk lại biết rõ hoàn cảnh hiện tại của Min Hoan như vậy. Cô hỏi tại sao Ji Hyuk lại biết nhưng anh không trả lời. Anh đưa cô đến trường bắn tập bắn súng. Ji Hyuk là người có rất nhiều chuyện phải làm. Mỗi khi muốn làm gì đó anh đều đến đây nổ súng. Tôi vốn là người có rất nhiều việc để làm. Thế nhưng hiện tại mọi chuyện đã thay đổi. Tôi chỉ làm những việc giúp ích cho cô thôi. Nhất định phải nắm chặt và dựa vào tôi nhé. Ji Won mời Hee Jeon đến nhà mình ăn tối. Đúng lúc này Eun Ho gọi điện thoại đến. Eun Ho hy vọng có thể cùng Ji Won đón Giáng sinh. Một lát sau Eun Ho lái xe đến đón Ji Won. Ji Won và Eun Ho đi hẹn hò để Ji Hyuk lại cô đơn một mình. Dường như Hee Jeon không nhận ra vẻ mặt khó ở của anh trai. Cô không ngừng nhắc đến Ji Won và Eun Ho trước mặt anh. Hee Jeon nói càng nhiều thì mặt Ji Hyuk càng khó ở hơn. Anh tức giận chỉ có thể nhét kem vào miệng, hy vọng có thể dập tắt lửa giận đang cháy phừng phừng của mình. Dù đi đón Giáng sinh với Eun Ho nhưng trong lòng Ji Hyuk luôn nghĩ đến Ji Hyuk. Không biết từ khi nào hình bóng của Ji Hyuk đã chiếm giữ trái tim Ji Won. Cô không biết sau khi kết thúc chuyện của Su Min liệu cô có thể sống hạnh phúc bên Ji Hyuk được không. Trước khi tạm biệt, Eun Ho muốn nói gì đó nhưng lại bị Ji Won cắt ngang. Ji Won đưa một tấm thiệp cho Eun Ho. Lời muốn nói Eun Ho không thể nào nói ra được nữa. Mình rất mừng khi có thể gặp lại cậu. Mình cũng rất vui khi cậu không hiểu nhầm mình nữa. Cậu thật sự không nên làm vậy. Đừng bao giờ nói chuyện với tôi nữa. Mỗi khi nhìn thấy cậu mình chỉ muốn nói trước đây mình từng thích cậu. Cảm ơn cậu, mình sẽ trở thành một người bạn tốt của cậu. Cảm ơn nhé mối tình đầu của mình. Ji Won về nhà thì thấy Ji Hyuk đang cảm lạnh bên ngoài. Ji Hyuk nói dối mình ra ngoài hít thở không khí. Dù Ji Hyuk cố gắng giải thích mình chỉ vừa ra ngoài nhưng Ji Won biết anh đang đợi mình. Ji Won mời Ji Hyuk vào nhà mình. Khi vừa bước vào căn nhà đã được Ji Hyuk trang trí tuyệt đẹp. Ji Won nói lúc cô ra ngoài với Eun Ho nhưng trong lòng lại nghĩ đến người khác. Người này là một người rất quan trọng với tôi. Tôi chưa từng thổ lộ tình cảm của mình bao giờ. Nhưng lần này tôi muốn thành thật một lần. Khi ở bên cạnh Eun Ho tôi luôn nghĩ đến người khác. Một người mà tôi nghĩ là tôi hiểu rất rõ nhưng tôi lại hoàn toàn không hiểu gì. Đến bây giờ tôi vẫn còn rất nhiều điều không hiểu về người đó. Nhưng anh ấy là người chỉ có tôi mới thấu hiểu được. Anh ấy cũng là người hiểu tôi nhất. Cuối cùng Ji Won cũng đã nhận được thiệp cưới từ bỉ ngạn đỏ Su Min. Cô hào hứng chia sẻ tin vui với bạn trai. Không ngờ Ji Hyuk gửi thẳng vào trong nhóm công ty. Đồng nghiệp lập tức bùng nổ với tin tức này. Tất cả ánh mắt đổ dồn về phía Min Hoan. Anh lập tức chạy về nhà mắng Su Min một trận. Cái thằng này sao con có thể làm vậy với phụ nữ đang mang thai chứ? Cả thế giới đều biết tôi sắp kết hôn với cô rồi, sau này tôi biết phải đi làm thế nào đây? Thật là khốn khiếp mà. Từ sau khi cầu hôn Su Min thành công, Min Hoan háo hức đưa cô về nhà gặp mẹ. Không ngờ khi gặp Su Min, mẹ Min Hoan lại cười nhạo con trai. Chẳng lẽ trong bộ phận hết con gái rồi sao?
Trước đây bị một đứa trong bộ phận phá, bây giờ lại đưa một đứa khác về. Sau đó bà hỏi Sumin ít nhất cũng phải tốt nghiệp đại học Hàn Quốc đúng không? Min Hoan lập tức nói thay cho Sumin. Anh bảo cô không chỉ thông minh mà còn giỏi mọi thứ. Sau khi sinh xong sẽ quay về làm việc. Trước đây cháu rất thích đọc sách, thưa bác gái. Nghe nói con trai sẽ giống mẹ mà xin bác đừng buồn quá. Mẹ cháu cũng không ngờ cháu lại kết hôn như vậy. Thế nhưng cháu đã thuyết phục được bà ấy. Hơn nữa bà ấy cũng rất hài lòng về anh Min Hoan. Sumin còn nói dối bố mình trước khi ngỏm củ tỏi có kinh doanh ở Busan, còn mẹ mình làm giáo viên. Bố mẹ vô cùng yêu cô, cũng luôn dạy dỗ cô rất chu đáo. Mẹ chồng thấy Sumin được yêu thích như vậy còn được dạy dỗ đầy đủ thì cảm thấy vô cùng hài lòng. Cuối cùng bà cũng đồng ý cho Sumin gả vào nhà mình. Sau khi tiễn mẹ chồng đi rồi, Sumin lập tức bỏ tay Min Hoan ra. Cô hỏi tại sao anh lại nói dối rằng cô tốt nghiệp ở Đại học Hàn Quốc. Anh nói vậy là vì muốn tốt cho em mà. Kang Ji-won tốt nghiệp Đại học Hàn Quốc đó. Nếu anh nói em tốt nghiệp ở một trường đại học không có tên tuổi, mẹ anh sẽ thích em chắc. Không phải anh muốn làm lại từ đầu sao, tại sao phải nói dối? Chỉ mình anh nói dối chắc. Mẹ em thích anh lắm sao, trong khi anh còn chưa từng gặp bà ấy. Tại sao bà ấy có thể thích anh được cơ chứ? Min Hoan không muốn cãi qua cãi lại với Sumin vì chuyện này. Anh chỉ muốn nhanh chóng kết hôn để lấy được căn nhà. Sumin không biết mình sắp bước vào nấm mồ hôn nhân. Mặt khác, Ji-won đã có được tình yêu mới. Hai người thân mật vào đêm Giáng sinh. Khi đang môi chạm môi với Ji-won, bi kịch của bản thân bỗng quay hiện lên trong tâm trí Ji Hyuk. Anh vội vàng đẩy Ji-won sang một bên. Ji Hyuk cảm thấy bản thân không thích hợp để yêu đương. Anh hy vọng em có thể hạnh phúc. Anh không muốn em phải hối hận khi yêu anh. Em nhất định sẽ không hối hận. Nghe đến đây, Ji Hyuk mời Ji-won ra khỏi nhà mình ngay lập tức. Khoảnh khắc cánh cửa đóng lại cũng chính là lúc anh đóng cửa trái tim mình lần nữa. Hôm sau, Ji-won đến công ty không thấy Ji Hyuk ở đây thì có chút thất vọng. Kể từ khi được thăng chức trợ lý, Giang luôn bị sếp cũ bắt nạt. Biết tin, Ji-won cổ vũ cô nên lấy lại khí thế của mình. Cô nên nhận xét thẳng thắn thái độ của đối phương. Anh ta thấy trợ lý Giang như quả hồng mềm, muốn bắt nạt thế nào cũng được nên không coi ai ra gì. Nhóm trưởng Giang chăm chú lắng nghe. Đột nhiên điện thoại của cô reo lên. Người chồng mặc kệ cô đang vất vả làm việc ở công ty giục cô phải về nhà lúc 5 giờ. Trong chốc lát, Ji-won nhìn thấy dáng vẻ người chồng lười biếng ở kiếp trước của cô qua cuộc đời của trợ lý Giang. Ji-won hỏi nhóm trưởng Giang sao không gửi lũ trẻ cho ông bà chăm sóc. Nhóm trưởng Giang giải thích rằng do chồng cô ở nhà ăn không ngồi rồi nên cô rất ngại mở miệng nhờ bố mẹ. Nhưng chuyện gì cũng đến tay chị mà. Chị sợ chồng chị sẽ phát điên nếu chị làm như vậy. Chị bị em nhìn thấu hết rồi vì chị giống hệt em mà. Em cũng từng sợ bị chồng mắng. À không, ý em là bạn trai em. Cuối cùng chỉ một mình em thấy mệt mỏi. Ji-won nói với trợ lý Giang rằng mọi chuyện đều phải có giới hạn. Bao dung cho kẻ xấu để họ đối xử không ra gì với mình là hại bản thân họ. Nhóm trưởng Giang cảm ơn Ji-won đã nói chuyện này với mình. Khi cả hai quay lại vị trí, Ji-won thản nhiên hỏi sao hôm nay trưởng phòng không đến công ty. Nhóm trưởng Giang nói với cô rằng Ji Hyuk bị ốm nên đã xin nghỉ. Sau khi tan làm, Ji-won vội vàng về nhà nấu bữa tối tình yêu. Nhưng khi đứng trước cửa nhà Ji Hyuk, trong đầu Ji-won đột nhiên xuất hiện hình ảnh kiếp trước cô từng chăm sóc Min Hoan như thế nào. Mình đúng là không thay đổi gì cả. Cuối cùng Ji-won vẫn lấy hết dũng khí bấm chuông, nhưng mãi vẫn không thấy Ji Hyuk xuất hiện. Lúc này trong nhà đột nhiên vang lên tiếng mèo kêu. Nghĩ đến đây, Ji-won lập tức bấm mật khẩu rồi lao vào nhà. Vừa vào đến nơi đã thấy Ji Hyuk nằm bất tỉnh trên mặt đất. Sau khi sờ trán Ji Hyuk, Ji-won phát hiện anh đang sốt rất cao. Vì vậy cô quyết định đưa anh đến bệnh viện. Lúc này Ji Hyuk đột nhiên tỉnh lại. Em vẫn còn cảm thấy bất an sao? Em vẫn còn cảm giác chênh vênh lắm sao? Anh hy vọng em không cảm thấy lênh đênh như đang ở trên thuyền. Mỗi ngày tôi đều có cảm giác bản thân như đang ở trên thuyền. Rõ ràng tôi đã cố gắng đứng vững nhưng con thuyền cứ rung lắc mãi. Chính vì vậy tôi luôn cảm thấy rất bất an. Dù anh không thể là đất liền của em nhưng anh hy vọng em có thể ổn định và hạnh phúc. Tôi muốn ổn định, tôi muốn bước trên mặt đất. Tôi muốn tìm được mảnh đất vững chãi của riêng mình. Lúc này Ji-won mới nhận ra Ji Hyuk chính là chàng trai qua đêm cùng cô trên bãi cỏ. Tiếc rằng khi đó cô đã uống quá nhiều nên quên mất chuyện này. Em quá đáng thật đấy. Vừa gặp lại em anh đã nhận ra em ngay lập tức. Thật ra anh vẫn luôn thích em. Ji Hyuk nhẹ nhàng hôn lên lòng bàn tay của Ji-won rồi áp vào má mình. Sau đó anh kéo cô về phía mình. Cùng lúc đó Hee Jae-on đến nhà hàng tìm Eun-ho. Hee Jae-on đặc biệt tặng Eun-ho 2 chiếc vé xem nhạc kịch. Cô muốn anh dẫn Ji-won đi xem buổi biểu diễn nghệ thuật này. Xin cô đừng nhắc đến Ji-won nữa. Có chuyện gì xảy ra với hai người vậy? Không sao đâu, tôi nghĩ là tôi vẫn ổn. Eun-ho thừa nhận mình không phải người Ji-won thích. Lúc này Ji-won đang bận chăm sóc cho Ji Hyuk. Hôm sau Ji Hyuk vừa mở mắt lập tức nhìn thấy Ji-won ở bên cạnh. Ji Hyuk còn tưởng mình đang nằm mơ liền kéo Ji-won dậy hỏi tối qua giữa hai người có xảy ra chuyện gì không. Tối qua anh đã nói hy vọng em có thể ổn định và hạnh phúc. Anh nói chúng ta đã gặp nhau từ khi học đại học. Tới khi đi làm anh vừa gặp lại đã lập tức nhận ra em. Không những vậy anh còn nói anh luôn thích em. Vậy nên anh muốn trở thành đất liền của em. Không đợi Ji Hyuk lên tiếng, Ji-won đột nhiên ôm chầm lấy anh. Ji-won xin lỗi Ji Hyuk vì đã không nhận ra anh. Ji-won còn nói Ji Hyuk là hạnh phúc của đời cô. Cuối cùng hai người ôm nhau trong hạnh phúc. Chẳng bao lâu sau hai người đã bắt đầu chuyện tình công sở. Mỗi ngày cả hai cùng nhau đi làm, cùng nhau về nhà. Đến gần công ty hai người không nỡ tách rời. Ji-won cũng như vậy. Cô được nuôi dưỡng bằng tình yêu nên luôn nở nụ cười trên môi.
Nhưng vừa tách ra chưa đầy 5 phút hai người lại gặp nhau trong thang máy. Trong lúc làm việc Ji Hyuk không nhịn được gửi tin nhắn cho Ji Won. Anh hỏi cô tuần tới có dự định gì không? Ji Won trả lời rằng chúng ta hãy làm gì trưởng phòng muốn. Nhận thấy dạo gần đây Ji Won lúc nào cũng vui vẻ, Min Hoan liền tới tìm cô nói chuyện. Min Hoan muốn biết tại sao Ji Won luôn coi anh như người vô hình. Hành động của cô khiến anh cảm thấy vô cùng xấu hổ. Nếu biết xấu hổ thì anh còn làm những chuyện đồi bại như vậy làm gì? Thang máy vừa mở ra Ji Won liền bước vào trong. Nhìn thấy giám đốc Lee cũng ở bên trong, Min Hoan lập tức im miệng. Sau đó Min Hoan liền chạy vào nhà kho trút giận. Min Hoan bị Ji Hyuk và Ji Won chọc tức đến phát điên. Lần đầu tiên Su Min nhìn thấy một bà mẹ chồng keo kiệt như vậy. Cuộc sống hạnh phúc của hai người còn chưa bắt đầu mà sóng gió đã ập tới. Địa điểm tổ chức hôn lễ của họ chính là nơi được gọi là hội trường hoàng gia. Kiếp trước Ji Won và Min Hoan cũng từng kết hôn ở nơi này. Trong tiềm thức của Ji Won đó là nơi tồi tệ nhất cô từng thấy. Cảnh tượng ở kiếp trước dần hiện về trong tâm trí Ji Won. Ji Won vô cùng mong chờ cuộc hôn nhân của Su Min và Min Hoan. Đó cũng chính là ngày kết thúc mọi chuyện. Sau đó Ji Won và Ji Hyuk vui vẻ đi hẹn hò. Trong khi ăn, Ji Won nhớ lại những chuyện đã xảy ra ở kiếp trước. Không một ai có thể hiểu rõ cuộc sống hiện tại của họ đã thay đổi nhiều như thế nào. Cả hai đều cảm thấy trân trọng đối phương. Dưới ánh hoàng hôn bên bãi biển, cả hai hôn nhau đắm đuối con cá chuối. Trong lòng Ji Hyuk lúc nào cũng chỉ có Ji Won mà thôi. Bên này trợ lý Giang cũng bắt đầu nghe theo lời khuyên của Ji Won, không tiếp tục nhẫn nhịn nữa. Cô tới chỗ bố mẹ nói ra chuyện chồng mình thường xuyên ăn không ngồi rồi. Để thay đổi tình cảnh hiện giờ của con rể, bố trợ lý Giang buộc anh ta phải làm phục vụ trong quán bít tết của mình. Tại công ty, nhóm trưởng cũ bất chấp ngồi vào vị trí của trợ lý Giang. Thấy trợ lý Giang đến, anh ta bắt đầu chỉ trỏ vào mặt cô. Ji Won không chịu được nữa, lập tức nháy mắt với trợ lý Giang. Trợ lý Kim, tại sao anh vẫn chưa nộp bản dự thảo kế hoạch? Cô nói trước hôm nay phải nộp à? Cô vừa nói gì cơ? Tôi phải nói là ý tưởng của anh rất tệ. Nếu anh không thay đổi tư duy thì tôi rất khó để xử lý. À đừng lo, không toang quá đâu, chỉ là hơi hổ lốn tí thôi. Cô điên à? Cô đang làm gì đấy? Có lẽ anh hiểu rõ chức vụ cao thấp trong công ty hơn ai khác. Hơn nữa anh cũng hiểu rất rõ hệ sinh thái công sở mà. Bây giờ anh không phải trưởng nhóm nữa. Ngồi chỗ này anh không thấy khó chịu sao? Bị mất mặt giữa đám đông, nhóm trưởng cũ hoài nghi nhân sinh. Min Hoan lập tức đến bên an ủi ông ta. Nhóm trưởng cũ cảm thấy Min Hoan đúng là biết điều. Không ngờ giây tiếp theo ông ta muốn mời Min Hoan đi ăn nhưng lại bị anh từ chối. Lý do là tối nay trợ lý Giang sẽ mời mọi người đi ăn tại nhà hàng bít tết của bố cô. Trong bữa tiệc mọi người đều ngỡ ngàng ngơ ngác bật ngửa trước màn thể hiện của Min Hoan. Thế nhưng mọi người vẫn miễn cưỡng vỗ tay cho anh. Lúc này bố trợ lý Giang đi đến bày tỏ tình cha con như trời biển với cô con gái. Nhìn cả nhà trợ lý Giang hạnh phúc như vậy mới là điều Ji Won mong chờ nhất. Giám đốc Lee cũng được mời đến đây. Anh còn chưa đi vào đã nhìn thấy một đôi nam nữ đang đánh nhau. Đến khi trợ lý Giang ra cửa đón anh thì anh mới biết người đàn ông đó là chồng của trợ lý Giang. Người đàn ông cảm thấy chột dạ khi giám đốc Lee nhìn chằm chằm vào mặt anh ta như vậy. Ngày hôm sau, mẹ Min Hoan dẫn Su Min và Min Hoan đi xem nhà. Min Hoan vốn tưởng rằng cuối cùng anh cũng có nhà riêng đúng như ý nguyện. Cứ ở nhà thuê tạm 2 năm đi xong tao mua cho. Su Min muốn đi tuần trăng mật ở Hawaii nhưng mẹ chồng lại lấy lý do cô đang có bầu bắt cô ở lại Hàn Quốc. Cô muốn mua trang sức nhưng nơi cô đến đều là chỗ rẻ tiền. Khi chọn váy cưới, mẹ chồng cũng không quan tâm đến suy nghĩ của Su Min. Khi nhìn thấy thiệp mời, Su Min càng stress hơn nữa. Cái gì thế này, thời buổi này rồi ai còn làm thiệp mời thế này nữa? Mẹ anh bị làm sao thế? Vậy em đi mà nói với bà ấy. Ngày hôm sau, Ji Won nhận được thiệp mời đính hôn của Su Min trên điện thoại. Ji Won lập tức báo tin cho Ji Hyuk. Không ngờ ngay sau đó cả công ty đều biết hết. Min Hoan có chút hoang mang. Anh nhận ra điều gì đó vội vàng chạy đến tìm giám đốc Lee hỏi có chuyện gì vậy? Không phải cậu sắp kết hôn sao? Đúng là tôi sắp kết hôn, nhưng mà vốn dĩ nhân viên sắp kết hôn sẽ đăng thông báo và quà mừng, đồng thời sẽ cung cấp địa điểm cho các thành viên trong nhóm. Cậu sắp đi tuần trăng mật thì cần phải nghỉ ngơi chứ. Chuyện này đều đúng nhưng mà với tư cách là đương sự tôi đâu có nói gì. Tôi cũng đâu bảo các người thông báo đâu. Thông báo của công ty vừa được Ji Hyuk đăng lên. Giám đốc Lee biết Ji Hyuk thích Ji Won nhưng ông không cho rằng anh là người sẽ nhúng tay vào chuyện của Min Hoan và Su Min. Mặc dù hai người đó đều rất cặn bã nhưng chuyện này cũng không liên quan đến Ji Hyuk. Ji Hyuk nói với giám đốc Lee rằng chuyện liên quan đến Ji Won đều liên quan đến tôi. Sau đó giám đốc Lee gửi ảnh Ji Hyuk và Ji Won hẹn hò cho chủ tịch. Đây là lần đầu tiên ông thấy Ji Hyuk có biểu cảm này. Đồng thời ông cũng hơi cảm động. Ở kiếp trước sau khi Ji Hyuk được thăng chức, giám đốc Lee đã rời khỏi công ty. Nhưng kiếp này anh thật sự đã có cái nhìn khác về Ji Hyuk. Giám đốc Lee biết ý định của chủ tịch nhưng anh cảm thấy cuộc sống của Ji Hyuk rất nhàm chán. Anh không cần gì cả, chỉ muốn tiếp tục kìm nén cảm xúc của bản thân. Đây là lần đầu tiên tôi thấy cậu ấy giống người bình thường. Cùng lúc đó, Min Hoan ném điện thoại xuống trước mặt Su Min mà chất vấn. Cô gửi thiệp mời tới công ty sao? Giờ cả thế giới đều biết tôi sắp kết hôn với cô rồi. Tôi phải đến công ty thế nào đây? Sau này tôi biết phải đi làm thế nào đây? Cuối cùng hôn lễ của Su Min và Min Hoan cũng được diễn ra như đã định. Ji Won phản công ngay trước hôn lễ. Ba cô bạn cũ của Su Min còn kéo tới hôn lễ gây náo loạn. Quan trọng nhất là căn bệnh ung thư của Ji Won đã chuyển sang người trợ lý Giang. Không chỉ như vậy, Jun, gia vị hôn thê bí ẩn của Ji Hyuk, cuối cùng cũng đã xuất hiện. Min Hoan không thể chấp nhận được chuyện mình kết hôn với Su Min bị cả công ty biết. Min Hoan phát điên hỏi Su Min chuyện này có phải do cô gây ra hay không.
Bởi Min Hoan cắm sừng Ji Won nên bây giờ anh ta không còn mặt mũi nào để đi làm nữa. Su Min không hiểu tại sao Min Hoan lại như vậy. Cứ như thế chuyện kết hôn với cô ta là chuyện gì xấu hổ lắm không bằng. Mẹ nó chúng ta vào trong thôi. Thế này không được rồi. Mẹ Min Hoan dẫn Su Min trốn trong phòng bắt cô phải nghe loại nhạc kích thích cho não bộ của thai nhi. Dù Su Min không tình nguyện nhưng việc mang thai giả là do cô bày ra. Bây giờ cô chỉ có thể cắn răng cố gắng nuốt cục tức vào trong bụng. Min Hoan và Su Min thê thảm bao nhiêu, Ji Won và Ji Hyuk lại hạnh phúc bấy nhiêu. Ngày kết hôn Ji Hyuk tặng cho Ji Won một sợi dây chuyền. Ji Hyuk còn nói sợi dây chuyền này rất hợp với Ji Won. Su Min mặc váy cưới không ngừng tự an ủi bản thân. Su Min luôn tự cho rằng người thắng cuộc chính là cô. Lúc này mẹ chồng đi tới hỏi tại sao mẹ Su Min vẫn chưa đến. Su Min đang định giải thích thì người mẹ cô luôn kể đã xuất hiện. Vì muốn kết hôn với Min Hoan mà Su Min cố tình làm giả thông tin gia đình. Người phụ nữ tham gia hôn lễ này là một bà cô Su Min thuê bừa. Cô đã nhớ kịch bản chưa vậy? Cô nhất định phải nhớ rằng bố tôi đã đi chầu Diêm Vương còn mẹ tôi là giáo viên tiểu học. Đương nhiên rồi, ông ấy là doanh nhân để lại rất nhiều tài sản thừa để tôi dưỡng già. Bạn bè của tôi thì sao, tôi đã chuyển 300.000 won rồi, 11 người sẽ đến chứ. Một lúc sau Ji Won và Ji Hyuk cuối cùng cũng đã đến nơi. Min Hoan nhìn thấy Ji Won đột nhiên sững sờ ngay tại chỗ. Ji Won đưa phong bì cho anh ta. Min Hoan lập tức nhét vào trong túi. Nhưng khi họ đi rồi anh mới phát hiện đó không phải tiền mừng mà là một tờ đơn tố cáo. Trước khi bước vào lễ đường, Ji Won tìm đến chỗ Su Min. Vừa gặp mặt Ji Won đã nói với Su Min rằng cậu đã nhận hoa cưới của tôi rồi. Su Min không hiểu lời Ji Won nói có nghĩa là gì. Cô còn tưởng rằng ý trên mặt chữ. Ji Won lộ ra vẻ mặt mừng rỡ rồi nói chúc mừng Su Min. Cuối cùng cô đã nhặt được thứ rác rưởi tôi vứt đi. Trước khi đi Ji Won ném chiếc túi Min Hoan đã tặng mình dưới chân Su Min. Lúc này Su Min không ngừng nghĩ vì sao Ji Won lại nói mình đã nhặt rác do cô ta vứt đi. Lẽ nào rác mà Ji Won nói chính là Park Min Hoan sao? Trời ạ, anh được đồ miễn phí này. Sau này tôi biết phải đi làm như thế nào đây? Lẽ nào đây là sự thật sao? Tôi sắp cưới anh Min Hoan, tôi cũng sắp có một gia đình mới. Cô dâu ơi, sắp phải vào lễ đường rồi ạ. Tiếp theo xin mời cô dâu xinh đẹp của chúng ta. Được rồi, xin hãy cho một tràng pháo tay nhiệt liệt chào mừng cô dâu vào lễ đường. Là mình cướp được người đàn ông và người nhà của Kang Ji Won. Trong mắt Ji Won, cảnh tượng giữa quá khứ và hiện tại liên tục thay đổi không ngừng. Ji Won dường như không thể khống chế được cảm xúc của bản thân. Ji Hyuk vẫn luôn ở bên cạnh động viên cô. Trong lúc chụp ảnh, Hee Jeon đột nhiên nói Su Min nhìn không giống mẹ chút nào. Ji Hyuk cũng có cùng suy nghĩ với em gái mình. Trong ký ức của Ji Won, mẹ ruột của Su Min có lẽ vẫn còn sống, thế nhưng hiện tại lại không đúng cho lắm. Trong lúc Ji Won đang bối rối, Eun Ho đột nhiên xuất hiện. Đi cùng anh còn có những người bạn thân trước đây của Su Min. Cả đám kéo nhau tới đây vì muốn trút giận thay Ji Won. Su Min à, mình đến rồi đây. Không ai muốn bắt hoa cưới sao, vậy mình bắt nhé. Dù sao Ji Won cũng từng là tri kỷ của cậu. Đã vậy cậu còn mặt dày cướp người yêu của cô ấy. Bây giờ cậu lại kết hôn với người yêu cũ của bạn thân mình. Rốt cuộc em đã gửi thiệp cưới cho những ai vậy? Em đi mà tự xử mớ hỗn độn em gây ra. Có lẽ mình phải chào mẹ chồng cậu một câu nhỉ. Các cô làm như vậy là vô lễ với người lớn đó. Con cháu là mắt phải của con dâu bác. Sao có cái loại con gái con nứa mất dạy thế này không biết. Ô, sao bác lại nói chúng cháu mất dạy được chứ? Chúng cháu chính là đôi mắt, là một phần không thể thiếu của Su Min đấy ạ. Sao bác có thể nói chúng cháu mất dạy như vậy được? Các người có biết đây là đám cưới của ai không? Mau lôi ba con khốn này ra ngoài cho tôi. Ba cô bạn thân cũ của Su Min kéo nhau tới làm loạn hôn lễ. Đây là điều mà Su Min có nằm mơ cũng không ngờ tới. Lúc này trợ lý Giang đang trốn trong nhà kho. Giám đốc Lee tới nhà kho vô tình nhìn thấy cô. Trước đây anh đã từng nhắc nhở trợ lý Giang không được đến đây nữa. Thế nhưng trợ lý Giang lại nói rằng cô đã bị ung thư dạ dày. Bên này Ji Hyuk và Ji Won vừa bước đến cửa nhà thì một người phụ nữ tự xưng là vị hôn thê của Ji Hyuk từ đâu xuất hiện. Em muốn nói chuyện với anh một lát nhưng xem ra hơi bất tiện nhỉ. Chào cô, tôi là vị hôn thê của Ji Hyuk. Nói đúng hơn là hôn thê cũ, bởi Ji Hyuk đã đơn phương hủy hôn. Dù tôi chưa từng nghe Ji Hyuk nói nhưng tôi biết anh ấy làm vậy là vì một người phụ nữ. Vốn dĩ Ji Won tưởng rằng Min Hoan và Su Min kết hôn rồi thì mọi thứ sẽ kết thúc. Nhưng khoảnh khắc Jun ra xuất hiện cô mới nhận ra phiền phức thật sự mới chỉ bắt đầu. Lần này Jun ra đến đây ngoài miệng nói rằng vì Ji Hyuk không nghe điện thoại nên muốn gặp mặt để nói chuyện rõ ràng. Nhưng thực chất vẫn còn một lý do khác. Ji Hyuk muốn giải thích cho Ji Won biết những gì đã xảy ra với mình và Jun ra. Thế nhưng Ji Won căn bản không muốn nghe giải thích. Cô chậm rãi buông đôi tay, Ji Hyuk đau lòng quay bước về nhà. Vốn tưởng rằng tái sinh là một nước cờ hoàn hảo nhưng hóa ra vẫn là một nước cờ xấu. Ji Won còn chưa kịp lấy lại tinh thần từ vụ việc của Jun ra thì lại nhận được một tin sốc khác từ phía Hee Jeon. Hee Jeon gọi điện báo cho Ji Won biết tin trợ lý Giang bị ung thư dạ dày, cùng một lúc bị đâm 2 nhát dao chí mạng. Đây là lần đầu tiên Ji Won mơ hồ cảm nhận được ý nghĩa của việc tái sinh. Bên này Jun ra tới gặp chủ tịch với thân phận là hôn phu của Ji Hyuk. Đối với Jun ra, chuyện của công ty cũng chính là chuyện của gia đình mình. Lúc trước khi Ji Hyuk đề nghị hủy hôn, Jun ra đã đồng ý. Thế nhưng khi nhìn thấy sự thay đổi rõ rệt của Ji Hyuk, Jun ra quyết định đổi ý. Chính vì vậy Jun ra mới tới trước mặt Ji Hyuk tuyên bố chủ quyền. Lý do gì khiến Ji Hyuk bỗng trở nên đẹp trai như vậy? Cũng chính vì chuyện này mà Jun ra quyết định ở lại Hàn Quốc lâu hơn một chút. Như vậy thì Jun ra cũng có thể thường xuyên tới thăm ông Ji Hyuk hơn. Bên này Ji Won đang cùng trợ lý Giang tới bệnh viện kiểm tra sức khỏe.
Chuyện bị ung thư dạ dày vốn dĩ thuộc về Ji-won. Cô thật sự không biết mọi chuyện vì sao lại ra nông nỗi này. Ji-won vốn tưởng sau khi Su-min và Min-hwan kết hôn thì căn bệnh này sẽ chuyển sang Su-min. Ai mà có ngờ sự thật lại không phải như vậy. Ji-won không biết phải an ủi trợ lý Giang như thế nào, chỉ biết cho cô mượn một bờ vai để tựa vào. Ở bên Ji-won, trợ lý Giang có thể thoải mái trút hết nỗi sầu. Thế nhưng những gì Ji-won tưởng tượng cũng không phải hoàn toàn sai, bởi ít nhất trong số những gì Ji-won dự đoán đã có một chuyện đúng. Cuộc sống của Su-min đã rơi xuống đáy xã hội. Sau khi kết hôn, thứ mà Su-min nhận được là sự thờ ơ của Min-hwan. Su-min cho rằng bản thân có thể sống hạnh phúc bên Min-hwan. Cô luôn coi anh là trụ cột của gia đình. Anh à, từ giờ trở đi chúng ta hãy cùng nhau sống thật tốt nhé. Anh là trụ cột của gia đình nên hãy có trách nhiệm với em và em bé nhé. Su-min còn chưa kịp nói hết câu, Min-hwan đã cắt ngang lời cô. Này, sao anh lại phải là trụ cột gia đình cơ chứ? Nếu là Kang Ji-won thì cô ấy sẽ không nói câu đó đâu. Câu nói chúc mừng cô đã nhặt được thứ rác rưởi tôi vứt bỏ của Ji-won lại mơ hồ hiện lên. Su-min liên tục tự phủ nhận sự thật không phải như vậy. Lúc này Su-min có nghĩ thế nào cũng không ngờ Min-hwan bắt đầu lên kế hoạch phá hoại gia đình. Min-hwan giấu mẹ và Su-min tìm một người bạn giúp mình rút tiền thuê nhà. Đồng thời Min-hwan còn định lấy lý do bị lừa tiền thuê nhà để dối mẹ lừa vợ. Một lúc sau tiền đã về tài khoản Min-hwan. Thôi thì nợ nần cũng là một phần tài sản. Min-hwan vừa quay đầu lại đã thấy Su-min đứng thù lù một đống ở phía sau. Anh vừa nói cái gì vậy anh Min-hwan? Bên phía công ty vì trợ lý Giang xin nghỉ phép mà nhóm trưởng Kim lại bắt đầu lên mặt. Không những không hoàn thành nhiệm vụ đúng hạn mà còn làm chậm tiến độ dự án túi nấu ăn. Trước khi ông ta quay lại, mọi thứ vẫn diễn ra rất suôn sẻ. Vì vậy Ji-won và Hee-jeon nghi ngờ ông ta đang làm gì đó. Dù sao thì nhóm trưởng Kim cũng dựa vào mối quan hệ của mình mới có thể thăng chức. Hai người con gái đang thảo luận thì Ji Hyuk bỗng từ đâu xuất hiện. Kể từ khi gặp Jun ra tại hôn lễ, Ji-won như biến mất khỏi cuộc đời Ji Hyuk. Anh biết cô đang trốn tránh anh, thế nên anh chỉ có thể tới công ty tìm cô để nói chuyện rõ ràng. Ji-won biết Ji Hyuk muốn nói gì nhưng cô vẫn không thể chấp nhận được. Vốn dĩ một vài năm nữa anh và Jun ra sẽ kết hôn. Jun ra là bạn từ thuở thơ bé của anh. Giữa bọn anh hoàn toàn không có tình yêu, nhưng anh nghĩ anh và cô ấy vẫn có thể kết hôn. Thế nhưng sự thật lại không phải như vậy. Chính vì vậy anh đã đề nghị hủy hôn. Không có tình yêu nhưng vẫn kết hôn được sao? Đúng vậy, mối quan hệ đó vẫn tồn tại. Anh không nhận ra tình cảm của mình cho đến khi nhìn thấy em trong tang lễ. Vì vậy khi tái sinh anh đã chọn cách hủy hôn với Jun ra. Em không muốn hiểu, em từ chối hiểu. Tất cả những gì anh đang nói cứ như đang biện hộ cho chính bản thân mình vậy. Em không muốn đổ lỗi cho anh cũng không trách anh. Chỉ là em nhận ra em đã có một giấc mơ quá xa vời. Mẹ em bỏ nhà đi theo người đàn ông khác từ khi em 14 tuổi. Khi đó mẹ em nói bà đã tìm được tình yêu đích thực. Chỉ là vì em nên bà mới nhẫn nhịn suốt 14 năm. Thế nhưng dù có chịu đựng bao nhiêu năm thì em vẫn bị tổn thương. Em nghĩ dù là trong mối quan hệ nào cũng vậy. Một khi đã bắt đầu, nếu không có sự đồng ý của cả hai bên thì không thể nào kết thúc được. Dù Ji Hyuk có giải thích thế nào thì Ji-won vẫn chọn cách rời đi. Ji Hyuk biết bây giờ anh có nói gì cũng vô dụng, nhưng anh vẫn quyết định vì Ji-won mà giúp trợ lý Giang. Ji Hyuk dùng quan hệ của mình giúp trợ lý Giang sắp xếp một cuộc phẫu thuật. Thế nhưng Ji-won vừa về chỗ ngồi, Jun ra đã gọi điện thoại tới tìm cô. Đây là lần đầu tiên hai người con gái chính thức solo với nhau. Cuộc chiến đầy mùi khói súng giữa Su-min và mẹ chồng đã bắt đầu. Min-hwan đã khóc. Cuộc đối đầu giữa Ji-won và Jun ra cũng đã tới. Trước khi đến đây, Ji-won đã nghĩ ra cách đối phó đối phương. Mới tới nơi, Ji-won đã tỏ ra áy náy với Jun ra. Ji-won cũng đảm bảo từ nay về sau cô sẽ không qua lại với Ji Hyuk. Ji-won thừa nhận mình thích Ji Hyuk nhưng cô không hề biết chuyện anh đã có vị hôn thê. Hiện tại cô đã biết được sự thật. Cô cũng không có ý định tiếp tục sai càng thêm sai. Ji-won chân thành xin lỗi nhưng Jun ra không chấp nhận. Jun ra cho rằng một khi đã phạm sai lầm thì sẽ tiếp tục phạm sai lầm. Ý nghĩa trong từng câu nói của Jun ra rất rõ ràng. Jun ra tin rằng những gì Ji-won nói là đã kết thúc không có nghĩa là sẽ hoàn toàn kết thúc tại đây. Jun ra cũng rất tò mò chuyện của Ji-won. Vì sao Ji-won vừa mới chia tay mối tình 7 năm đã có thể có tình cảm với cấp trên của mình? Đối với hành vi bất thường như vậy, người tinh mắt sẽ nhận ra ngay lập tức. Ji-won đang thèm muốn tiền bạc của Ji Hyuk. Nghe Jun ra nói như vậy, Ji-won đột nhiên không biết nói gì. Jun ra nói ra mục đích chính xác của Ji-won. Ji-won cũng không muốn giải thích nhiều. Cô đứng dậy rời đi nhưng Jun ra không cho phép. Tôi ghét nhất chính là loại người như cô. Mặc dù bản thân không có gì nhưng rất ngạo mạn. Mặc dù tham lam nhưng không thừa nhận. Mặc dù biết tất cả nhưng giả vờ như ngây ngô không biết gì. Đương nhiên cô không ngốc nghếch đến mức không biết gì. Ji Hyuk có thể thay đổi cuộc đời cô cơ mà. Những cô gái như cô quả thật rất dễ đoán. Cuối cùng Ji-won cũng không nhẫn nhịn nữa mà bật lại. Cô tưởng cả thế giới này đều giống cô chắc. Cô tưởng việc Ji Hyuk là người thừa kế tập đoàn quan trọng lắm sao? Đối với tôi điều đó chẳng nhằm nhò gì cả. Không có Ji Hyuk thì cuộc đời của tôi vẫn có thể thay đổi. Ji-won trả lại sợi dây chuyền Ji Hyuk tặng mình. Sau đó cô bắt đầu sắp xếp lại mọi thứ sau khi tái sinh. Việc trợ lý Giang mắc ung thư hoàn toàn không liên quan đến cuộc hôn nhân của Min-hwan và Su-min. Nếu như vậy thì rất có thể nguyên nhân xuất phát từ người chồng. Chồng trợ lý Giang giống hệt Min-hwan. Họ đều là kẻ không quan tâm gia đình, lén lút ở bên ngoài lăng nhăng với người khác. Điểm này đã bị giám đốc Lee bắt tận tay day tận trán. Vào ngày tham gia bữa tiệc, anh đã tận mắt chứng kiến hành vi đồi bại của chồng trợ lý Giang. Su-min và Ji-won có tính cách trái ngược nhau. Kiếp trước Ji-won nhu nhược nhẫn nhịn mẹ chồng một cách mù quáng nhưng Su-min thì khác.
Su Min không phải loại người dễ dàng để người khác ức hiếp. Biết tin Min Hoan bị lừa mất tiền thuê phòng, mẹ chồng nhắm thẳng vào Su Min. Cũng giống như Ji Won ở kiếp trước, Su Min bị mẹ chồng mắng chửi không ra gì. Khi bị mẹ chồng mắng, Su Min không chịu ngồi im mặc trực tiếp bật lại. Mẹ cũng nên nói chuyện rõ ràng một chút chứ. Nhà là do mẹ quyết định, tiền ký hợp đồng là do anh Min Hoan cầm. Tại sao bây giờ mẹ lại đổ hết lỗi lầm lên đầu con? Ban đầu nói là sẽ mua nhà, cuối cùng lại thành nhà thuê, con cũng có trách gì gia đình mình đâu. Ôi trời ạ, xem con nhỏ đó cãi mẹ chồng nhem nhẻm kìa. Tôi nghĩ cho cô vì cô đang mang trong mình cháu đích tôn của tôi. Cô chỉ vác cái xác về chứ có của hồi môn gì đâu. Cô nói bỏ qua là bỏ qua cái gì? Con có tiền mà chỉ là anh Min Hoan bảo con không cần đưa thôi. Con thấy anh Min Hoan muốn sống cùng bố mẹ thì có. Này, em là nhân viên hợp đồng thì lấy tiền ở đâu ra chứ? Cái gì, cô chỉ là nhân viên hợp đồng thôi sao? Không phải con nói sau khi sinh con Su Min sẽ quay lại làm việc hay sao? Đúng vậy, sau khi sinh con cô ấy sẽ được phục chức. Su Min là một nhân viên hợp đồng rất có năng lực đấy ạ. Em đã mua cổ phiếu và kiếm được rất nhiều tiền. Chuyện thành ra như vậy con cũng không vui chút nào. Con cũng rất phối hợp để hoàn thành mọi thủ tục kết hôn. Hơn nữa tuần trăng mật của bọn con cũng vì anh Min Hoan nợ nần mà. Em có thể im lặng rồi đấy. Dù sao thì mẹ cũng đừng đánh anh Min Hoan nữa. Thấy Su Min lên tiếng bảo vệ mình, Min Hoan vô cùng bất ngờ. Min Hoan khá vui khi lấy được một người vợ như Su Min. Đúng lúc này mẹ chồng bước vào kêu Su Min phải dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ trước khi bà quay về. Mẹ chồng đi rồi Su Min mới nói ra chuyện mình đã sảy thai. Nghe xong Min Hoan liền rơi nước mắt. Su Min không nói ra chuyện bản thân mang thai giả mà nói rằng mình đã sảy thai vào ngày Min Hoan ném điện thoại vào người cô. Su Min nhìn bức ảnh siêu âm mà rưng rưng nước mắt. Min Hoan không hiểu bước tới hỏi Su Min, khi cả hai đi tuần trăng mật em nói em thèm ăn thịt bò Hàn Quốc vì em bé mà. Chẳng phải khi đó em đã sảy thai rồi sao? Chẳng phải anh cũng nói anh có nhà trong khi anh có cái vẹo gì đâu. Tại công ty Hijeon tới tìm Ji Won nói về lễ đính hôn của Ji Hyuk. Quả thật ban đầu Ji Hyuk không hề phản đối lễ đính hôn. Ji Hyuk làm tất cả mọi chuyện cũng chỉ vì Hijeon. Anh đã hứa sẽ cho em gái một gia đình vững chắc. Ban đầu Ji Hyuk cứ như một cỗ máy không có cảm xúc. Kể từ khi Ji Won xuất hiện, Ji Hyuk mới thay đổi nhiều đến như vậy. Hijeon rất coi trọng chuyện này. Bên này Ji Hyuk tới tìm Junja để hỏi mục đích thật sự của cô. Trước mặt Ji Hyuk cuối cùng Junja cũng chịu nói ra sự thật. Thật ra Junja là một người rất cực đoan. Junja rất ghét việc người khác động vào đồ của mình. Làm gì có chuyện Junja đồng ý để Ji Hyuk hủy hôn. Ở kiếp trước khi biết tin một cô gái khác tiếp cận Ji Hyuk, Junja đã đánh con nhà người ta đến mức gần như tàn phế. Sau khi tiễn Junja đi rồi, Ji Hyuk đến gặp chủ tịch. Bố của Ji Hyuk từng có người phụ nữ khác ở bên ngoài. Đương nhiên Hijeon không phải em gái ruột của anh. Khi đó Ji Hyuk cảm thấy Hijeon rất đáng thương. Vì vậy Ji Hyuk mới nhẫn nhịn làm theo sự sắp xếp của chủ tịch đính hôn với Junja. Anh không muốn trở thành người đàn ông như bố mình. Nhưng sau này anh mới hiểu nếu cứ tiếp tục như vậy cũng không ích gì. Bởi vì anh đã biết trước cái kết. Ông ơi, cháu nên làm gì đây ạ? Mọi chuyện đang xảy ra quá khó đối với cháu. Cùng lúc đó vì muốn đối phó với Ji Won mà Junja bắt đầu nhắm vào Min Hoan và Su Min. Hai cái đứa ngốc nghếch đó. Vận mệnh tương đồng cuối cùng cũng đã xuất hiện. Ji Hyuk không thể tránh khỏi tai nạn xe. Junja cũng chuẩn bị ra tay bảo Min Hoan giải quyết Ji Won. Su Min phát điên vì chuyện chồng con. Mẹ chồng vẫn chưa biết Su Min giả vờ có thai còn bắt cô ta dọn dẹp nhà cửa bừa bộn. Su Min không muốn cãi nhau với bà ta nên cứ làm rồi làm. Trong lúc dọn dẹp nhà cửa, Su Min vô tình bị ngã sõng xoài. Đáng ghét, tại sao mình phải làm những chuyện này? Lúc này chuông cửa đột nhiên vang lên. Junja gửi ảnh Ji Hyuk và Ji Won hẹn hò và nói cho Su Min biết thân phận thật sự của Ji Hyuk. Đến lúc này Su Min mới hiểu được ẩn ý trong lời nói của Ji Won khi đó. Chúc mừng cô đã nhặt được thứ rác rưởi tôi vứt đi. Hóa ra Ji Won vứt Min Hoan cho mình để đi quen một người đàn ông có tiền hơn. Không thể nào, không thể nào. Chính mình là người cướp Min Hoan từ tay Ji Won. Mình mới là kẻ chiến thắng chứ không phải Ji Won. Đồ đạc trong nhà bị Su Min đập phá tanh bành. Su Min tự nhốt mình trong phòng. Sau khi về tới nhà, Min Hoan cũng biết được sự thật. Min Hoan than thân trách phận rằng Ji Hyuk được sinh ra trong một gia đình tốt còn anh ta không có người hậu thuẫn. Nhìn người chồng mặt dày của mình, Su Min chợt nhận ra mình đã sai thật rồi. Kang Ji Won vứt anh cho tôi rồi. Chuyện đã đến nước này cô còn muốn cái gì nữa? Tôi không chỉ nhặt một đống rác mà còn là một đống rác không có lòng tự trọng. Đã không có lòng tự trọng mà não cũng không. Này, anh đã trả hết nợ chưa thế? Im miệng lại, mẹ tôi nghe thấy bây giờ. Đừng nhắc đến đống nợ nần chết tiệt đó có được không? Chuyện đã đến nước này, Su Min quyết định tung chiếu cuối. Su Min quyết định tiết lộ mọi chuyện Ji Won không biết ra ngoài ánh sáng. Đó chính là sự thật liên quan đến mẹ Ji Won. Sau nhiều cuộc điện thoại của Su Min, Ji Won nhìn thấy tin nhắn từ mẹ mình. Từ sau khi mẹ bỏ bố, Ji Won không gặp lại bà ta lần nào nữa. Chuyến thăm bất ngờ của bà ta khiến Ji Won vô cùng bất ngờ. Thật ra trong đầu cô đã đoán ra mọi chuyện. Vì vậy cô nảy ra ý định hẹn gặp mẹ mình. Lời Ji Won nói bà ta cầu còn không được. Để đạt được mục đích của mình, bà ta không ngại tỏ ra đáng thương. Bà còn nói sẽ bù đắp mọi thứ cho Ji Won. Biểu hiện của Ji Won giống như hai mẹ con họ chưa hề xa cách biết bao nhiêu năm. Cô mua cho mẹ vô số món đồ xa xỉ. Đến tối Ji Won hỏi mẹ có vui không. Lúc này bà buột miệng nói con gái hẹn hò với đại gia quả là hào phóng. Quả nhiên tôi đoán không hề sai một chút nào. Tôi đã thi đỗ trường đại học danh giá, tôi đã vào làm ở một công ty tầm cỡ nhưng bà chưa từng liên lạc với tôi.
Nếu bà định nói về Ji Hyuk thì tôi báo cho bà biết chúng tôi đã chia tay rồi. Tại sao con lại làm như vậy chứ, con đang lừa mẹ đúng không? Bà dám mở miệng hỏi tôi tại sao á? Vậy tại sao năm đó bà lại bỏ nhà ra đi dù tôi còn quá nhỏ? Nghe nói bà đang khốn khổ vì tiền. Lẽ nào con đã biết mọi chuyện rồi sao? Vậy tại sao con lại mua cho mẹ đống đồ này? Bởi tôi muốn thử một lần được hẹn hò cùng mẹ. Tôi muốn thử một lần được làm con gái cưng, được hiếu thảo với mẹ, được làm mẹ hạnh phúc. Nhưng sau khi thử thì tôi thấy mọi chuyện nên dừng lại ở đây. Mẹ hãy đi về cẩn thận nhé. Thấy mục đích đã bị vạch trần, mẹ Ji Won không tiếp tục giả vờ nữa. Bà ta mở miệng đòi Ji Won phải đưa mình 100 triệu won. Bà hứa rằng chỉ cần Ji Won đưa tiền cho mình thì bà sẽ không tới làm phiền cô nữa. Mày nghĩ tao muốn tìm lại đứa con gái tao đã vứt bỏ chắc? Đáng lẽ một người hiểu chuyện như mày phải biết chuyện này chứ. Ngoài mày ra còn ai hiểu tao nữa? Tôi không có tiền cũng không có mẹ. Trước đây cũng không, sau này cũng không. Chẳng phải bà đã chọn làm phụ nữ thay vì làm mẹ sao? Vậy thì cứ tiếp tục lặng lẽ mà sống đi chứ. Đừng tham lam như vậy mẹ ơi. Đứa con gái hư đốn này. Mọi hành động của Min Hoan và Su Min đều trong tầm giám sát của Jun gia. Biết được họ không bắt thóp được Ji Won, Jun gia quyết định tự mình ra tay. Jun gia đến gặp Min Hoan nói với anh mục đích trừ khử Ji Won của mình. Ji Won đến phòng tập vốn định nói chuyện với Ji Hyuk, nhưng khi nhìn thấy bóng hình Ji Hyuk cô đột nhiên hối hận. Ji Hyuk cũng nhìn thấy Ji Won. Trong một khoảnh khắc thất thần anh bị bạn mình quật ngã xuống đất. Khi Ji Hyuk đứng dậy, Ji Won đã bỏ đi từ lâu. Ji Won đến trước mộ bố mình bộc lộ tâm tình. Lần này con thật sự muốn sử dụng món quà bố tặng con. Nhưng tại sao cuộc sống lại khó khăn với con như vậy? Một lần nữa con lại tổn thương người con yêu. Mọi thứ quá khó với con. Lần này con muốn làm mọi thứ thật tốt. Bố ơi, con phải làm gì vào lúc này đây? Con xin lỗi, con chỉ là đứa con gái ngốc nghếch. Đến khi mặt trời đã xuống núi, Ji Won mới lái xe rời khỏi đó. Nhưng khi cô lái xe đi, một chiếc xe khác đột nhiên xuất hiện. Trước tình hình ngàn cân treo sợi lông, chân Ji Hyuk đột nhiên từ đâu lao đến. Lần này Min Hoan thật sự phát điên rồi. Anh đến tìm Ji Won tính sổ. Anh vốn đã vô sinh còn bị cô tấn công một cú chí mạng. Sau lần này, Min Hoan cùng với Su Min cũng bắt đầu tiến hành kế hoạch ám sát Ji Won. 6 ngày trước khi Ji Hyuk xảy ra tai nạn xe, Jun gia đã đến tìm Min Hoan. Jun gia không những nói ra chuyện Ji Hyuk là vị hôn phu của cô ta mà còn nói ra sự thật rằng Ji Won đang yêu Ji Hyuk. Để Min Hoan tin mình, Jun gia còn bảo anh hãy gọi Su Min để xác nhận. Min Hoan mang theo nghi ngờ gọi điện thoại cho Su Min. Sau khi tra hỏi, Su Min cũng nói cho Min Hoan biết nguyên nhân những bức ảnh đó được gửi đến. Lúc này Min Hoan vẫn chưa nhận thức được tính nghiêm trọng của vấn đề. Min Hoan chế nhạo Jun gia vì cô bị cướp vị hôn phu. Anh không muốn qua lại với loại phụ nữ như cô ta. Nói xong, Min Hoan xuống xe chuẩn bị quay người rời đi. Thế nhưng những lời nói tiếp theo của Jun gia đã khiến Min Hoan thay đổi ý định. Jun gia nói cả đời này Min Hoan chỉ là một con kiến nhỏ bé, đến dã tâm ra biển lớn cũng không có. Nghe vậy Min Hoan vô cùng tức giận, mà Jun gia cũng không hề sợ hãi, vẫn tiếp tục nói: nếu như anh muốn ngu ngốc cả đời này vậy thì anh cứ tiếp tục làm thế đi. Min Hoan thật sự không hiểu vì sao Jun gia lại chọn cách tìm đến anh. Thật ra Jun gia đã cân nhắc kỹ lưỡng trước khi tới tìm Min Hoan. Trong mắt cô, kẻ thù của kẻ thù chính là bạn. Jun gia không thích người khác động vào đồ của mình. Chính vì vậy hiện tại cô cảm thấy vô cùng không vui, vô cùng ủy khuất. Jun gia không chỉ muốn tiễn Ji Won đi chầu Diêm Vương mà còn muốn cướp lấy địa vị của Ji Hyuk. Để mà nói thì Jun gia không hề quan tâm tới chuyện của Ji Won. Mục đích chính của cô chính là khối tài sản siêu to khổng lồ của Ji Hyuk. Jun gia đã vứt bỏ tôn nghiêm, vì nửa đời sau được sống trong cuộc đời giàu sang mà cô sẵn sàng câu dẫn Min Hoan. Thế nhưng Jun gia không trực tiếp nói ra kế hoạch của mình mà từng bước khiến Min Hoan phải suy nghĩ lại. Trước khi rời đi, Jun gia kêu trợ lý đưa Min Hoan một tấm danh thiếp. Sau khi suy nghĩ kỹ, Min Hoan có thể liên lạc với Jun gia bất cứ lúc nào. Tối đó Min Hoan đột nhiên xông vào thang máy rồi dồn Ji Won vào góc. Min Hoan luôn miệng nói rằng Ji Won chính là người có dã tâm tàn bạo. Ji Hyuk ngoài mặt tỏ ra ngu ngốc nên Min Hoan căn bản không nhìn ra thân phận thật sự của anh. Thế nhưng Ji Won lại luôn che giấu anh. Min Hoan cho rằng hai người đã thích nhau từ lúc anh cầu hôn Ji Won. Sau đó Ji Won đã tự biên tự diễn cảnh mẹ chồng náo loạn. Min Hoan khẳng định mọi chuyện đều do Ji Won tự mình sắp đặt. Ji Won không muốn quan tâm đến Min Hoan nhưng anh ta lại không chịu buông tay. Cuối cùng do không thể nhẫn nhịn được nữa, Ji Won đã ra tay. Con chó điên ở đâu ra mà sủa loạn như vậy? Nguyên nhân của tất cả mọi chuyện đều do anh đã ngoại tình với Su Min. Buổi tối bạn của Ji Hyuk tới tìm Ji Won vì Ji Hyuk nhờ anh mang đồ ăn đến cho cô. Sau đó anh cũng để lại phương thức liên lạc của mình. Anh dặn dò Ji Won có thể liên lạc với mình bất cứ lúc nào. Min Hoan đã tận mắt chứng kiến cảnh tượng hai người nói chuyện vui vẻ. Khoảnh khắc nhìn thấy trang phục của anh chàng kia, cuối cùng Min Hoan cũng nhận ra mọi chuyện. Người trước đây phá hỏng chuyện tốt của anh và Ji Won, tất cả đều là cùng một người. Mấy tên khốn đó đang chơi mình sao? Kang Ji Won, tôi nhất định sẽ khiến cô phải hối hận. Sau khi hạ quyết tâm, Min Hoan đã đến tìm Jun gia. Jun gia cũng không nói chính sự mà bảo Min Hoan trước tiên hãy đánh một trận. Min Hoan vốn tưởng chỉ cần đánh nhau với Jun gia một trận, ai mà có ngờ đối thủ của anh lại là anh trợ lý. Bên này Ji Hyuk vì Ji Won mà đã sắp xếp ổn thỏa mọi chuyện trong tương lai. Khi Ji Won còn chưa biết chuyện gì, Ji Hyuk đã chuyển toàn bộ tài sản không lưu động của mình sang tên cô. Trưởng phòng Lee cũng không hiểu mục đích của Ji Hyuk. Thế nhưng Ji Hyuk lại suy nghĩ rất đơn giản. Anh làm vậy vì muốn Ji Won có thể có được một cuộc sống tốt hơn. Jun gia cũng biết chuyện Ji Hyuk chuyển nhượng căn nhà cho Ji Won. Đương nhiên Jun gia cũng nói chuyện này cho Min Hoan.
Sau đó Jun ra lấy ra một vali tiền mặt. Jun ra nói rằng chỉ cần Min Hoan làm xong chuyện anh sẽ có được số tiền lớn hơn như vậy gấp 100 lần. Jun ra cũng nhắc nhở Min Hoan rằng Su Min và Ji Won là hai chị em ruột. Sau khi về nhà, Min Hoan liền nhớ tới lời nhắc nhở trước đây. Thật ra người gửi ảnh cho Su Min không bảo cô đi tìm mẹ để đòi nợ mà là để cô lấy được 80 tỷ dưới danh nghĩa của Ji Won. Hơn nữa số tiền này là do Ji Hyuk cho Ji Won. Nghe xong Su Min có chút kinh ngạc. Thế nhưng Min Hoan lại cho rằng chuyện này đối với bọn họ là chuyện tốt. Chỉ cần Ji Won ngỏm củ tỏi số tiền kia sẽ thuộc về họ. Su Min không hiểu tại sao Min Hoan lại nói như vậy. Nếu như Ji Won đi chầu Diêm Vương thì số tiền đó sẽ thuộc về mẹ cô chứ đâu đến bọn họ. Nghe vậy Min Hoan liền nói chẳng phải bố cô vẫn còn sống hay sao? Lúc này bố của Su Min đang sống rất thảm, bởi vì nợ đầm nợ đìa nên ông ta đang bị chủ nợ truy lùng. Ji Hyuk tới tìm Jun ra đem tất cả cổ phần của doanh nghiệp du lịch cùng tài liệu hãng hàng không của đưa cho cô. Ji Hyuk hy vọng sau khi lấy được tài sản Jun ra sẽ dừng hành động điên rồ của mình lại. Thế nhưng anh đã đánh giá thấp sự nhẫn tâm của cô. Jun ra thích cảm giác nhìn thấy người đàn ông của mình bất an. Hơn nữa thứ cô muốn có được là công ty của Ji Hyuk. Jun ra muốn có tất cả chứ không phải chút cổ phần nhỏ như vậy. Thế nên Jun ra nhất định sẽ không dừng tay. Ji Hyuk cũng hiểu ý tứ trong lời nói của Jun ra. Kể từ khoảnh khắc đó Ji Hyuk quyết định sẽ không mềm lòng nữa. Cô có muốn thử một chút không? Nắm bắt nhược điểm giày vò đối phương làm cho đối phương cảm thấy bất an. Đừng quên cô làm được thì tôi cũng làm được. Không những vậy tôi còn làm tốt hơn cô rất nhiều. Nói xong Ji Hyuk quay người rời đi. Sau khi từ bỏ số cổ phần kia, Ji Hyuk liền nhấc máy gọi trưởng phòng Lee. Ji Hyuk muốn trưởng phòng Lee đi nghe ngóng chuyện này. Sau khi Ji Hyuk rời đi, Min Hoan trốn ở bên ngoài cửa sổ lập tức xuất hiện. Anh chỉ cần giúp tôi tiễn Ji Won đi chầu Diêm Vương. Mọi chuyện sau đó tôi sẽ thay anh xử lý. Chỉ cần làm như vậy anh sẽ có được số tiền đủ để anh sống an nhàn cả đời này. Còn tôi cũng sẽ có được Ji Hyuk. Cùng lúc đó Su Min cũng mang về cho bố mẹ 100 triệu won. Cô bảo hai người hãy dùng số tiền này để giải quyết chuyện cấp bách. Sau khi mọi chuyện kết thúc cô sẽ gửi cho hai người một khoản tiền đủ để họ sống mà không phải lo nghĩ. Các người đã nghe rõ những gì tôi nói chưa? Người đưa số tiền này có thể làm cho các người biến mất khỏi đây một cách quỷ không biết thần không hay. Cuối cùng Su Min cũng nói ra nguyên nhân từ nhỏ đến lớn cô luôn đối đầu với Ji Won. Mà Ji Won cũng biết Ji Hyuk đã từng ngỏm củ tỏi trước khi trọng sinh. Bên này vì để Min Hoan tín nhiệm mình, Jun ra đã phát sinh quan hệ ngoài ý muốn cùng anh. Sau đó Min Hoan đã nói cho Su Min biết toàn bộ kế hoạch. Người thực hiện kế hoạch này sẽ là bố của Su Min. Anh đã sắp xếp xong mọi chuyện. Được rồi, anh đi rồi về. Đàn ông đều sẽ không thật lòng với người phụ nữ mà mình từng ngủ cùng. Tại sao Jun ra lại quyết định ngày sát hại Ji Won chính là ngày giỗ của bố cô? Jun ra cho rằng nếu làm như vậy vừa hay có thể để Ji Won gặp được bố mình. Khi Ji Won đến mộ thăm bố, trưởng phòng Lee đã nói những hành động gần đây của Jun ra cho Ji Hyuk biết. Mặc dù không biết tiếp theo Jun ra sẽ làm gì nhưng trưởng phòng Lee biết mẹ Ji Won vừa mới thuê một chiếc xe tải. Trưởng phòng Lee cho rằng mình và Ji Hyuk đều đã đoán sai. Một khi Ji Won ngỏm củ tỏi thì mọi chuyện sẽ khác. Khi đó tài sản của Ji Won sẽ thuận lợi chuyển cho mẹ ruột của mình. Nghe vậy Ji Hyuk lập tức nhận ra tình hình không ổn chút nào. Anh vội vàng gọi điện thoại cho Ji Won nhưng khi cô chuẩn bị bắt máy thì điện thoại lại hết pin. Người đàn ông Ji Hyuk cử đến bảo vệ Ji Won cũng đang đứng gần xe của cô. Anh ta lập tức báo cáo tình hình của Ji Won cho Ji Hyuk. Nghe xong Ji Hyuk quyết định đích thân anh sẽ ngăn chặn chuyện này. Nhưng có một điểm Ji Hyuk không thể nghĩ thông, đó chính là tại sao bản thân anh lại trọng sinh. Nếu như cuối cùng anh vẫn không thể đi cùng Ji Won vậy thì ý nghĩa của chuyện này rốt cuộc là gì? Trên đường đi Ji Hyuk thử gọi cho Ji Won một lần nữa, thế nhưng kết quả vẫn là không có ai nghe máy. Ji Hyuk đã để lại lời nhắn cho Ji Won. Đầu tiên Ji Hyuk nói ra chuyện bản thân đã ngỏm củ tỏi vào năm 2023, sau đó anh lại nói anh vô cùng thích Ji Won. Bên này Ji Won vẫn đang chờ đèn đỏ. Chính vào khoảnh khắc đó bố của Su Min đã lái xe tải tới, ông nhắm về phía xe của Ji Won mà đạp ga lao đến. Trong lúc nguy cấp Ji Hyuk đã xuất hiện, mặc dù anh là vì bảo vệ em mà đến, nhưng nếu anh biết khoảnh khắc này sẽ đến nhanh như vậy thì anh sẽ không buông tay em. Ngồi trước cửa phòng cấp cứu, Ji Won đã nhận được tin nhắn Ji Hyuk để lại cho mình. Cùng lúc đó mẹ Ji Won cũng đang lo lắng chờ đợi tin tức của bố Su Min. Ông ta đang đi giải quyết tính mạng con gái của bà đó. Hình như bà không lo lắng về chuyện đó nhỉ? Đồ khốn nhà cô nói chuyện cũng rất khó nghe đấy. Cô có biết thứ đáng sợ hơn cả máu mủ là gì không? Đó chính là tiền. Nghe mà buồn nôn quá đi. Nếu như thứ bà để ý là tiền thì bà sẽ không ở bên cạnh bố tôi. Ông ta là kiểu người hời hợt nhưng lẻo mép. Những gì ông ta nói giống như ông ta đang hy sinh vì bà nhưng thật ra chẳng giúp gì được cho bà. Nhìn cô xem sao lại có đứa con gái nói bố mình như vậy chứ? Bà có biết bố tôi giả tạo yêu tôi nhiều như thế nào không? Nhưng mà nghĩ lại thì mới thấy thật ra ông ta chẳng làm được gì cho tôi. Ông ta có đối xử với bà như vậy không? Thật ra bố tôi chẳng làm được chuyện gì nên hồn. May mà bà không phải đi thu dọn hậu quả cho ông ta đó. Tiếng gõ cửa vang lên dồn dập. Khoảnh khắc nhìn thấy bố mình, Su Min biết nhiệm vụ đã thất bại. Sao anh lại đi lâu như vậy chứ? Bởi vì ông ta là một kẻ vô tích sự chứ sao? Bên này trợ lý cũng báo cho Jun ra biết tin Ji Hyuk đã đỡ đòn thay Ji Won. Jun ra bảo Min Hoan hãy dẫn Su Min về nhà rồi giả vờ như chưa từng xảy ra chuyện gì. Trước khi cô liên lạc hai người không được làm gì cả. Sau khi trở về, Min Hoan nhìn thấy Su Min đang phát điên. Lại một lần nữa bố Su Min dẫn theo mẹ Ji Won bỏ trốn bỏ lại cô một mình. Bố tôi lại vứt bỏ tôi rồi.
Ông ta lại cùng người đàn bà đó bỏ trốn rồi. Rốt cuộc tôi đã làm sai chuyện gì? Toàn bộ mọi chuyện đều do Kang Ji-won. Tôi nhất định sẽ đưa bọn họ đi chầu Diêm Vương. Tất cả mọi chuyện này đều là do Kang Ji-won. Tôi phải khiến Ji-won phải hối hận, tôi phải khiến tất cả bọn họ phải hối hận. Sau khi biết tin, chủ tịch ngay lập tức chạy đến bệnh viện. Thấy trưởng phòng Lee mang theo vẻ mặt căng thẳng rời đi, Ji-won lập tức bám theo. Theo những gì trưởng phòng Lee nói, Ji-won biết người đã làm ra chuyện này là bố Su-min. Mặc dù đã đoán được chuyện này có thể có liên quan đến Su-min, thế nhưng Ji-won không hiểu vì sao Su-min lại làm như vậy. Thấy vậy, trưởng phòng Lee liền nói ra chuyện Ji Hyuk đã để lại một khoản tiền lớn cho Ji-won. Ji-won còn chưa nghĩ xong thì ca phẫu thuật đã kết thúc. Mặc dù không nguy hiểm đến tính mạng nhưng đến cả bác sĩ cũng không biết khi nào Ji Hyuk mới tỉnh lại. Ji-won mang theo sự tức giận tới tìm Su-min. Mới gặp mặt, Ji-won đã hỏi Su-min rằng cô thật sự không thể buông tha cho tôi sao? Su-min giả ngây giả ngô như không biết chuyện gì. Thậm chí Su-min còn trách vì Ji-won mà cô đã sảy thai. Cuối cùng Ji-won không thể nhịn được mà nói ra sự thật: Min Hoan bị vô sinh. Rốt cuộc cô có hiềm khích gì với tôi? Tại sao cô lại đối xử với tôi như vậy? Chính tôi mới là người nên hỏi câu đó mới đúng. Sau khi nghĩ đến nát óc, Su-min quyết định không diễn nữa. Cô hỏi tôi có thể buông tha cho cô không sao? Câu trả lời của tôi là không thể. Cô không thể hạnh phúc. Có thể cô chưa biết nhưng khi chúng ta 14 tuổi, khi mẹ cô bỏ nhà theo trai, tình nhân của bà ta chính là bố tôi. Cô không biết chuyện này cho nên cô sống trong vô lo vô nghĩ. Su-min nghĩ lại tuổi thơ bất hạnh của mình. Cô luôn cho rằng mẹ Ji-won đã cướp bố mình đi. Su-min đã tận mắt nhìn thấy bố mình và mẹ Ji-won tính tang với nhau. Sau đó Su-min đã cố tình tiếp cận Ji-won. Đặc biệt là sau khi nhìn thấy Ji-won hạnh phúc bên bố, Su-min càng cảm thấy ghen tị. Chính sự ghen tị này đã khiến Su-min nảy sinh hận thù. Từ khoảnh khắc đó, Su-min đã bắt đầu đối đầu với Ji-won. Bây giờ cô đã hiểu chưa? Từ trước đến nay tôi chưa từng thích cô. Cô vô tư không biết chuyện gì, cả ngày chỉ biết cười hi hi ha ha. Vô lo vô nghĩ là một lỗi sai đấy. Cô không những không biết điều mà còn phiền chết đi được. Oh my god, kỳ tích đã xảy ra. Cuối cùng Ji Hyuk cũng đã tỉnh lại. Thế nhưng tình tiết cầu huyết hơn cũng đã bắt đầu. Jun ra không những chuyển mục tiêu sang Eun Ho mà Min Hoan và Ji-won cũng đã tiếp xúc với nhau thêm một lần nữa. Su-min vẫn luôn ghen tị với Ji-won. Cuộc đời của Ji-won đều là chuyện tốt đẹp, nhưng cuộc đời của cô ta lại là một mớ phiền phức. Cuộc sống đối với Su-min mà nói chính là địa ngục. Nếu như mình không thể hạnh phúc thì Ji-won cũng không thể. Ji-won vốn tưởng lý do của Su-min sẽ là cái gì đó cao sang lắm, nhưng sau khi biết nguyên nhân cơ bản chỉ có vậy, Ji-won chỉ biết bật cười. Mặc dù Su-min không ngừng nhấn mạnh bản thân rất đáng thương nhưng Ji-won không nghĩ như vậy. Ji-won sớm đã biết chuyện mẹ cô và bố Su-min ở bên nhau. Khi đó Ji-won còn cảm thấy vô cùng may mắn khi Su-min không biết chuyện này. Khi đó Su-min nói dối rằng bố cô đã qua đời nhưng Ji-won lại biết rõ mọi chuyện. Thế nên Ji-won tin rằng Su-min không hề hay biết sự thật phũ phàng. Cũng vì vậy mà khi đó Ji-won luôn nghĩ bản thân phải đối xử thật tốt với Su-min. Mãi cho tới khi sắp ngỏm củ tỏi, Ji-won vẫn thắc mắc Su-min có thật sự bất hạnh hay không. Đừng giả tạo như cô suy nghĩ cho tôi như vậy. Bởi vì có được thiếu gia giàu có 3 đời như Ji Hyuk mà cô vứt bỏ Park Min Hoan cho tôi. Cô luôn như vậy, luôn giả tạo mình lương thiện. Thế nhưng cuối cùng cô luôn lấy đi hết những thứ tốt đẹp. Bây giờ cuối cùng tôi cũng hiểu ra tại sao cô lại đến bước đường này. Mọi chuyện đều do cô tự làm tự chịu. Hơn nữa mọi chuyện vẫn chưa kết thúc đâu. Vẫn còn địa ngục đáng sợ hơn chờ đợi cô ở phía trước. Cô cứ đợi đi, tôi nhất định sẽ làm như vậy. Mọi chuyện sẽ không giống như trước đây đâu. Tôi nhất định phải chuyển đổi vận mệnh của tôi lên người cô. Khi tới thăm Ji Hyuk, Ji-won bỗng nhận được tin nhắn của trợ lý Giang. Trợ lý Giang nói cho Ji-won biết chuyện chồng mình đang cặp kè cùng người phụ nữ khác. Cô muốn được gặp mặt Ji-won ngay lúc này. Trợ lý Giang gửi tin nhắn cho Ji-won chưa được bao lâu thì trưởng phòng Lee cũng nhìn thấy cảnh tượng này. Trưởng phòng Lee đã tận mắt nhìn thấy chồng trợ lý Giang ở cùng người con gái khác. Anh lập tức đuổi theo cô nói ra suy nghĩ của mình. Anh không quan tâm cô nghĩ như thế nào, nhưng trong mắt anh việc cô nên làm lúc này là xử lý đôi cẩu nam nữ kia. Sau khi phát hiện chồng mình ngoại tình, cô nên cho anh ta một phát tát, dùng chân đá anh ta, moi mắt anh ta, đập vỡ đầu anh ta mới đúng. Tại sao cô lại bỏ chạy? Tại sao anh lại biết chuyện này? Bây giờ lý do tôi biết chuyện này quan trọng lắm sao? Cô có muốn quay lại xử lý đôi cẩu nam nữ kia không? Trên xe của tôi có gậy bóng chảy, cô muốn mượn không? Rốt cuộc cô đã làm như thế nào để sống đến tận bây giờ? Tại sao cô lại chọn cách làm người chính trực như vậy? Tại sao đến người như tôi mắng cô mà cô cũng không tức giận? Nghe trưởng phòng Lee nói như vậy, trợ lý Giang càng thêm đau lòng. Cho dù cô có tức giận hay không thì chuyện cũng đã thành. Cô vẫn luôn chờ đợi chồng hồi tâm chuyển ý. Thế nhưng xem ra cô đã quá kỳ vọng vào chồng mình rồi. Bên này Jun ra vận dụng các mối quan hệ để tìm đường lui cho mình. Về vụ tai nạn của Ji Hyuk, cảnh sát cho rằng nguyên nhân là do một tên tội phạm cướp xe tải gây ra. Min Hoan thất bại nhưng Jun ra vẫn không từ bỏ. Sau khi ngắm nhìn ảnh Eun Ho, Jun ra liền tới nhà hàng tìm anh. Anh và Ji Hyuk có quan hệ như thế nào vậy? Ji Hyuk sao? Bên này nhân lúc Min Hoan đang ngủ, Su-min lén lút lưu lại phương thức liên lạc với Jun ra. Lúc này Ji Hyuk vẫn đang nằm mê man trên giường bệnh. Ji-won ngồi một bên thường xuyên gọi tên anh. Ji Hyuk đã từng nói rằng Ji-won có thể tùy ý lợi dụng anh làm tất cả mọi chuyện. Nhìn Ji Hyuk nằm im bất động trên giường bệnh, Ji-won nói anh là đồ lừa đảo. Sau khi trải qua quá nhiều chuyện, Ji-won nhận thấy bản thân đã trưởng thành. Khi nói những lời này với Ji Hyuk đang trong cơn hôn mê, Ji-won không hề sợ hãi một chút nào về vận mệnh của mình.
Thế nên Ji Won cũng hy vọng Ji Hyuk có thể chiến thắng vận mệnh của chính mình. Sau đó Ji Won mở lời nhắn mà Ji Hyuk đã để lại cho cô qua điện thoại. Khi Ji Hyuk nói mình yêu Ji Won, cô cũng nói bản thân cô đã yêu anh. Ji Won vừa dứt lời thì kỳ tích đã xảy ra. Anh yêu em cũng yêu anh. Ji Won tới nhà trợ lý Giang đích thân thay cô ấy trút bỏ cục tức trong lòng. Ji Hyuk và Jun Ra cũng bắt đầu khai chiến, xem ai có thể tìm thấy mẹ Ji Won và bố Su Min trước nào. Chuyện này chính là chứng cứ quan trọng liên quan đến Jun Ra, mà Su Min cũng gọi điện cho Jun Ra để làm gì đó. Min Hoan vùng vẫy trong cái chớp bắt đầu hồi tâm chuyển ý với Ji Won. Sau khi thương lượng với Ji Hyuk, Ji Won cũng có những hành động phản kháng đầu tiên. Nếu như mình tán tỉnh cô ấy một lần nữa thì 80 tỷ kia sẽ trực tiếp rơi vào túi của mình. Ji Won muốn Park Min Hoan ngoại tình. Ji Won muốn anh nghĩ rằng cho dù vợ mình có ngỏm củ tỏi cũng không sao. Ji Hyuk em cần phải làm Park Min Hoan bối rối. Những ngày sau đó vận mệnh của Ji Won đang dần chuyển lên người trợ lý Giang. Nhưng sau chuyện này cô cũng phát hiện ra cách thay đổi vận mệnh của mình. Sau khi tỉnh lại, Ji Hyuk và Ji Won đã quay về bên nhau. Lúc này Ji Hyuk cũng đã nói ra tình hình của Jun Ra. Ji Won cũng biết rõ hiện tại là thời khắc cô phải quyết chiến. Min Hoan và Su Min kết hôn không phải là kết thúc mà là bắt đầu. Ji Won cần phải làm rõ phía sau còn xảy ra những biến cố như thế nào. Ji Hyuk cũng đích thân xin lỗi trưởng phòng Lee. Ban đầu Ji Hyuk không coi trưởng phòng Lee là người của mình nên đã che giấu anh khá nhiều chuyện. Sau khi trải qua biến cố, Ji Hyuk đã hiểu rõ hơn về con người của trưởng phòng Lee. Khoảnh khắc hai người ôm lấy nhau, hiểu lầm trước đó đã được hóa giải. Lúc này Jun Ra vẫn đang tìm mẹ Ji Won và bố Su Min, bởi hai người này có thể làm chứng cho hành vi giết người của Jun Ra. Chính vì vậy Ji Hyuk cần phải tìm được người trước Jun Ra. Ji Hyuk cũng rất tán đồng với ý kiến của Ji Hyuk. Thế nhưng hai người không biết rằng Jun Ra đã đi trước bọn họ một bước. Jun Ra gọi điện thoại cho bố Su Min nhắc nhở hai người rằng hiện tại họ là người cùng đi trên một con thuyền. Chính vì vậy hai người nhất định phải nghe theo lời Jun Ra. Jun Ra ngoài miệng thì nói muốn đưa hai người ra nước ngoài trốn, thế nhưng trong lòng cô sớm đã có kế hoạch thủ tiêu bọn họ. Tối đó Ji Hyuk không cho Ji Won về nhà, hai người nằm bên nhau liên tục phát cơm chó cho mọi người. Bên này trợ lý Giang đã lén lút lên xe của chồng. Đầu tiên cô kiểm tra danh sách địa chỉ dừng xe, sau đó trợ lý Giang lấy đi thẻ nhớ trong camera hành trình của xe. Ngày hôm sau khi thấy Ji Won đi làm, Min Hoan đã gọi điện thoại cho Jun Ra. Anh muốn biết bước tiếp theo trong kế hoạch là gì. Jun Ra giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Cô biết quá rõ tính cách của Min Hoan. Jun Ra cảnh cáo Min Hoan phải học cách nhẫn nhịn mới thu được trái ngọt. Đáng lẽ ra tôi không nên bắt tay với loại người có tố chất thấp kém như vậy, nhưng mà tôi không thể đích thân lộ diện. Sau khi tới nơi làm việc, trợ lý Giang nói cho Ji Won biết những việc cô chuẩn bị làm. Thật ra trợ lý Giang đã báo cảnh sát. Cô quyết định sẽ dẫn cảnh sát về nhà tóm gọn đôi mèo mả gà đồng kia. Cô đã nói dối với chồng rằng tối nay cô phải tăng ca đến đêm muộn mới về. Như vậy chồng cô nhất định sẽ dẫn người phụ nữ khác về nhà. Trong bản ghi âm có ghi được nội dung cuộc trò chuyện của chồng trợ lý Giang và người phụ nữ khác, thế nhưng lại không có hình ảnh cụ thể liên quan đến tình hình. Mặc dù trợ lý Giang đã giao nộp cho cảnh sát nhưng họ nói rằng chứng cứ vẫn chưa đủ. Trợ lý Giang không muốn mọi chuyện ra nông nỗi này, nhưng cô thật sự không thể nhẫn nhịn tiếp được nữa. Hôm nay sau khi ra ngoài, cô đã đặc biệt làm hỏng khóa cửa. Câu nói này khiến Ji Won khá hoảng, bởi vì ở kiếp trước khi cô về nhà, cửa nhà cũng bị hỏng. Nghĩ đến đây, Ji Won quyết định sẽ theo trợ lý Giang về nhà. Tối đó đợi người phụ nữ của chồng đi vào trong, trợ lý Giang cùng đồng bọn bắt đầu hành động. Cảnh tượng đã và đang xảy ra vô cùng trùng khớp với những gì Ji Won đã trải qua ở kiếp trước. Thế nhưng khi trợ lý Giang cùng mọi người vào trong, chồng cô và người phụ nữ kia vẫn chưa xảy ra chuyện gì. Cô gái kia giải thích mình đến đây để đưa đồ ăn. Chồng trợ lý Giang thuận thế nói dối đủ điều rồi đuổi khéo cảnh sát. Dù sao đây cũng là chuyện trong nhà của gia đình anh, hơn nữa vẫn chưa xảy ra chuyện gì. Sau khi cảnh sát rời đi, chồng trợ lý Giang lại đuổi Ji Won về. Nhìn chiếc bàn kính ở trước mặt, Ji Won quyết định làm một chuyện khá điên rồ. Rồi xong đi tong con ong. Xin cô đừng đánh tôi. Nếu như anh dám động vào một cọng lông của trợ lý Giang, tôi nhất định sẽ không tha cho anh. Tiếng động khiến cảnh sát vốn đã rời đi lại phải quay lại. Chồng trợ lý Giang lớn tiếng mắng Ji Won cố ý phá hoại tài sản nhà mình. Cuối cùng trợ lý Giang cũng không nhẫn nhịn được nữa. Anh đúng là đồ không biết xấu hổ. Anh rất vui vì không bị bắt quả tang đúng không? Đương nhiên là không rồi, anh có làm cái gì đâu. Những chuyện mà anh làm ở trên xe tôi đều biết hết. Em đang nói cái gì vậy? Anh đã lên kế hoạch để lấy được tiền bảo hiểm của tôi. Anh còn tính xem sau khi tôi ngỏm củ tỏi anh sẽ được hưởng bao nhiêu tiền bảo hiểm. Sau khi nói xong, hai người còn cười hi hi ha ha với nhau. Các người có còn là con người không vậy? Anh làm như vậy mà không cảm thấy có lỗi với vợ con mình sao? Anh đúng là một thằng khốn. Cô đang nói cái gì vậy? Không có chứng cứ mà dám ngậm máu phun người. Tại sao cô lại làm như vậy? Đúng là cái đồ đáng ghét. May mà Ji Won đã đập vỡ chiếc bàn trước một bước, nếu không trợ lý Giang nhất định sẽ ngỏm củ tỏi. Những người có mặt ở đó đều bị đưa về đồn cảnh sát. Sau khi nghe tin, Ji Hyuk vội vàng chạy đến. Trước khi rời đi, Ji Won nhắc nhở trợ lý Giang không được một mình đi gặp mặt chồng. Nghe Ji Won nói vậy, trợ lý Giang có chút không hiểu. Cuối cùng trưởng phòng Lee chủ động đứng ra nói anh sẽ đi cùng với trợ lý Giang. Ji Won nhận ra chuyện thay đổi vận mệnh không phải chuyện ngẫu nhiên. Ví dụ như bệnh ung thư đến từ áp lực của người chồng lạnh nhạt. Vậy nguyên nhân chuyện bị chồng sát hại rốt cuộc đến từ đâu? Ji Won vẫn chưa thể làm rõ chuyện này. Khóa cửa bị hỏng, giày cao gót màu đỏ còn có những viên kẹo rơi khắp nơi.
Ji Won đoán rằng chuyện này có liên quan đến chồng và những người thân thiết của chồng. Hơn nữa, Ji Won cũng nghi ngờ chuyện này có liên quan đến tiền bảo hiểm. Nghĩ đến trợ lý Giang đã lấy được thẻ nhớ trong xe, Ji Won biết mình nên làm gì. Anh Ji Hyuk à, em phải mê hoặc Park Min Hoan. Ji Won đã xác định xong hướng phản kích. Cô dự định sẽ chuyển tất cả những chuyện mình gặp ở kiếp trước lên người của Su Min. Ở kiếp trước cô là vợ Min Hoan, người bị Su Min hãm hại. Ban đầu Ji Won vốn định trút toàn bộ những chuyện không may cô gặp phải ở kiếp trước lên người Min Hoan và Su Min. Ji Won muốn khiến Min Hoan giống như kiếp trước, nghĩ rằng Su Min có hay không cũng không quan trọng, đồng thời phải khiến anh nhận định rằng Su Min ngỏm củ tỏi là hết chuyện. Nói cách khác, Ji Won muốn Su Min phải đi chầu Diêm Vương thay mình. Không những vậy, chính Min Hoan sẽ là người làm chuyện đó, như cái cách hắn đã ra tay với cô ở kiếp trước. Ji Won biết Ji Hyuk sẽ không vui khi cô làm như vậy, nhưng lý do của Ji Won vô cùng chính đáng. Nếu không hoàn thành kế hoạch này, trợ lý Giang sẽ phải đi chầu trời. Vì vậy Ji Hyuk không phản đối mà còn ủng hộ kế hoạch của Ji Won. Ji Hyuk sẽ cố gắng hết sức để giúp Ji Won hoàn thành việc này. Đầu tiên, Ji Won cần mang đôi giày đỏ Su Min đã từng đi ở kiếp trước. Ji Won và Ji Hyuk đứng trong thang máy nhìn nhau cười một cái, thầm biểu thị từ bây giờ màn biểu diễn sẽ chính thức bắt đầu. Đầu tiên, Ji Hyuk đứng trước mặt Min Hoan giao nhiệm vụ cho người khác. Sau đó Ji Won giả vờ gấp gáp chạy xuống cầu thang cãi tay đôi với anh. Dù sao cô cũng đã nhận được tiền rồi. Vì sao khi đồng ý chia tay cô không nghĩ đến chuyện này? Cô đừng nghĩ bản thân sẽ có được tất cả. Min Hoan đứng ở góc đã nghe trộm toàn bộ cuộc đối thoại của hai người. Anh bắt đầu nghĩ lại những chuyện đã xảy ra. Lúc đó Ji Won xuất hiện trước mặt Min Hoan hỏi anh có muốn cùng cô uống một ly hay không. Ji Won nói rằng chủ tịch đã cho cô 80 tỷ làm phí chia tay. Sau khi biết chuyện, Ji Hyuk vô cùng tức giận, cho nên bây giờ Ji Won không biết phải làm như thế nào. Nghe Ji Won nói vậy, Min Hoan đã không còn cảm giác lưỡng lự. Mặc dù Min Hoan có 80 tỷ nhưng đó chỉ là một giao dịch. Trong mắt của Min Hoan tự dưng có nhiều tiền như vậy cũng quá kỳ lạ rồi. Nhưng suy đi tính lại thì chỉ cần Ji Won lấy được tiền rồi biến mất là ổn. Ji Won không ngờ rằng Min Hoan lại chốt đơn nhanh như vậy. Trong khoảng thời gian này, Su Min đã gọi cho Min Hoan vô số lần. Thế nhưng Min Hoan vẫn không nghe máy. Trong lúc bất lực, Su Min chỉ có thể gọi tổ trưởng cũ. Tổ trưởng cũ mang theo vẻ mặt ít nhẫn nại tới gặp Su Min. Thời khắc nhìn thấy Su Min đứng trên lễ đường, trái tim ông đã vỡ vụn. Tạm biệt Su Min của tôi đã từng yêu cô nhưng kể từ nay mọi chuyện đã khác. Tổ trưởng cũ tốt bụng nhắc nhở Su Min nên cảnh giác một chút. Min Hoan và Ji Won ngày nào gặp mặt nhau ở công ty. Thời gian lâu dài khó có thể tránh khỏi tình cũ không rủ cũng tới. Tổ trưởng cũ nói không sai một chút nào, bởi vì Ji Won đã bắt đầu dùng quân bài tình cảm. Vì để Min Hoan không còn đề phòng, Ji Won nhắc tới khoảng thời gian hai người còn ở bên nhau. Không những vậy, cô còn nhắc lại những chuyện đã từng làm cùng nhau. Min Hoan ngốc nghếch coi đó là thật. Anh chất vấn Ji Won đã thật sự chia tay Ji Hyuk hay chưa. Ji Won nói rằng mọi chuyện trở nên phức tạp như vậy vì khoảnh khắc cô suýt ngỏm củ tỏi trong vụ tai nạn xe hơi. Thật ra trước đây em đã suýt gặp tai nạn xe. Trước mặt em là một chiếc xe tải. Khi đó em nghĩ bản thân em nhất định sẽ đi chầu Diêm Vương. Thế nhưng Ji Hyuk đã kịp thời xuất hiện. Sau chuyện đó mọi chuyện dần trở nên phức tạp hơn. Không những vậy còn là phức tạp cực độ. Ji Won hỏi Min Hoan có biết tài xế lái chiếc xe tải đó là ai không. Min Hoan ngập ngừng nói mình không biết. Ji Won sớm đã đoán được Min Hoan sẽ trả lời như vậy. Thế nên Ji Won trực tiếp nói ra mọi chuyện đều là do bố Su Min gây nên. Bên này Su Min đã đi gặp tổ trưởng cũ về. Lúc này cô cảm thấy bất an hơn bao giờ hết. Bất luận Su Min có gửi bao nhiêu tin nhắn thì Min Hoan cũng không trả lời. Nghĩ đến việc tổ trưởng cũ nói tình cũ không rủ cũng tới, Su Min bắt đầu lưỡng lự. Bên này Min Hoan và Ji Won đang nói chuyện nước sôi lửa bỏng. Ji Won không những nói cho Min Hoan biết bộ mặt thật của Su Min mà còn nói ra chuyện Ji Hyuk luôn cử người theo dõi cô. Đây cũng chính là lý do vì sao Ji Hyuk kịp thời xuất hiện khi Ji Won gặp tai nạn. Em cảm giác lúc nào em cũng bị theo dõi. Em thật sự vô cùng sợ hãi. Những lúc như vậy em phải làm như thế nào đây? Em không đi làm vì Ji Hyuk bị thương vì em. Em không thể mặc kệ anh ấy mà không quan tâm. May mà anh ấy bị thương không nặng cho nên đã được xuất viện sớm. Thế nhưng khi em nói không muốn quay lại, anh ấy đã bắt em từ chức. Những gì Ji Won nói là thật sao? Lời nói dối tinh vi của Ji Won khiến Min Hoan buông bỏ lớp phòng bị cuối cùng. Trong lòng Min Hoan nghĩ tất cả đều là dối trá. Trong mắt Min Hoan, Ji Hyuk là một công tử. Chính vì vậy Ji Won mới sẵn sàng ở bên Ji Hyuk. Nhưng mục đích thật sự của Ji Won là tiền. Thế nên sau khi lấy được tiền, Ji Won chia tay Ji Hyuk là lẽ đương nhiên. Anh Min Hoan không thể chia tay Su Min sao? Dù sao bây giờ anh cũng biết cô ấy là người đáng sợ như thế nào rồi. Nói đoạn, Min Hoan bỗng ôm chầm lấy Ji Won. Ji Hyuk đứng cách đó không xa chứng kiến toàn bộ hành động của hai người. Trước khi rời đi, anh đã nhìn thấy cảnh tượng Min Hoan ôm Ji Won. Min Hoan cũng đã nhận được điện thoại của Junja. Anh thành thật nói ra chuyện mình vừa mới gặp mặt Ji Won. Min Hoan tưởng rằng Ji Won vẫn chưa biết rõ sự tình. Trên thực tế Min Hoan cũng tham gia vào vụ tai nạn xe. Min Hoan đề nghị Junja chỉ cần giải quyết mẹ Ji Won và bố Su Min là được. Sau khi tắt điện thoại, Junja nói Min Hoan chính là một tên ngốc. Nếu như dễ đối phó như vậy thì cũng không cần phải làm đến bước đường cùng như ngày hôm nay. Thế nhưng Junja vẫn hạ lệnh trừ khử bố Su Min và mẹ Ji Won. Nếu Ji Won thật sự quay trở về bên cạnh Min Hoan, tốt nhất đừng để Ji Won biết được chuyện Min Hoan đã từng muốn hãm hại cô. Cho dù Ji Won muốn chơi trò gì, chỉ cần nhân chứng không còn nữa thì cũng vô ích. Về đến nhà, Min Hoan chủ động đề nghị ly hôn Su Min.
Dù gì chúng ta cũng không có con. Tôi không còn lý do để tiếp tục sống cùng với cô nữa. Sống cùng với cô cũng chẳng có gì tốt đẹp cả. Đúng rồi, cô vẫn chưa liên lạc được với bố của cô sao? Có phải anh đã gặp mặt Kang Ji-won không? Đúng vậy, tôi có gặp cô ấy ở công ty. Tại sao cô đột nhiên hỏi về Ji-won làm gì? Xem ra tôi đã đoán đúng. Nếu để anh quay lại với Ji-won thì người tổn thất chỉ có một mình tôi mà thôi. Min Hoan hãm hại Ji-won vì cô lại lừa anh thêm một lần nữa. Sự xuất hiện của Junja đã thay thế Ji-won trở thành Ji-won của kiếp trước. Junja không thể ngờ rằng sự xuất hiện của mình vậy mà lại trở thành biến cố thay đổi tất cả. Junja thu mua nhà hàng của Eun-ho khiến anh rơi vào tình trạng thất nghiệp. Sau đó Junja cho Eun-ho hai sự lựa chọn, một là giúp cô ta, hai là mất việc. Đương nhiên là Eun-ho không đồng ý giúp đỡ Junja rồi. Sau đó anh nói cho Hee Jae-on biết chuyện bản thân mới mất việc. Sau khi biết chuyện, Hee Jae-on lập tức nhớ ra dự án hộp đồ ăn nhanh vẫn còn thiếu một đầu bếp. Thế nên ngày hôm sau khi đi làm, Hee Jae-on đã đề cử Eun-ho làm đầu bếp cùng tiến hành nghiên cứu đề án. Eun-ho nói chuyện này với Ji-won. Trong lúc nói chuyện với Eun-ho, Ji-won biết người thu mua nhà hàng là một người phụ nữ. Ngay khi Eun-ho nhắc đến người phụ nữ kia, Ji-won lập tức nhận ra người đó là Junja. Sau đó Ji-won liền báo tin này cho Ji Hyuk. Nghe xong anh dặn dò cô không cần lo lắng. Nếu Junja muốn dùng tiền để giải quyết thì anh cũng sẽ như vậy. Ji Hyuk cho trợ lý của Junja hai sự lựa chọn, một là giúp Ji Hyuk, hai là vào tù chăn kiến cùng Junja. Ngày hôm đó Min Hoan lấy lý do bàn chuyện công việc gọi điện thoại cho Ji-won. Thật ra Min Hoan muốn hẹn Ji-won đi ăn cùng mình, như vậy có thể đẩy nhanh tiến độ tình cảm giữa hai người. Ji-won vốn định đồng ý nhưng lúc này Ji Hyuk bỗng gọi điện thoại đến. Ji Hyuk báo cho Ji-won biết tin đã có người có thể thay thế cô, mà người đó không ai khác chính là Junja. Trước đó không lâu, Ji Hyuk đã ra lệnh cho trợ lý của Junja mang về cho cô ta một đôi giày cao gót đỏ, kèm theo đó là một kẹo sắc màu Ji-won từng nhắc đến. Khi biết bản thân không cần thiết phải tiếp tục diễn với Min Hoan nữa, Ji-won trực tiếp lật mặt. Nhưng mà tối nay chắc tôi không đi được rồi. Nếu là vì lý do công việc thì tôi cũng không thể ép cô. Nhưng tối mai thì tôi rảnh. Cuối tuần tôi cũng có thời gian rảnh. Chỉ cần cô muốn thì tôi sẽ rảnh bất cứ lúc nào. Tôi thật sự rất muốn gặp mặt cô Kang một chút. Thế nhưng ý của tôi là tôi vĩnh viễn không có ý định qua lại với anh. Ji-won không ngờ rằng hành động bốc đồng này của cô sẽ khiến cô phải gặp nguy hiểm. Tối đó Junja ngụy tạo di thư của Ji-won và bố Su-min rồi sai trợ lý châm một ngọn lửa. Thế nhưng trợ lý của cô đã trở thành người của Ji Hyuk. Liệu hai nhân chứng quan trọng này có ngỏm củ tỏi hay không? Chuyện này chúng ta tạm thời vẫn chưa biết được. Cùng lúc đó Su-min cũng quyết định sẽ ly hôn với Min Hoan. Su-min gửi một tin nhắn nói ra quyết định của mình. Sau đó Su-min gọi điện thoại cho Junja. Xin chào, tôi là Junja. Xin chào, tôi là Su-min. Tại công ty, Ji-won cảm thán dạo gần đây tất cả mọi chuyện đều rất thuận lợi. Khi chuẩn bị tan làm, Ji-won bỗng nhận được tin nhắn của Ji Hyuk. Ji Hyuk gọi Ji-won xuống dưới chờ vì anh sắp tới công ty. Đầu dây bên kia không truyền đến tiếng nói mà chỉ có tiếng cười đáng sợ. Bên ngoài đột nhiên có tiếng nước tí tách. Sau khi Ji-won tắt vòi nước, phòng làm việc bỗng tối sầm. Sau đó chuyện gì đến rồi cũng sẽ đến. Ji-won à, cô sợ sao? Cô phải nói chuyện với tôi chứ. Mau ra đây đi nào bé cưng. Mau ra đây chúng ta nói chuyện một chút. Chúng ta có rất nhiều chuyện để nói mà. Cô là người biết rõ điều đó nhất mới đúng chứ. Vậy mới nói phụ nữ không nên được trọng dụng. Cô chơi tôi một vố như vậy có vui không? Cái miệng của cô cũng lẻo mép thật đấy. Thật ra tôi cũng vô cùng yêu tiền. Thế nhưng cô không cảm thấy những người có tiền rất buồn nôn sao? Còn tôi cảm thấy những người đó vô cùng buồn nôn. Cô đang làm cái gì vậy? Min Hoan giữ chặt Ji-won đang có ý định bỏ chạy. Anh phát điên lên hỏi cô tại sao lại chơi đùa mình như vậy. Min Hoan vốn tưởng rằng Ji-won sẽ quay về bên anh. Min Hoan vốn định sau khi quay lại sẽ đối xử thật tốt với Ji-won. Anh đã có ý định hãm hại tôi cơ mà. Chính cô đã chơi đùa tôi, chính cô đã là tôi. Một người dễ dàng tiễn người mình yêu đi chầu Diêm Vương như anh có thể trân trọng người khác sao? Tôi đã từng nghĩ phải làm thế nào để bắt anh phải trả giá. Tôi đã từng nghĩ chỉ cần ném anh cho Su-min là được. Thế nhưng tôi đã suy nghĩ lại. Tôi muốn anh phải xuống địa ngục. Cô chán thở rồi sao? Hóa ra là như vậy. Con đàn bà này mau đi chầu Diêm Vương đi. Vậy thì anh hãy giết tôi đi. Ji-won em không sao chứ? Ji-won em mau tỉnh lại đi. Ji Hyuk gọi cho Ji-won mà không được nên lập tức chạy lên văn phòng. Chỉ cần muộn một chút nữa thôi thì có lẽ Ji Hyuk sẽ phải hối hận thêm một lần nữa. Sau một hồi vật lộn, Min Hoan nằm yên chịu trận rồi thều thào một câu anh ơi tha em. Cùng lúc đó giám đốc Lee đã đưa trợ lý Giang trở về bệnh viện sau khi giúp chị ấy lo thủ tục ly hôn. Trước khi vào lại phòng bệnh, giám đốc Lee cũng không quên căn dặn trợ lý Giang những điều cần thiết nếu chồng cô đến. Sau đó anh bắt cô lặp đi lặp lại như kiểm tra bài cũ. Thế mà bà chị cũng ngoan ngoãn làm theo mới ghê. Thật ra trợ lý Giang cũng cảm nhận được những gì mà giám đốc Lee đang làm cho mình. Vì vậy trợ lý Giang đã cảm ơn giám đốc Lee kèm theo hai chữ nhưng mà. Nghe tới đây giám đốc Lee nhảy số liền. Giám đốc Lee lấy lý do mình đang làm ở phòng nhân sự và công ty đã trả rất nhiều tiền cho mình. Vì vậy anh quan tâm đến trợ lý Giang cũng là bình thường. Nghe cái lý do bình thường quá nên trợ lý Giang tính cà khịa tí thì điện thoại đến. Ji Hyuk báo mình đang ở đồn cảnh sát nhưng bảo giám đốc Lee hãy vào bệnh viện trước. Hai người đến nơi thì thấy Ji-won đang nằm trên giường bệnh. Y tá nói sức khỏe của Ji-won đã ổn định nhưng vẫn cần phải theo dõi thêm. Cùng lúc đó tại sở cảnh sát, hai người đàn ông cũng có cơ hội để ngồi cạnh nhau và chia sẻ chút kiến thức pháp luật. Tại vì chả ai hiểu vì sao mà hai người lại cùng vào phòng giam.
Bạn xem đến khúc này mà hiểu vì sao Ji Hyuk cũng ngồi trong này thì giải thích giúp mình với. Min Hoan suy nghĩ một lúc rồi bắt đầu cà khịa Ji Hyuk. Hắn hăm dọa sẽ công khai chuyện mình bị đánh cho truyền thông. Không biết là tài phiệt đời thứ 3 sẽ đối diện với dư luận như thế nào đây ta. Sau đó Min Hoan cũng không quên cho Ji Hyuk vài lời khuyên về cách nhìn ra một người phụ nữ có lợi dụng mình hay không. Hắn bắt đầu nhắc đến Ji Won như một người phụ nữ không ra gì. Khi thấy giám đốc Lee đến bảo lãnh Ji Hyuk, Min Hoan bắt đầu diễn trò hề. Tại sao người giàu thì có luật sư còn tôi thì không? Trước khi rời đi, Ji Hyuk lạnh lùng thông báo, chuyện sẽ không chỉ dừng lại với vài vết thương trên mặt đâu. Nếu anh nghĩ rằng tôi không dám mạnh tay hơn thì anh nhầm rồi. Sau khi ra ngoài, Ji Hyuk muốn giám đốc Lee lập tức sa thải Min Hoan với những lý do như hành hung đồng nghiệp, vi phạm nội quy, nghỉ làm để ngoại tình mà không xin phép, vân vân và mây mây. Ji Hyuk cũng đặc biệt nhấn mạnh tới khoản nợ mà Min Hoan đang vay. Anh kêu giám đốc Lee tìm cách để bên cho vay dí khoản nợ của hắn. Sau đó Ji Hyuk nhanh chóng về nhà Ji Won khi hay tin cô không muốn ở bệnh viện. Ji Won vừa trải qua sinh tử một lần nữa nên còn rất hoang mang. Ji Hyuk nhẹ nhàng an ủi để cô vượt qua cảm giác khó khăn này. Cùng đêm hôm đó, Sumin đến gặp Junja với một mục đích duy nhất là khoe thứ mà mình đang có. Đó là đoạn ghi âm cuộc gọi của Junja với hai ông bà già nhà Sumin. Trong đoạn ghi âm, mọi hành động và lời sai khiến của Junja đều bị ghi lại. Mặc dù nó chưa đủ để kết tội Junja, nhưng chỉ cần cái này được công bố cho truyền thông thì Junja khó tránh khỏi bị điều tra. Những gì Junja đang có ở tập đoàn cũng sẽ tan biến. Sumin nhận ra bản thân bị lợi dụng khi Junja cho dừng những việc đang làm với Ji Won. Cộng thêm việc Min Hoan muốn ly hôn và việc bố cô không nghe máy. Vì vậy Sumin phải tìm con đường sống cho mình. Sau khi Sumin đi về, Junja tỏ ra rất tức giận khi nghĩ lại những lời Sumin uy hiếp. Sau đó Junja quyết định sẽ giải quyết Sumin. Tiện tay thì cũng xử luôn Min Hoan cho đỡ vướng. Đúng lúc này điện thoại của Junja reo vang. Min Hoan báo mình đang ở sở cảnh sát và muốn Junja đến bảo lãnh. Sáng hôm sau, mặc dù có thể tạm thời ra ngoài nhưng anh trợ lý đã nói cho Min Hoan biết một tin quan trọng. Junja không muốn đối đầu với tập đoàn nữa nên bảo Min Hoan hãy tự lo liệu. Nhưng anh trợ lý đã quay lại đánh cho Min Hoan ra bã. Quá đau đớn, Min Hoan liền gọi điện thoại cho Junja để đòi lại công bằng. Nhưng đó là kế hoạch của Junja mà anh trai. Junja nhanh chóng lái chủ đề sang cuộc gặp với Sumin và đã bị Sumin uy hiếp như thế nào. Junja cũng không quên thêm vài câu khiến Min Hoan nghĩ mình đang bị Sumin âm mưu trả đũa. Vừa dứt cuộc trò chuyện này thì thông báo buộc thôi việc cũng đến. Không chỉ là thông báo tại công ty mà có cả nhân viên đến tận nhà vì Min Hoan đã nhờ công ty bảo lãnh khoản nợ của mình. Bây giờ nghỉ rồi nên thông báo về gia đình lo mà trả nợ. Mấy ông anh hổ báo bên cho vay cũng nhanh nhẹn không kém. Min Hoan vừa nhận tin thôi việc là mấy anh xuất hiện trước cửa rồi. Sau khi vào nhà, Min Hoan đang suy nghĩ xem làm cách nào để trả tiền cho bên cho vay thì nhớ đến câu nói của Sumin. Trước đây Sumin có chơi cổ phiếu và cũng có được chút đỉnh. Min Hoan nhanh chóng mở tài khoản giao dịch của vợ lên thì phát hiện Sumin có số dư đến hơn 80 triệu. Sau đó Min Hoan còn tìm thấy 3 xấp tiền mới toanh trong tủ đồ. Nhìn vào xấp tiền, Min Hoan đoán ra nó là số tiền mà Sumin đã lén lấy bớt trước khi đưa bố mình. Cùng lúc đó Sumin đang ở khách sạn thì nhận được cuộc gọi từ Ji Hyuk. Ji Hyuk muốn gặp Sumin nên hai người hẹn nhau tại một quán bar. Vừa chào hỏi vài câu thì Sumin bắt đầu thể hiện tài năng diễn xuất. Lần này là vai cô bé yếu đuối đã biết quay đầu khi bị tình yêu làm cho mù quáng. Cuối cùng Sumin nhìn Ji Hyuk rồi cười thật tươi. Cô cũng không quên nhấn mạnh chuyện bản thân giờ đang chăn đơn gối chiếc. Ji Hyuk chỉ im lặng rồi quay sang hỏi một câu làm nụ cười trên mặt Sumin biến mất. Cô đã cố hãm hại Ji Won đúng không? Nhìn nét mặt bất ngờ đó, Ji Hyuk tiếp tục đưa Sumin bước vào cái bẫy. Ji Hyuk tiết lộ rằng Min Hoan và Ji Won đã quay trở lại với nhau. Anh muốn Sumin hãy đứng lên giành lấy công bằng bằng cách tố cáo họ ngoại tình. Để Sumin tin vào kế hoạch của mình, Ji Hyuk đã đưa ra một vài sự thật vào câu chuyện đó. Điều đó khiến Sumin bắt đầu lên cơn ghen tị khi nghĩ Ji Hyuk làm điều đó vì muốn Ji Won quay lại. Ji Hyuk trở về trao đổi với Ji Won và tiết lộ về một khoản bảo hiểm gia đình mà công ty dành cho nhân viên. Khi mất việc, người đó có thể lựa chọn tiếp tục giữ cho mình hoặc cho người thân. Hiện tại Min Hoan vẫn chưa biết gì về nó. Thế nhưng theo kế hoạch thì anh ta sẽ sớm biết về nó thôi. Ngày hôm sau khi Jun ra đến nhà ông chủ tịch để làm vài ván cờ thì Ji Hyuk cũng đến. Nhưng lần này anh không đến một mình. Ji Hyuk nói với ông rằng hôm nay anh sẽ đưa người con gái mà mình thích đến. Sau đó Ji Hyuk nhấn mạnh việc mình không muốn vị hôn thê cũ lui tới ngôi nhà này nữa. Hai người càng bất ngờ hơn khi Ji Hyuk vừa nói xong thì Ji Won cũng bước vào. Khi Jun ra ở bên ngoài lên kế hoạch để tự mình xử lý Ji Won thì bên trong nhà chủ tịch cũng ngồi nói chuyện với Ji Won. Ji Won hiểu chủ tịch không muốn mình và Ji Hyuk bên nhau. Bằng tất cả sự chân thành, Ji Won kể lại cảm xúc của mình với Ji Hyuk. Lúc đầu cứ nghĩ Ji Hyuk là con trai nhà tài phiệt hoàn hảo nên Ji Won chần chừ lắm, vì khoảng cách của hai người quá xa. Nhưng dần dần Ji Won lại thấy Ji Hyuk cũng ngốc nghếch, cũng hay giận dữ rồi làm loạn mọi thứ lên. Có lúc xấu hổ và đôi khi lại như trẻ con vậy. Vì cháu cũng có nhiều khiếm khuyết như anh Ji Hyuk nên cháu nghĩ chúng cháu hoàn toàn có thể ở cạnh nhau. Ji Won muốn được sống hạnh phúc bên Ji Hyuk. Cuối cùng Ji Won chốt một câu: xin ông hãy cho phép Ji Hyuk đến bên cháu. Ji Won đổi vị trí chủ ngữ trong hai câu nói nhằm nhấn mạnh với ông rằng cô và Ji Hyuk là một nửa của nhau. Cháu muốn được hạnh phúc bên anh ấy nên xin ông hãy cho phép anh ấy đến bên cháu. Nghe những lời chân thành đó, chủ tịch liền nở một nụ cười, vì ông biết cháu mình đã tìm được hạnh phúc thật sự. Hôm sau, sản phẩm mà Eunho hợp tác cùng công ty Ji Won cũng đã có mẫu dùng thử. Mọi người trong công ty rất hào hứng với món ăn mới lạ mà họ thưởng thức.
Ai cũng vui mà Eun Ho thì lại mất tập trung vì hôm nay đến công ty mà không gặp ai đó. Sau khi Ji Won đưa Eun Ho xuống sảnh, lúc này Eun Ho không chịu nổi nữa mà đành viện cớ để hỏi thăm lý do Hee Jeon không đi làm. Thấy Ji Won cũng không có câu trả lời nên Eun Ho buồn bã ra về. Khi Ji Won trở lại văn phòng thì gặp Su Min nên cũng hơi bất ngờ, không biết vì sao cô ta leo lên được đây. Ji Won chả thèm nói chuyện mà đi luôn nhưng bị Su Min kéo lại. Su Min mở bài bằng đoạn văn chế nhạo Ji Won. Cô nghĩ Ji Won bị cướp bạn trai 7 năm nên mới đi ngoại tình để trả thù. Trước khi trả lời, Ji Won lấy điện thoại gọi bảo vệ. Cô báo cho bảo vệ biết tin công ty đang có người lạ đột nhập. Sau đó Ji Won nói mình hà cớ gì mà phải ngủ với đàn ông của người khác. Cậu tưởng ai cũng giống như cậu à? Min Hoan quen tôi 7 năm mà còn phản bội được thì không biết hắn có làm vậy với cậu không nhỉ? Chỉ có cậu mới thèm thứ rác rưởi như hắn ta mà thôi. Nếu tôi có ngốc thì may ra mới có chuyện đó. Sau đó Su Min bị lôi ra ngoài. Đang khó ở trong người thì Ji Won lại giả vờ gửi nhầm tin nhắn cho Min Hoan. Nhìn mấy lời trêu chọc trên tin nhắn, Su Min không còn khả năng kiềm chế bản thân mình. Nhìn Su Min la hét mà ai nấy đều sợ hết hồn. Ngay sau đó Su Min gọi cho Ji Hyuk nói mình sẽ hủy hoại Ji Won và sẽ không hợp tác với anh. Cô không muốn tố Min Hoan và Ji Won ngoại tình nữa. Cuộc gọi này đã xác nhận rằng Su Min chính thức rơi vào bẫy. Bây giờ tới lượt Min Hoan. Lúc này Min Hoan vừa nhận một bộ hồ sơ từ công ty gửi đến. Đó là hồ sơ bảo hiểm của công ty. Nếu là người khác thì sẽ nghĩ là bây giờ thất nghiệp rồi lấy tiền đâu mà đóng, nhưng Min Hoan lại khác. Min Hoan mau chóng nhìn ra một điều khoản có lợi cho bản thân. Đây là bảo hiểm nhân thọ cho gia đình. Ngay sau đó Min Hoan lập tức đến gặp Jun Ra để nhờ sự giúp đỡ từ một người có tiền và quyền lực. Tin tức hai người đó đang gặp nhau cũng được báo lại cho Ji Hyuk. Sau khi nhận tin, Ji Hyuk lập tức báo lại cho Su Min nhưng đổi tên Jun Ra thành Ji Won. Anh cũng không quên gửi kèm địa chỉ để Su Min đến tìm. Để Su Min nhanh chóng tin đó là sự thật, Ji Won cũng trực tiếp đến khách sạn đó. Sau đó Ji Won bấm thang máy di chuyển đến đúng tầng mà Jun Ra đang ở. Su Min cũng đi lên tầng với nụ cười trên môi vì nghĩ sắp được bắt gian rồi đây. Anh vệ sĩ cũng phối hợp để vở kịch được diễn ra thuận lợi. Vào trong, Su Min nghe rõ từng lời từng chữ mà Min Hoan nói về số tiền bảo hiểm mà anh ta sẽ nhận khi cô ngỏm củ tỏi. Điều này khiến Su Min tức giận đẩy thẳng cánh cửa đi vào. Thế nhưng người bên cạnh Min Hoan không phải là Ji Won mà lại là Jun Ra. Sau khi mắng Min Hoan một trận, Su Min lôi điện thoại ra chụp hình hai người họ. Su Min định bỏ chạy thì bị anh trợ lý ngăn cản. Sau khi trói Su Min lại, Jun Ra cũng dàn xếp để Min Hoan đưa vợ đến một ngôi nhà và ra tay tại đó như một vụ tai nạn. Khi hai người rời khỏi, Jun Ra lại ra lệnh cho anh trợ lý đi chuẩn bị mọi thứ để khiến sự ra đi của Su Min là do người khác sát hại vì tiền bảo hiểm. Một lúc sau khi Su Min tỉnh lại, cô nhận ra mình đang bị trói ở một nơi xa lạ. Trước khi xử lý Su Min, Min Hoan khiến cô tức điên một lần nữa. Số tiền trong tài khoản và mấy món đồ đắt tiền của Su Min đều đã bị bán đi để trả nợ. Sau đó Min Hoan đi xuống nhà kho để cắt dây dẫn khí ga trong hệ thống sưởi. Nhưng vừa trở lại căn phòng thì Su Min đã tự cởi trói và biến mất. Nhìn thấy mấy con dao trên bàn, Min Hoan bắt đầu cảm thấy rùng mình. Su Min từ phía sau tấm rèm cửa lao ra với con dao trên tay. Min Hoan may mắn né kịp. Su Min uy hiếp và bảo hắn đưa chìa khóa xe. Nhưng sau đó Min Hoan đã dùng ghế đập vào người Su Min. Su Min phải lùi lại đến tận cầu thang. Khi Min Hoan nhìn thấy vợ mình không thể chống trả thì tiến lại gần. Vừa nắm đầu thì đã bị Su Min lên gối. Đòn tấn công chính xác đã khiến con họa mi của hắn đau đớn. Hai người tiếp tục trận chiến vẫn chưa thấy hồi kết. Sau đó Su Min tặng cho Min Hoan một cái ly vào đầu. Cuối cùng Su Min dùng hết sức đẩy hắn ngã ra phía sau. Theo quán tính, Min Hoan ngã đập đầu vào chiếc bàn kính phía sau. Sáng hôm sau, tin tức đó cũng đã đến tai Ji Won. Sau khi biết tin, Ji Hyuk cũng lo lắng phần nào vì những gì Su Min có thể gây ra cho Ji Won. Ji Hyuk lo lắng như vậy bởi lẽ Su Min đã bỏ trốn khỏi hiện trường. Đêm đó khi Ji Hyuk lo lắng xem những tin tức về vụ đột nhập tại căn nhà của mẹ Min Hoan, thì bên ngoài căn hộ của họ, Su Min cũng xuất hiện với gương mặt đầy sát khí. Sau sự ra đi mãi mãi của Min Hoan, cuối cùng cũng có người bị bế lên phường. Nhưng trên gương mặt Jun Ra chẳng hề có chút lo lắng nào. Đến khi công tố viên bước vào, Jun Ra cũng chẳng thèm quan tâm, bởi cô biết chắc chắn rằng cảnh sát sẽ không thể tìm ra chứng cứ trực tiếp nào. Jun Ra vẫn ngồi đó và nghe lời chào hỏi của công tố viên với vẻ mặt thách thức. Nhìn nét mặt bố của láo của Jun Ra, anh công tố viên bắt đầu lớn tiếng. Nhưng anh vừa gầm một cái đã bị Jun Ra quát cho ngồi im ru nghe cô giảng đạo lý. Mãi đến khi luật sư xuất hiện, Jun Ra mới chịu im. Sau đó mọi người đưa Jun Ra ra ngoài và không quên thể hiện thành ý của mình. Jun Ra vừa đi vừa chửi thì phát hiện ở phía bên kia của bãi đỗ xe có một người đang chờ mình. Người này không ai khác ngoài chủ tịch, hay còn gọi là ông nội Ji Hyuk. Jun Ra tỏ ra lo lắng nói với ông rằng tất cả chỉ là hiểu lầm. Đến cô cũng không hiểu vì sao bản thân bị bắt đến đây. Thế nhưng một khi chủ tịch đã đích thân xuất hiện thì đồng nghĩa với việc ông đã biết tất cả mọi chuyện. Ông đến đây để mở cho Jun Ra một con đường nhân đạo, coi như trả nợ ân tình. Ông cảm thấy Jun Ra đã đi quá giới hạn. Sau đó ông khuyên cô hãy dừng những hành động điên rồ của mình lại. Sau khi Jun Ra từ chức, ông sẽ gửi cô sang quỹ từ thiện của tại Angola, SAMH đó mà làm thiện nguyện giúp ích cho đời. Đến khi nào tâm tính thay đổi thì hãy quay trở lại. Thế nhưng Jun Ra lại không nhận ra đó là đặc ân chủ tịch dành cho mình. Cô vẫn nghĩ bản thân đâu có làm gì sai mà bị lưu đày sang tận châu Phi xa xôi. Jun Ra cho rằng chủ tịch đang thiên vị Ji Hyuk vì đã tìm được cháu dâu mới. Nghe Jun Ra nói vậy, chủ tịch cũng phải lắc đầu ngán ngẩm. Trước khi rời đi, Jun Ra còn cảnh cáo chủ tịch đừng hòng động đến cô vì cô không làm gì sai.
Cứ như vậy Jun gia đã từ chối con đường nhân đạo của chủ tịch dành cho cô. Nếu Jun gia đã như vậy thì cô không còn sự lựa chọn nào khác. Lúc này Ji Hyuk bỗng từ đâu xuất hiện trước mặt Jun gia. Lần này Jun gia bày ra vẻ mặt ngây thơ vô số tội nhưng không thèm hỏi mình đã làm gì sai nữa. Thay vào đó Jun gia hỏi Ji Hyuk có bằng chứng hay không. Một khi Ji Hyuk đã đến tận đây thì mọi chuyện sẽ không dễ dàng kết thúc như vậy. Ji Hyuk lạnh lùng nói một chữ có rồi nhìn về phía xe mình. Bố Sumin và mẹ Ji Won bước xuống từ xe của Ji Hyuk. Đêm đó Jun gia vừa mới rời khỏi hiện trường, Ji Hyuk đã cho người tới cứu họ. Ji Hyuk lạnh lùng nói vấn đề của Jun gia nằm ở việc cô rất hay nằm mơ bắt con tưởng bờ. Jun gia lúc nào cũng nghĩ rằng bản thân muốn làm gì cũng được nhưng đâu phải như vậy. Đã đến lúc Jun gia phải trả giá cho những hành động sai trái của mình. Không bao lâu sau, công tố viên xuất hiện với một nụ cười đầy sự mỉa mai. Phía trợ lý Giang tình hình cũng rất khả quan. Cuối cùng cô cũng tỉnh lại sau cuộc đại phẫu quan trọng. Bên cạnh cô là gia đình và những người yêu quý cô. Mọi người có mặt tại đây để chúc mừng trợ lý Giang đã chiến thắng căn bệnh hiểm nghèo. Mọi người cũng thông báo cho cô biết một tin cực kỳ vui. Hình ảnh của camera hành trình đã được khôi phục. Có nghĩa là trợ lý Giang có thể dễ dàng thắng kiện để giành được quyền nuôi con. Sau khi nghe xong, trợ lý Giang liền chia sẻ cảm xúc của bản thân hiện tại. Cô cũng không quên cảm ơn Ji Won vì đã giúp cô mạnh mẽ hơn rất nhiều. Nhờ có Ji Won mà cô mới có đủ dũng khí để đối diện và vượt qua khó khăn. Hôm đó Eun Ho mang theo tâm trạng vui vẻ một cách lạ thường đến văn phòng. Thấy Hee Jae-on nghiêm túc làm việc, Eun Ho lại nghĩ cô đang giận mình. Cộng thêm cái tính khờ khạo, Eun Ho hỏi Hee Jae-on rằng anh có làm cái gì sai để cô giận anh không. Câu hỏi của Eun Ho khiến Hee Jae-on sốc đến tận óc. Eun Ho liền giải thích rằng anh lo lắng như vậy vì lần trước anh tới đây nhưng không thấy Hee Jae-on. Có lẽ Hee Jae-on đã nhận ra tình cảm của Eun Ho nhưng vẫn muốn trêu ghẹo anh một chút. Hee Jae-on thắc mắc Eun Ho muốn tìm cô để làm gì. Cuối cùng Eun Ho cũng đã bí văn. Eun Ho đành lấy lý do anh mới mua một chiếc lò nướng bánh mới. Do làm dư vài chiếc bánh nên Eun Ho mang đến đây vì nghe nói Hee Jae-on rất thích món bánh đó. Eun Ho vừa nói vừa lắp bắp hồi hộp đến mức đỏ hết cả tai. Tai của Eun Ho đỏ đến mức khiến Hee Jae-on phải chú ý. Anh giật mình che đôi tai đang đỏ bừng của mình lại. Hee Jae-on thuận nước đẩy thuyền tiếp tục tấn công. Không cho tôi chạm tay thì tôi chạm tay được không? Khi hai người nhìn nhau, Hee Jae-on thản nhiên nói tôi nghĩ tôi thích anh mất rồi. Eun Ho tưởng mình nghe nhầm nên hỏi lại. Hee Jae-on cười rồi gật đầu nhìn anh. Hai cái con người này dễ thương thật sự luôn ấy. Cuối tuần cả sau người có một bữa tiệc tuy nhỏ nhưng rất vui. Suốt bữa ăn cả nhóm cười cười nói vô cùng vui vẻ. Không một ai biết rằng trước đó vài ngày Sumin đã đến cửa hàng mua một can hóa chất gây cháy nổ. Sau khi mọi người đã về chỉ còn lại Ji Won ở nhà một mình. Lúc này bên ngoài trời đang mưa gió bão bùng, sấm chớp đùng đùng. Một tiếng chuông cửa vang lên cùng với cái liếc mắt của Ji Won. Thế nhưng Ji Won cũng nhận ra chắc chắn có chuyện chẳng lành. Đúng như Ji Won nghĩ, vừa mở cửa đã có chuyện chẳng lành. Sumin xuất hiện cùng một chiếc dùi cui điện. Ji Won mơ màng tỉnh dậy thì thấy bản thân đang bị trói. Khắp căn phòng bốc lên một mùi hóa chất nồng nặc. Sau khi tưới hóa chất khắp phòng, Sumin bắt đầu giới thiệu tiết mục của mình. Sumin đã dùng rất nhiều thời gian để nghiên cứu cách ngỏm củ tỏi đau đớn nhất. Đương nhiên Ji Won sẽ được trải nghiệm một trong những cách thức đó. Sau đó Sumin nói lời Ji Won. Sumin nói ra những lời nói giống hệt những lời Ji Won từng nói ở kiếp trước. Cuối cùng Sumin cũng sống đúng với bản chất của mình. Đây mới là Sumin mà Ji Won biết. Ji Won cười vì mình đã đánh giá cao Sumin. Cứ tưởng Sumin thông minh hơn người nhưng hóa ra cũng chỉ có vậy. Nghe Ji Won nói vậy, Sumin có chút bất ngờ. Nhưng không bao lâu sau, Sumin đã lấy lại bình tĩnh vì biết Ji Won chỉ đang giả vờ can đảm mà thôi. Khi Ji Won hỏi về sự ra đi của Min Hwan, Sumin tự hào kể lại chiến tích của mình. Sumin nói rằng sau hôm nay cô sẽ đi tự thú rồi diễn vai kẻ bị hại đáng thương. Sumin rất giỏi trò đó nên chắc chắn mọi người sẽ tin rằng sự ra đi của Min Hwan chỉ là một tai nạn. Cuối cùng Sumin nhìn Ji Won mà nói tôi là người chiến thắng. Ai ngờ Ji Won cũng nhìn Sumin mà nói tôi mới là người chiến thắng. Vừa dứt lời, Ji Won đứng dậy giật đứng dây chói rồi quật ngã Sumin. Mọi chuyện diễn ra nhanh đến mức không một ai kịp phản ứng. Để có được ngày hôm nay, Ji Won đã phải học rất nhiều thứ. Biết bản thân không thể chạy trốn mãi nên Ji Won chọn cách đối mặt. Cô nhất định phải thắng trong ván bài cuối cùng này. Trước đó không lâu khi ăn cơm ở nhà Ji Hyuk, Ji Won đã thấy anh nói chuyện riêng với giám đốc Lee. Hóa ra ông chủ cửa hàng thấy Sumin giống người đang bị truy nã nên đã báo cảnh sát. Mặc dù Ji Hyuk vô cùng lo lắng nhưng Ji Won vẫn quyết định phải sanh chín với Sumin một lần. Hai người bắt đầu lên kế hoạch và chuẩn bị mọi thứ nhằm giảm thiểu tối đa nguy hiểm trong lần gặp gỡ này. Mặc dù không phải cái nào cũng dễ dàng. Cuối cùng Sumin cũng đã bị cảnh sát gô cổ vào nhà giam. Ji Won thật sự cảm thấy nhẹ nhõm khi mọi chuyện đã kết thúc. Sau khi Sumin bị bắt, chúng ta cũng được phát cơm chó để ăn mừng. Anh chị thì vui rồi. Hai người đâu có biết bên ngoài đang có người rất bực mình. Bực bởi vì tưởng mình diễn xong rồi nhưng đạo diễn báo là hợp đồng còn vài cảnh nữa. Chính vì vậy đạo diễn đã nhờ Jun ra rời khỏi đồn cảnh sát để quay cho xong. Bởi vì quá bực mình nên Jun ra đã đuổi trợ lý rồi tự mình lái xe ra sân bay. Jun ra phóng nhanh đến mức bố gọi cũng không thèm nghe. Chiếc xe cứ thế lao đi thật nhanh giữa màn đêm lạnh giá. Sáng hôm sau, Ji Hyuk hoảng hồn khi phát hiện hình xăm trên ngực anh đã biến mất. Anh lập tức báo tin động trời này cho Ji Won. Một giây sau, hai người đã nhìn thấy tin tức về vụ tai nạn xe nghiêm trọng của Jun ra. Những thông tin vừa mới tiếp nhận quá bất ngờ khiến Ji Won và Ji Hyuk không dám tin đó là sự thật. Vài ngày sau, phiên tòa ly hôn của trợ lý Giang diễn ra theo đúng quy định. Không có gì bất ngờ khi cô chiến thắng và giành được quyền nuôi con.
Eun Ho cũng đã có một nhà hàng mới do chính anh làm chủ. Tối đó mọi người đến nhà hàng của Eun Ho để chúc mừng, cũng là để trợ lý Giang mời một bữa. Trợ lý Giang muốn mời những người thân thiết của mình một bữa cơm để cảm ơn họ. Một mùa Giáng sinh nữa lại đến. Năm nay Ji Hyuk đã có người chuẩn bị đón Giáng sinh cùng anh. Còn nhớ ngày này năm ngoái là ngày đầu tiên anh chị phát cơm chó. Không biết năm nay cơm chó còn chất lượng không đây? Trong khi trò chuyện, Ji Hyuk hỏi về tên của đứa trẻ sau này. Ji Won bỗng sượng chân khiến Ji Hyuk phải giải thích hết lời. Ji Won nói rằng cô không biết chuyện ngày mai sẽ ra sao nên không dám nói trước tương lai. Nghe Ji Won nói vậy, nét mặt Ji Hyuk bỗng trở nên căng thẳng. Ji Hyuk lạnh lùng nhìn Ji Won rồi tháo đôi bao tay của mình. Anh hùng hổ đi về phía Ji Won rồi phạt cô một cái lên trán. Bị phạt mà Ji Won vẫn còn cười được nên Ji Hyuk lại phạt thêm một cái lên cổ. Khoảng thời gian sau đó, thương hiệu của Eun Ho cũng phát triển cùng với sự hợp tác của tập đoàn Ji Won cũng đang hạnh phúc với những gì mình có. Không phải vì cô đã trở thành một người nào đó vĩ đại mà vì Ji Won cảm thấy mình được là chính mình. Đội của Ji Won liên tục ra mắt sản phẩm mới. Sau khi họp xong, tổ trưởng Kim bất ngờ chạy theo Ji Won để nói lời xin lỗi vì chuyện dự án lần trước. Nghe xong, Ji Won cũng phải bật cười vì không nghĩ ông dám thừa nhận lỗi sai của mình. Nhưng với tính cách hài hước vốn có, tổ trưởng Kim bắt đầu thuyết trình về lý do mình làm như vậy. Ông cho rằng con người sẽ thay đổi theo độ tuổi. Tôi là một người tin vào tình yêu nhưng tình yêu lại phản bội tôi. Tôi đã tự nhìn bản thân rồi suy nghĩ xem mình là ai. Cuối cùng tôi cũng nhận ra mình nên đi thi thách thức danh hài. Sau khi về nhà, Ji Won phát hiện thêm nhiều điều bất ngờ từ bữa ăn mà Ji Hyuk đã chuẩn bị. Nó ngon đến mức mà Ji Won bất ngờ luôn. Đúng vị ở nhà hàng tại quê Ji Won thường hay ăn. Sau khi nhà hàng đóng cửa đã rất lâu rồi, Ji Won không được ăn hương vị này. Ji Won càng bất ngờ hơn khi Ji Hyuk tiết lộ nhà hàng đó đã mở một chi nhánh tại nơi hai người ở. Nghe là biết Ji Hyuk đã bỏ biết bao tâm tư vào nhà hàng đó rồi. Ji Won vui lắm. Ji Hyuk không chỉ yêu thương cô vô điều kiện mà còn luôn tìm cách để khiến cô cười. Dù là điều nhỏ nhất anh cũng cố gắng thực hiện bằng cả tấm lòng. Đúng là người đàn ông trong mơ các chị em nhỉ. Vài ngày sau, Ji Won rủ Ji Hyuk đến một nơi. Đây là nơi đầu tiên Ji Won nói ra hết tâm tư trong lòng mình. Thời gian đó Ji Won là người hay mặc cảm và cô đơn, nhưng bây giờ Ji Won không còn cảm thấy như thế nữa vì đã có Ji Hyuk bên cạnh. Đây là nơi họ bắt đầu nên Ji Won cũng muốn bắt đầu hành trình mới của mình ở đây. Ji Won nắm tay Ji Hyuk và nói mình kết hôn nhé. Đến Ji Hyuk cũng không dám tin vào sự thật khi nghe Ji Won cầu hôn mình. Anh lập tức bỏ Ji Won ở lại, không nói không rằng bỏ ra ngoài. Hành động của Ji Hyuk khiến Ji Won chẳng biết phải làm thế nào. Ji Won đứng yên tại chỗ lẩm bẩm cả buổi. Một lúc lâu sau, Ji Hyuk trở lại cùng một bó hoa thật lớn trên tay. Em có thể làm mọi thứ mà em muốn nhưng cầu hôn thì không, bởi vì đó là việc của anh. Ji Hyuk nhìn vào chiếc nhẫn trên tay. Anh đã chuẩn bị nó từ rất lâu. Anh vẫn luôn muốn cầu hôn em. Có lẽ không một cô gái nào có thể kìm được giọt nước mắt hạnh phúc khi nghe người mình yêu nói vậy. Thế nhưng có một người không bao giờ nghĩ đến chuyện này. Vào tù được một thời gian thì Sumin cũng tìm được người chịu lắng nghe mình. Câu chuyện cuộc đời Sumin được tường thuật lại cho bạn cùng phòng. Sumin chỉ đổi hai vai chính phụ cho nhau mà thôi. Vì mãi kể lại những câu chuyện quá khứ nên dần dần Sumin không còn kiểm soát được tâm trí mình. Đỉnh điểm là khi các bạn cùng phòng đang nghe tin tức về đám cưới của tân chủ tịch tập đoàn Sau lần này có lẽ Sumin sẽ được đến nơi mà đáng ra cô nên đến từ rất lâu rồi. Đám cưới của Ji Hyuk và Ji Won diễn ra theo lẽ thường tình. Có mặt tại hôn lễ là bạn bè đồng nghiệp cùng anh em thân thiết trong gia đình. Họ tới đây để chúc phúc cho đôi vợ chồng trẻ. Ji Won bước ra lễ đường với chiếc váy cưới lộng lẫy và nụ cười hạnh phúc. Đây là điều mà trước đây Ji Won không có được. Sau khi chính thức bước vào tập đoàn Ji Won đã thực hiện lời hứa với chủ tịch. Ji Won đã thay Ji Hyuk phụ trách mảng xã hội của tập đoàn. Cô đã thành lập quỹ cơ hội thứ hai để giúp đỡ những người đang đau khổ vì lựa chọn sai lầm của mình. Họ sẽ có thêm một lối đi khác. Lối đi đó thậm chí sẽ còn tốt hơn lối đi cũ. Ji Won và Ji Hyuk đã có một gia đình hạnh phúc với những đứa con ngoan. Họ sẽ ở bên nhau rất lâu và rất lâu sau đó nữa. Những cánh hoa đào xuất hiện khép lại một câu chuyện đẹp, như cái cách mà nó xuất hiện để mở ra tình yêu thương của mọi người dành cho kênh của bọn mình. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.